Alo, 1, 2, 3, 4. Chết, quên mất là treo chúc quýt. Ơ, sao tôi nắm hộp quà đấy nhỉ? Cái ship áo không này. Ồ, Treo trực tiếp để lấy quà. phải chưa? Đâu rồi? Đợi tí để tách bớt đồ ra đã. Chưa vào được. Chưa, đợi tí để tách bớt đồ đi. Mấy cái đồ này thì ăn raver ngay hết. 방문하는 햄스. 자기 공중에서 만찬을 Lép này, tách hết. Tách hết. Khi tích tiền mua con người cây rồi. Mua về cây á? Mua ở đâu? Mua trong cửa hàng ấy. Tích đủ chỉ là mua được. Chỉ là cái gì? Đại loại là giống tiền ấy. À, nạp tiền vào đấy á? Không. Chỉ này kiếm được. Sinh tồn là xong rồi có đi không? Ăn green. À, cái spot đấy à? SPOLS này. Item này có thể mua item khác này. Mua đâu? Block green. Số ô tô đăng ký là 130.000 với 90.000 cơ. Không. Mua ở trong này mà. Đây này. À, trong game nhỉ? Chứ không phải là mua Ui. ngoài... 2.700. Cần thế có trong 1.600 game nữa. Tốn lại cứt. Thôi, chiến thôi. Để treo trick để lấy cái skin của con này. Hello ông. Toàn bị anh điện lực sờ gáy hôm qua chắc là chập cháy thì ở đâu rồi. Rồi tiếp tục thôi. Dỗ thôi. Mẹ cứ đang chơi nữa này. Cái channel important là cái gì đấy? Tại sao tôi không channel được? Thổ Tìm tôn gì tiếp. tôi có 2 cái áo thừa này. Anh em cài cái GrabPod để mà làm đồ ăn. Hello. Khoản đồ ăn cooking lời lâu liếc kìa. Ló, chú ơi, cho cháu một bạn tên Cường. Ló có cái tật là hồi nào kiểm tra nó đều copy của bạn bè xong xem tài liệu. Chú khuyên nó với thằng này nó đầu óc đấy nhá. Đầu óc đấy. Chào Nguyễn Xuân Hiếu anh. Nói chung là tôi cái chú không khuyên được đâu. Ngày xưa chú đi học chú cũng toàn copy. Hello. Dạ anh. Sao em tìm không thấy? Chưa vào. Đây giờ vào. Quên mất. Ôi, có cả cái server 200.000 người chơi luôn. 22 người chơi. Mấy chủ là mấy chủ chính của Don Tép anh. Không nói được đâu. Mình có vô được không? Em chả biết. Ui, 300 người chơi nè.
222 trên 300. mấy cái máy chủ của trong set nó reset nó không được có vào chơi không mày. Reset liên tục. Thật lag thế nhỉ? Mà bố nó lắc không nổi đâu. Không, mấy thằng server dedicate như thế nó phải có máy ấy chứ, máy chủ riêng chứ. Không mà mình vô lắc chịu không nổi đâu. Không, nó có server dedicate riêng của nó đấy. Tôi mà biết cài server dedicate thì tôi cũng cài. Đợt trước down cái server dedicate về rồi xong rồi cuối cùng là đéo biết cài. Ông nào mở loa ngoài đi. Ok. Chơi toàn bị điện lực sờ gáy. Chuột kêu giọng giống Châu TV á. Hôm nay không thấy giống nữa rồi. Cái này nghịch hay phết. Mấy tuổi à? Xem Lào. Nóng quá hả? Nóng quá. Con lại phắn đấy. Đồng xu này. Thì thoảng để ý con chim nó ra đồng xu. Cho con này đồng xu thì sao nhỉ? À, nó không lấy. Mà cái búa đâu hết rồi ta? À, đồ sửa tàu này. Mấy quả trứng này em bỏ qua rương riêng nha. Trứng con bớt. Vàng đâu hết rồi nhỉ? Rương đá anh, rương đá. Không có nha. Đây. Đấy, cất cái cục đấy vào. Thôi, lại đi đây. Cái thuyền của tôi đâu nhỉ? Đây, thuyền tôi dưới này. Bị đói kìa. Không, con này nó phải thế. Con này phải để nó đói.
Đánh nhau thì mới cho no thôi, chứ còn bình thường thì nó cứ để nó đói, con này nó nhịn được đói. Anh em thấy đồ ăn của tôi thì nghe con cá này. Tôi mở map tiếp đây. Lại chào anh em. Lên. Đưa tôi cái búa ấy, đưa tôi cái búa ấy, mình búa. Spoil này. Sao mà đi chậm thế nhỉ? Sao đi chậm thế nhỉ? Đấy, nó phải đi nhanh này, tự nhiên đi chậm gì rồi. Chưa đây. Ơi, Mấy con cá heo á, mà chết á là ra cái bẫy của nó. Anh mang về nhé, đem trồng xây nhà của nó. thế không biết. Có tưởng điểm gì. Ok, rồi đi quạt sang hướng bên này. Thôi bỏ mẹ rồi. Ăn cái con này nó đéo sáng. Nó chỉ no thôi. Có cần lau nữa không để tôi lấy lau về. Sao này cứ giật về này. Ok. Đó không có đâu. Máu máu thì cứ để từ từ đi, chưa boss đâu mà lo. Một hai ba bốn năm sáu. Ủa? Rồi Sao lag thế nhỉ? bị ao rồi anh chuột. Tự nhiên bị out rồi. What the fuck? Đéo hiểu. Sao này out nhỉ? Rốt bây giờ hiếm lắm, ông tự kiếm thì hồi máu thì tự kiếm thôi, chứ còn bây giờ còn chưa làm xong farm cứ đòi lấy rốt làm hồi máu thì Cái full time là cần nhiều gỗ lắm. Cần cái anh. Rồi. Đó. cái gì đấy anh ơi? Pass là gì đây? Hả? Em vào chơi với. Pass là 1 2 3 4 5. Nhưng mà full mẹ slot rồi đâu.
Nhưng mà ông kia vào nữa thì chả full mẹ này. Anh thêm có 3 mà. Còn Hiếu mẹ Đông nữa. Mẹ ông Tuấn kia nữa. Vô là cực Anh vào chơi lúc phải đi khỏi đảo không chứ không Anh chơi mình chơi suốt sáng được. Cứ vào đi. Chơi cái gì? Chơi map thường à? Hả? Chơi map thường à? Anh không biết được, anh cứ tạo anh chơi thôi, nhưng mà chơi được 27 ngày. Rồi vào đi anh em ơi. Vào mùa đông có chơi. Vào đi anh em ơi. Chơi 27 Nó vào ngày mùa- chưa ấy được. Anh phải khó nhất là cái mùa hè ấy. Cái mùa đông á, anh không trải qua được mùa đông lâu. Đấy. Quan trọng nhất là các mùa khác ấy, chứ còn cái mùa khởi đầu thì nó dễ rồi. Sao Rồi nó nhá. không vào được vậy? Thì, Cái- ông đi đu nhà vào đai đi ra biển đi chuột đi để anh kia cái một đó cái mới á Vào được. 456 1 Sao đến nó không 6. vào được nhỉ? chuột đi 1 đến 6. Toàn bộ các anh em giờ vào thì đi mở hết map ra nhá. Những cái đồ dụng cơ bản ấy thì tự chế được thì tự chế lấy, không phải chỉ được một người với lại em ở nhà thôi. chỉ để mỗi bà già ở nhà thôi, toàn bộ là đi hết. Mở hết toàn bộ map ra. Không, Ừ, một người Pat vẫn thế. Nó ghi này là sao? Sao đâu, mọi người vẫn vào hết này, 4 người đây. Anh vào đeo được. Được kinh. 1 đến 6. Mấy chú không phản hồi gì. Cái đấy là cái chú của ông chú ở dưới đấy. Tao lại có hai cái server này. Ra tổ nhẹ, em lớn chưa nào. Thôi kệ mày, tự vào mà xem. Phắn đây. Cần thêm cái gì nữa không để tôi còn biết. Alo. Bà già. gỗ Gỗ thì đéo phải sở trường của mình. rất nhiều gỗ. Ôi dồi ôi, sao lại có tuyết rơi thế này? What the fuck? Đâu, tuyết rơi đâu. Tôi mới vào là có tuyết rơi không ạ? Vãi đái. Không có. Có mẹ mày. Mất dạy. Vào cái server dưới ấy. Bây giờ vào rồi. Ai ra, anh em thiết kế hơi kinh ấy. Mà ra ở nhà đây. Mẹ bố đời không. Quỳnh. Khá là quỳnh. Quá là vãi đái luôn, chấp mọi thể loại gió luôn. Nhà mấy hôm để tôi tôi đi tôi farm cái con ấy. Con gì? Farm cái con sứa xong rồi nó ra cái con đấy. Kiếm đi, kiếm đi. Để con đấy. Ôi, hôm nào kia mẹ nhìn trông bố đời vậy. Thanh liên đây mẹ này. Người máy Ở đây có Woody ở đây, vào chặt gỗ đi. Đi chặt gỗ đi. mấy cây gần nhà chặt hết luôn. Anh cậu đi chặt gỗ này. Rồi. Đi ra đảo khác mà chặt. Nằm bè mà đảo khác mà chặt. Không, vừa mới vào xong. Đây, có mấy miếng thịt quái với cả dừa này. Và ra ở nhà chiến đấu nhá. Rót tiếc ở trên biển anh em nhặt hết về nhá. Cần rất nhiều full slot rồi ai bảo vào muộn. Chặt cây thì anh em nhớ làm cái lát sàn nhá, không là vẫn bị ấy đấy, vẫn bị mưa đấy, mưa nó úng ở đây đấy.
Hiếu lợn bị full slot rồi. Ai bảo không vào. Gấp nhẹ thì vừa vào. À đây cho ông quốc ca con bướm này, ăn tạm khổ. À bên lần con dâu rồi. Lần trước trông chán quá. Nhìn cái mặt tội đéo chịu được. Đúng là mặt đói ăn gì đấy. Anh em đang cần phải gỗ nha. Lại gút gang nữa à? Đây, hai thanh niên gút gang kìa. Đấy, thầy có quốc ca đây này. Vãi đái vậy. Hai bức gang rồi, sang chơi người cây. Con nhẹ mày đổi tao Ông mà kia chạy vào đổi chơi con người cây Game đi. này có nguồn gốc từ phim hoạt hình à? Không, mẹ, cái đồ họa nổi tiếng của Clay Entertainment nó thế. đeo mẹ lắm nhẹ. Rồi. Game India mà đồ họa được như thế này là được rồi. Nhưng mà bù lại cái đồ họa của nó thì nó lại được cái lối chơi hấp dẫn vãi cả đái. Ông bị nhện cắn à? Sao cái để cái tổ nhện này? Ui gì vậy, tối anh em ơi, tối rồi. Con đeo con đua cần cướp rồi. Đây ra đây cho tôi chơi. Mày Ai ôi. Mẹ con mặt lin này. Địt mẹ lại đéo ổn rồi, tôi thấy mùi đéo ổn rồi. Đi hôm qua chơi mà êm mượt vãi cứt. Không cần đấy đâu, ông xúc hết cây trên đảo bây giờ tôi xúc hết cây, xúc cát. Mẹ dính đập rồi. Hôm qua Vừa chơi êm vào mượt đã vãi cứt. hai sát lưới mẹ rồi. Giải độc ở trong mưa. Ở đây. Ok. Thôi địt mẹ lại bị độc rồi. May mà mình không kia. Mình nếu chạy về kịp thì nó lại làm như double kill. Ông ấy chặt vẫn còn dừa đi. Xong vậy trồng lại. đây. Có mà trồng lại luôn mà. Đấy, được 2 quả kìa. Được 2 quả rồi lại trồng lại. Chỉ chặt cây có quả đâu không ạ? Đừng chặt cây khác. Biết rồi. Nếu mà làm hồi máu thì làm hết. Hồi quên giờ này hồi máu thì được. Có ba già ở nhà nhờ bà chế cho cái thuyền với cả cái buồng. Cái đấy tự chế đi. Ồ, mẹ mày. Bù láo này. Có máy rồi mà, giờ tự chế được hết. Được, thế thì chơi hết thôi. Ông ơi ông chặt phí thế. Mấy cái cây chưa có quả mà ông bập à? Có quả mà. Có quả không? Cẩn thận. Để tôi trồng lên. Bảo cậu đừng có phá tổ nhện của tao nhá. Hello mấy anh chuyển sang live chưa à? Không, cái nét nhện thôi chứ không phá đâu. có team ngày thì chơi thôi anh em ạ. Chứ không phải là chuyển sang trưa đâu. Ôi chó sói đến rồi anh em ơi. Mẹ vãi cứt rồi. Để ông ấy đứng ở đây tôi bảo kê. Anh em cùng chiến đấu. Thôi chó sói thanh niên là không đánh được thì tốt nhất là ao ra. Ao ra anh em ao ra đi. Không đánh được thì tốt nhất là ao ra. Không cân được đâu, nó đông quá. Đông quá nó không gánh được đâu. Không đánh được thì tốt nhất là ao ra. Tất cả những ai không đánh được thì tốt nhất là ao ra. Không biết hai thằng tự nhiên đứng đây dính đầu về. Sáng Phải biết đâu. Ông ơi phải đánh sứa điện hay là sứa này là được? Sứa nào được. Sứa nào cũng được đúng không? Chưa hiểu sao. Ra chỗ nhẹ rồi. Tôi đánh nhiều sứa này vãi cả cứt ra rồi ấy. Nhưng mà nó phải mấy hôm sau nó mới hiện. Cá Ai sấu ủa? này. Mẹ cá sấu, ui dồi. Mẹ cắn nó em. Đúng rồi, đớp nó. Chuẩn rồi. Mấy cá đứa xịt chết mẹ đấy. Sao tôi đều làm con cá sấu là nhỉ? What the fuck? Đúng rồi. Cắn chết mẹ đấy. Ồ đúng rồi. Chết con mẹ. Đây để Chết tôi con mẹ mày luôn. quay lại đây, chạy quay lại. Đâu Chết rồi? mẹ mày luôn. Bà già. mày đánh đi đéo được. Bà già cứ đây đúng rồi. Rồi, ok. Rồi ok, Trời mẹ. nép. Tiếng lào rất thọ đi. Bà già bị đuổi, sao bà già có cái mũ đấy mà vẫn không thoát à? Không, nước xuống mà vẫn chết. Nước xuống mà vẫn bị cắn. Đây.
Này, thịt quái rất nhiều rồi nhỉ, ở đâu có cái sao ông lao bị chết thế kia. Ông nào phế cho ra ta vào gánh cho. Hiếu bảo ông nào phế ra nó gánh, nó vào nó gánh. Có ấy không? Khổ thân Hiếu mẹ, vào muộn, ai bảo vào muộn là đéo còn slot nữa rồi. Gang ơi, vô rừng này xả hết mấy cây xuống. Đây chế cả súng thế này, súng này thì ở nhà mà ấy thôi, mà quẩy thôi, bắn chim bắn chiếc tuẹt có bỏ lẹt. Chúng tôi đi biển tôi nhặt được về cho 2 cái này. Đây, cái đồ ăn này, lấy mà ăn đi. Ấm chuột phải rồi. Có đá phân đi không? Với vậy ông ao đi để cho anh Hiếu vô. Ông không biết chơi mới vô vậy là ông chết hết, chết nhiều lắm á. Ôi, có đá phân nó không có cái đá phân nào à? Tôi chạy đi loanh quanh vậy. Flin trong dương nhớ còn Thôi mình dính độc rồi thôi mình thoát cho Hiếu nó vào vậy. mất thằng farm thịt cho anh em rồi. Mày Đấy, còn farm thịt ham đây. chơi mày còn ham chơi farm nữa thì nó còn đang chơi farm Này, nên là... phải chế cái gì cả cái vỏ cái giáp vỏ to không mẹ. Đến mùa sau là các anh sida các anh toàn xin tí huyết thôi, mệt lắm. Dạ Rồi, dạ thì độc thì chữa sao nhỉ? có cái bình chữa độc đấy, Venom, anti Venom đấy. Cái bình xanh xanh để chống hòm mẹ. Xài đi. Đừng có lấy sẵn mà tự đi chế đi để mà mở công thức. Để xem á. Trong cái phần survival, trong cái phần dây thừng ấy có cái anti Venom đấy. Chế mà mở công thức ra, lần sau đi đâu thì mình tự chế được. Chứ cứ bị cái gì phát lại chạy về nhà lấy à. Phải Mấy cái chế đồ này anh chịu chưa khó có, chế lấy anh mới công vào thức. anh chưa có. Thì phải đi kiếm. Ở nhà thì mấy đâu ra, đi ra ngoài mới lấy được chứ. Tự cuốc san hô, tự mấy cái đấy lấy dễ mà, có sẵn này, cứ việc ra mà múc thôi. Ai, mặt lột. Làm cái cuốc chim ra mà cuốc rồi, cuốc san hô ra xong rồi lấy thêm cái tảo nữa. Nhanh lên, có Mấy tao. cái đấy là mấy cái cơ bản là tự chế được. Tôi đi quanh đảo này mà không thấy một cái Mấy con cái đĩ vỏ cá sò đuối. nào ạ. Vãi cả đá. Cho mấy ông để vứt đồ linh tinh ra. Mấy con đĩ cá đuối. Vứt đồ linh tinh vãi cứt ra toàn mấy cái mà nó cùng loại nhưng mà lại vứt ra thành 2 hòm nhé. Ở đây vỏ sò đây rồi. Chuyên trị mấy cái cùng loại nhưng mà toàn vứt ra thành 2 hòm. Ta lấy được nhỉ? Phẩm tự động vật á. Hoàng Anh Nguyễn, hello. Có thuyền. Đấy, tôi thu hoạch được 5 cái thạch nhện này, anh em thoải mái. Nhện đầy. Ôi mẹ lag này, Phải cho chết à? Ông vứt ra. Để lắc kìa. lag vãi cứt này, Nè. giật vãi đái. Ra đây. Vứt ra đây. Đây, ở nhà thì ra đây. Hay, đừng có ăn nhiều, cứ để nó nói. Ăn nhiều chỉ khi đâu đánh nhau thôi. Bảo anh em đi đảo khác đi, ở nhà chết đói đấy, có bao nhiêu ông ở nhà? Điểm danh. Điểm danh ngay hiện tại đang ở, có bao nhiêu ông ở nhà? Thì, 5 người. Vãi cả cứt. Vứt ra. Làm thuyền đi ra ngoài đi. từ nãy giờ chưa có bà già có cái vỏ sò là không để tôi chế cái áo giáp vỏ sò cái. Thiếu mà em mất một cái. Chả hiểu. Làm thuyền ra ngoài đi. Cứ ở nhà chiến, cứ ở nhà đớp thôi. Ôi đi mẹ, có đứa. Gì à? Đéo hiểu sống kiểu gì rất ngày hết đuốc thế. Đâu anh vừa lên hoay đi xem cái độc mẹ nó bị độc. Hết đuốc thì nhanh trí thoát ra. Ông quốc gang kia thì đừng có ăn nhiều nữa. Ông ăn nhiều vô nữa ông có toàn lắm á. Để lúc nào gần đói. Để tôi ở nhà một tí tôi chế đồ xong rồi tôi đi luôn. Chơi good gang này phải biết cầm chừng cái độ no của nó. Chỉ cho phép nó no trong khoảng từ 1 cho đến 100 thôi.
Ăn tống ăn táng vào thì ăn núi cũng hết. Chơi Good Gang phải biết kiểm soát cái no của nó. Chỉ cho nó trong khoảng từ 1 đến 100 thôi thì nó sẽ đói rất là chậm. Chỉ có làm thì mới có ăn, đúng rồi mẹ, anh em nói chuẩn vậy, cứ thăm ngàn kẹp ngân. Ướt quá, ướt át quá, định mệnh rồi. Bà già có quả bóng hay phết. Ở nhà hết thì chỉ có ăn rít ăn rát thôi. Bà già có cái đấy đỡ. Xong đội cái mũ ấy nữa. Tí đi hết hàng cây dừa chắn bão bây giờ. Đi hết đồ ăn. Tăng máu. Nó giảm đồ ăn đấy, nó giảm thức ăn, tăng máu. Đi hết đi. Đi hết đi, vẫn ở nhà. Chết hết bây Bà giờ. già nhà nhặt mấy cái này đi, mấy cái đá đi để chế thành món ăn được. Chết hết bây giờ. Đi, sáng hôm sau đi hết đi nha. Nhanh lên để còn thoát ly nào đi thôi. Ở nhà nhiều tôi không nấu ra đâu. Thật, cho chết đói hết. Cho chưa. Ok. Đây rồi, tôi chơi cái này nữa. Rồi ok. Quanh. À có hòm này, Mưa vãi lên. có cả chỉ này, vậy đái chưa. Mũ rắn này, có cái đàn này. Sao lắc chứ hả? Lát quá thì ao ra để anh Hiếu vô cũng được. Sao? Cái áo line jacket này hình như là để chống ấy đúng không? Áo phao đúng không? Để chống bị chết đúng không? Dưới nước đuối đúng không? Trên biển. Đúng rồi. Chết trên biển thôi, áo phao mà. Ừ. Là chết là anh tớ hết đồ ra nhưng mà anh dạt một cái bờ gần đó. Ở đây nhặt đục vàng. Không phải chế thuyền đi, bật mờ lên. Cái này vẽ lác quá, đéo chắc được nổi cục đá. Địt mẹ đỏ lòm rồi. Lên chưa, xét đánh. Mày thế mà đéo đánh mình kìa. Hai thằng đứng cạnh nhau. Đỏ lòm rồi. Chơi xương rồi, kinh vãi lìn. Ghê vai đái. Ui, lạc. Lạc qua. Qua trên 5 người mượt vẫn cứt mà nhỉ. Hay tối chơi nó để đỡ à? Mẹ. Đêm qua chơi 5 người mượt vãi đái luôn, lúc nào cũng căng đấy đét. là ông chơi lúc đêm. Mà trên 5 người ở nhà em cho bỏ đói hết đấy, mà em ăn rồi đó. Đúng rồi, cầm hết đồ ăn đi. Cho tự sân tự thân vận động cho nó. Cầm Đi đồ ăn mẹ đấy. vãi lồn lác đây. Lát đéo đâu giật tung đít. Giật lát đó. Lạc qua, ướt vãi liền. Tò đi rồi. Đây rồi, một đồng vàng rồi. What the fuck? Anh xin mình đi để Sao không có tổ mật ở đây mà không làm ở đâu à? Không có ong thợ. không làm. À thế à? Sao mình lại không cầm được cái hòm vàng này ra nhỉ? Vậy. Đừng lát rồi đó. Anh chuột. Thôi, ao rồi, bị ao rồi. Cầm nào. Ai lên. Mẹ đang chế cái hòm vàng nó thành cục vàng mà. Sao bot chat không vậy? Nó spam mà, nó tự cứ đến đếm giờ là nó chat thôi. Mọi người bị bật sao? Ai mà không ra khỏi đảo được là xin mời ao nha. Ong thợ bị chị gái yêu hết rồi.
Không, mày đánh cái là ong sát thủ. Ong thợ là mấy cái con mà cứ sáng nó ra nó lấy mật ấy. Không, hình như ông bắt vẫn được hay sao mà. Không, phải ong kia. Để tôi bắt thử vào. Rõ ràng là nó mùa nó thế thôi, mùa là con ong nó thành ong sát thủ, mình bắt ấy, lúc mình bắt thì nó vẫn là con ong ấy thôi. Nó có hai loại mà, một loại ở trong tổ, một loại nó đi ve vẩn một mà. loại là mẹ ông đánh tổ nó là nó ra nó vã lại. Thì đấy là cái con ong đỏ, nó ong sát thủ đấy. Cái mùa mưa này là cái con ong thợ là nó biến thành ong sát thủ ấy. Mẹ đang chơi văng già điền thế nhỉ? Chung là mùa này là không có mặt đâu. Văng con mẹ rồi điên không? Đông quá. Đông quá, cái hot nó chịu không nổi, ao. Mùa đông. Con bay xong lại đậu chứ gì. Bay xuống lại đậu là con đéo đâu. Cái con vàng vàng ấy. Con ong vàng ấy. Anh Chua ơi. Ơi. Mùa này chỉ có anh, ông chặt cây ở nhà thôi với em thôi, còn lại đi hết. Anh ở nhà thì nó đỡ lắm. Mùa này là Anh ở đéo đâu chả thế em. Anh ở đâu cũng thế. Thì tầm cuối mùa anh em về đánh bóp là được. Anh ở đâu cũng thế thôi à. Nó trong cái War đấy hết này. Cái War này nó không phải là cứ xa gần là lag đâu. Cái game này không phải, nó không theo cơ chế xa gần đâu. Không phải lo. Không phải như ARK đâu mà. Mà nó lên phía nó gặp sóng thì nó phải lag nhiều hơn để dễ bị crash. Phun nè bảo ơi. Ở dưới Ta còn phang cả tổ chứ nói gì ông thợ. Thằng Hiếu hình như đập mẹ hết cả tổ hay sao. Không, Mẹ có mấy cái bánh tổ. là được rồi. Có bánh là được. Có bánh ong thì tôi cầm đi nào có ấy thì tôi chữa. Tôi xây thành tổ ong luôn. xây tổ ong để em xây cho, xây tổ nhẹ như vậy luôn, để em xây hết em. Đã có mạng đâu. Ở trên sau là lỗi đấy. Đã vào ở đâu. Không vào được. Đã vào ở đâu mà 6/6 mẹ. Còn chưa loát xong 6/6. Rồi xong rồi. Ôi, mỏi quá. Vào rồi. Địt mẹ mất hết bao nhiêu đồ luôn. Nói chung là gì nhỉ, ông nào đánh mà nó hay chết quá thì để khi nào tem nó giàu đã thì em vào chơi. Ăn còn đéo đủ nó còn chết thì khó chơi lắm. Thằng đấy, anh ăn Đấy đấy nó phải ăn no thì nó phải ăn nhiều. Vậy thằng đấy 2 thằng thôi thì cũng là hết mẹ bay. Hai ba à bảo ơi. Vào được rồi nha anh em nhá. Có đấy gì vậy? Ông từng ăn mật ong tự bắt chưa? Ý là mật ong thật hay là như nào? Ông chuột đặt cái bát là gì đây? 651321. Vãi. Đang đặt 124556. Thì đặt cái khác để cho anh em phân biệt cái server cũ với server mới thôi mà. Kéo vào được đây. Cái server cũ là path cũ, đặt khác cho nó anh em phân biệt server mới thôi. Không mỗi lần anh em cứ bảo là vào đéo được. Ở nhà hiện tại mà ai không ra khỏi đảo này em chỉ cung cấp thức ăn cho đúng ông chặt gỗ với lại ông ấy thôi nha. Còn lại là em cho đó. Tôi thì cứ kệ tôi, không cần phải quan tâm tôi đâu. Tôi phải sinh tồn thoải mái. Tôi sắp sửa để đi. Hôm qua lúc mất điện với đúng rồi, nếu mà chủ hot out thì tất cả mọi người đều không bị rớt đồ. Chủ hot out trước tất cả mọi người thì mọi người sẽ không bị rớt đồ. À thế à, thế lần sau ông cứ ao mẹ trước đi được. Thế nhưng hình như tôi bỏ một cái drop đi rồi phải, không sợ. Tôi bỏ cái drop đi rồi. Khổ vậy, cứ mỗi lần vào đéo biết đâu một lần. Đấy là tôi cài cái mốt đấy là để phòng, bởi vì trước ông biết tại sao không? Có mấy thanh niên ấy cầm con mẹ là mấy cái đồ quan trọng nhất, mấy ông ọp con mẹ đéo thấy tăm đâu, nên là phải làm thế. Ngày xưa ông biết là chơi mà nó có cái đá thiên thạch ấy, nhớ cái hòn để mà làm cái cổng đổi nhân vật ấy, nhớ không? Đấy, mấy ông ấy cầm mẹ cái cục đấy xong ông ọp.
Cả map có mỗi cục đấy, ông cầm mẹ cái cục đấy ông ọp thì ai chơi? Đấy thì hơi khó. Ôi lại lag quá. 10 giờ chiều rồi. Mẹ đưa nó rơi ở đâu? Có một con nhân lợn duy nhất à? Một cái nhà lợn duy nhất đúng không? Ừ. Ok, có một cái thuyền kìa. Tao đang góc đằng này. Ok. Không, con chị gái. Cái gì? Đừng để mất đồ nữa, con chị gái tao rơi hết đồ á. Lag quá anh em ơi. Chạy thôi. Chỗ trâu nước hay sao đây này? Hình như là bỏ cái mốt ấy rồi sao nhỉ? Cái mốt nhặt nhanh rồi sao nhỉ? Sao nhặt lâu thế nhỉ? Nó bị lag không ạ? Tôi nhặt thế là vẫn nhặt nhanh phết mà. Thế à? Cái đồng xu này. Có mình ở đây thì bọn nhện này mà khó mà phát triển được. Nhớ đập từ cái máy này đi nhỉ? Cái máy của Lin này. Cái máy slot của Lin này. À không. Cái máy đấy để về sau anh em mình khỏe, anh em mình lấy cái gậy đi bộ là cái máy đấy đấy. Tôi thử luôn, tôi có 2 đồng, tôi thử luôn được không? Thôi là out rồi. Rồi, để lại rách rồi. Lại crash rồi thì anh vẫn ở trong đảo mà. Đang ở trong đảo mà. Mùa này ít người thôi, 4 người, 4 đến 5 người thôi. Mùa này nó nhiều, có cả gió, có cả sóng. Nên là nó mới lag. Con lại có cả KICM. Là sóng gió ạ. G97 KICM. Chốt channel 2 này. Đấy, bạn như cũ. Nhà lợn ở nhà tôi đập nhiều quá, nó không spoil gian lợn nữa rồi, điên là có 3 ngày nó ra lần mà. Chắc có dao đánh nhau bọn nhện để chết thôi. Chết cho 3 ngày lại ra lần mà. Tại vì trồng nhà nhện với cả Cái lợn trồng mà nhện mà nó nhiều quá là nó ra nó cắn mất cái bao tải của mình ấy. Nhện nó ra nó đơm bao nhện tải. cắm xa xa ra tí, nhện cắn để xa xa ra. Gần quá là nó ra nó chơi tối nó bò lung tung ấy, nó thấy bao tải mình là nó đớp ấy. Thông báo lần cuối nha, chỉ cung cấp thức ăn cho 3 người trên đảo, còn lại là anh em mình bỏ đói hết đấy. Chẳng lẽ ông kêu phải chơi nhẹ. Nhện để đấy nhá, sau tao vào tao chuyển sau. Hiếu xét để 3 ổ, để ổ 3 rồi mới chuyển thì ổ 3 thì mới có mà chuyển, chứ không thì ổ 2 đập phát là mất luôn. Làm gì có ổ ấy đâu. Cái nhện này là mình cứ ngày nào mình giết hết thì nó có lên được ổ 3 không nhỉ? Có, vẫn lên. Cứ giết con thôi, đừng đập tổ là được. Cái tổ nó hay lớn theo ngày mà. Giết con thôi. Farm này con con Wickfit này mẹ táng nhện sướng vãi. To đập chết mà xong rồi nó lại hồi máu lại chứ. Một cái giáp lởm lởm rồi. Nhưng mà tốn ấy làm giáo. Tốn vàng làm giáo. Vàng có 80 cục thôi đấy. Đào gần như là hết trên ấy rồi đấy. Chỉ còn đâu đó có vài cục thôi. Chỉ còn đâu đó khoảng 10-20 cục thôi. Thì tính sơ sơ vào còn được khoảng 100 cục. Để tôi xem là rồi anh em vào đi. Món gì để đổi cái món gì ra nhỉ? Thôi có khi là tôi về nhà thôi, đéo mẹ. Đi về đây. Ông ở nhà đây để tôi đi. Tí xong rồi anh em mình đi săn quất cực các kiểu nhỉ? Con quất cực đấy. Quất cực là con gì? Chứ phải. Em đổi đảo, em qua đảo mới em thay bên đó để. Quất cực là cái con gì? Con ông xem quất cực là con Kraken đấy. Con bạch tuộc ấy. Đi săn nó được của gậy. Gà đéo ra đéo ra gà. Là cái sủi tăm đấy hả?
Không, cái sủi tăm đấy là cá voi. À, Đấy là con cái gì nhỉ? Con gì ngày xưa có cái phim gì mà con cá voi nó giết cái bọn thuyền nhỉ? Chưa có phim không, con cá voi cơ. Nó gọi là cái con đéo gì nhỉ? Ngày xưa tôi nhớ tôi đi xem một cái bộ phim mà nó về cái con cá voi đấy, nó gọi là con gì không? Nó gọi là con có cách nào tạo ra xương không nhỉ? xương á. Hiếu đây vào nhanh đi. Tự sát thôi. Tự sát thì có xương. Rồi mất máu. Hiếu vào nhanh này, đang còn slot này, vào luôn đi. Có xương nhá, thì anh em mình mất máu thì anh em mình lại dùng cái ấy để hồi máu cho nhau, xong rồi vào đi ngủ, lo gì. Đi nào, mất máu tối đa chứ còn. À thế à, vẫn mất máu tối đa à? Tưởng là hồi bằng cái tim rồi là Không. Chỉ có hồi bằng ấy thôi, hồi bằng bất cứ hình thức gì đều bị mất máu tối đa hết, trừ hồi bằng cái đá stone thôi, cái đá hồi sinh thôi. Thôi. Mà cái đá hồi sinh thì nào kiểu đấy tôi đều biết. cái đá hồi sinh thì chỉ có hồi được một lần thôi. Làm gì có uống nước. Bác là gì ơi? Đấy, lại Ly đang chơi farm rồi, Bát vẫn thế mà. Cái chuột channel 2 không? Bát vẫn thế. Đéo đổi đâu. Không hiểu luôn. Vẫn hạt giống ở nhà nhé. Này cái này nó Lại Ly đang chơi farm rồi. Thế mà cũng đòi. Ly này vào thế nó on farm mà. Đi vô căn nhà bây giờ không giải quyết gì ở nhà. Đây anh về đây. Nghe với Quy, nghe với Quy. Thôi lại đơ rồi. Lại out rồi. Tụi đang đâu rồi? Bị out rồi. này tôi thấy ở nhà có bộ xương ấy, thì anh em mình đập ra thôi. Là quẩy được thôi. Cái búa đâu rồi á? Bị out rồi. Thôi anh em ao bớt đi, 4 người thôi. Mẹ cứ out thế này, chán vãi cứt. Ba bốn người thôi. Hết slot rồi nên tao cho chơi farm chứ còn lâu. Khổ. 3 nhá, chuyển sang 3 này. Các bạn lại không chơi đồ rồi out hết. Tôi cố gắng là tôi về nhà cho nó đấy, cho đỡ bị out. Về gần đến nhà rồi. Mẹ đó. Cày thế. Khổ, các thanh niên cũng muốn chơi mà. Mùa này thì để mấy người nào mà chơi được dạng tinh anh vô thôi, chứ mấy người kia vô là ăn thích hết đấy. Người kia vô là gió mưa. Anh em cài cái mode Crabpot đi. Nấu đồ ăn cho nó Tôi cài rồi. chuẩn chỉ. Link đâu vứt từ Cái đấy trên. hay phết, nhiều cái mình không biết công thức mà nó vẫn cho mình được. Nó hiện công thức luôn mà. Nó hiện công thức luôn mà. Đỡ bao nhiêu. Hôm trước cái mẹ nấu phải cái bãi nôn của con mèo, bãi cả đái. Bao nhiêu thức ăn dồn vào cuối cùng được cái bãi nôn của con mèo. Nếu đỡ được. Nó hiện luôn kết quả đấy mà. Nếu mà ra hai kết quả thì nó sẽ có 50% cái nọ, 50% cái kia.
Đêm Đây qua này, nó bảo chứ- là bây giờ chỉ cần ra cái con bạch tuộc đấy đổi một con cá thì nó cũng cho được 1 đồng vàng. Tôi biết rồi, Đổi bốn hôm qua tôi con đổi mấy rồi, được hẳn 1 đồng. Địt mẹ vãi cứ cứt. Đấy. Thì cứ đổi cá thôi là lấy vàng thôi, đơn giản. Nhưng mà đổi xong nó lại ngủ, không đổi được liên tục đâu ông ơi. Chỉ đổi được 1 lần hay sao ấy nhỉ? Đổi được 1 lần thôi, nó lại ngủ tiếp. Chỉ có đổi cái gì nó giá trị một tí. Tôi lấy được cái đàn này này. Cái đàn được nhiều phết đấy, đàn được 8 cái xu ấy, ngon phết. Ấy em chú ý là có voi bạch tuộc này. Cái mấy cái như kiểu là cái đồng hồ vàng vàng tím tím ý. Được 12 cái, rồi là cái vòng vàng là được 12 cái. Anh có búa anh cầm theo đập hết mấy cái đường nổi đi nha, lấy dầu về. Đây. Xem có không? Đêm qua chơi easy Đưa VL người MC cho tờ. cái búa ấy. Qua chơi easy vãi cứt. Cảm giác như là thịt hết mấy con rắn đi nó đỡ khó hẳn nhỉ. Tối ra nó bổ thì bổ. Mẹ rắn Hiếu bảo ra đây cân hết. Hiếu đéo sợ rắn. Có chị phù hộ cho sướng vãi cứt. Mấy cái tổ rắn xúc hết lên rồi mà. Đấy mới bảo là ra xúc vẽ tổ rắn lên thế là. Thế là cũng đéo còn rắn luôn. Cũng éo có tổ rắn luôn, éo có da rắn luôn. Đập mẹ. Lấy lại ra thôi, không cần thôi. Da rắn thì chủ yếu là để làm ấy thôi. Cố lên, sắp về đến nhà rồi, đừng có mà đít nữa nha. Cố lên, về nhà rồi. Chạy không về lồi đến nhà. Vừa nãy về gần đến nhà rồi thì nó đít. Mẹ, mất dậy. Hay ông đừng về nữa. Đừng về thì nó cũng vẫn đít. Đi mẹ cá sấu ở đâu ra này? Chắc của ông nào thả ra nó chưa kịp xúc lại. Chiều rồi. Là bị đam yếu hơn bình thường đúng không? Không. Đam vẫn bình thường. Đam vẫn x1. Con Wendy với cả cái con thổi bong bóng à? Là bị đam ít đi à? Mấy con này, con gút gang lúc mà đói thì nó cũng sẽ đam ít đi. Thì mình có cái búa ở đây đâu rồi? Cạp nhau đi. Ông nào xây có cái lều có mốt đẹp vãi cứt ra. Không phải mốt mà là skin đấy. Mẹ, cá sấu đấm hộ. Lắc. Đây. Từ từ. Cá sấu đánh trên phát 1. Đéo còn xương, đây có xương này. Xương của thanh niên nào vừa chết này. Xin làm luôn cái áo da rắn. Rồi, xây đấy nào. Da rắn này. Này, nấu đồ ăn này bà già. Đấy. Anh nấu để em xây cái này đã. Còn được, từ từ đã. Làm cái có mũ rắn này, ai lấy không? Ai lấy mũ rắn không? Có vứt đấy cho tôi đi thám hiểm tôi cần mũ rắn. Mẹ kể ra mà có cái xác grill này lấy ở đâu ra nhỉ? Da rắn tao mang về đầy trong giường ý, làm mãi thì nó phải hết chứ. Cần một cái nguồn vô cực chứ. Thịt mẹ con đĩ này. Anh em ra thu hoạch đi, thấy có cỏ lớn này. Con đĩ này. Mấy anh ra thu hoạch đi để em xây đã. Đây để tôi đánh nó. Anh chuột ra vườn thu hoạch đi anh. Tớ bình tĩnh này, làm cái áo rắn cái nào mẹ ướt trượt hết cả người rồi. Cái con này như kiểu đéo thì nó cũng cắn được mình ấy. Đúng rồi, ông phải dừng lại một cái cho nó đớp một cái, mình tránh ra đã, tránh được cái đòn của nó đã. Dù là mình có thể mình phang thẳng vào mặt nó chết rồi, nhưng mà kiểu đéo thì vẫn phải để cho nó. Nó vẫn cắn được mà. Thế mới gọi sinh ra cái trò hit and run nhé. Có chỉ đây nhá. Đấy. Hết đấy thì khâu đi.
đây. Ôi chị phải đói. Ra Ông có cái rắn. gì ở vỏ sò đó không đưa tôi? Vỏ sò không? Thiếu đúng một cái Ai vỏ ồ. sò để tôi làm cái giáp vỏ sò đi cho đỡ bị sida. Đội cái mũ ảo thuật lên. Con này nốc tối nó bị tụt Này, não mà. ăn bớt cái đồ đây này, có cái ấy nó bị mất đồ này. Đây, bao nhiêu cũng hết. Chạy đi. Đồ thối á. Để chuột đánh, Để chuột đánh. Ai ủa đi mẹ, hết giáp rồi. Có đấm vào tàu vãi. Này, thế tôi để ở nhà cho ông cái này, 4 cục thịt này, tôi không cần 4 cục. Đây, con chuột, mấy con nhện mặt lìn nó lại ra nó đớp ấy của mình này. Đi farm kia thôi. Hết gỗ rồi. Sao tự nhiên yên bình hẳn nhỉ? Ít người. Hết gỗ rồi. Venom này. Vừa nhiều đồ ăn lắm mà đâu hết rồi. Đồ ăn ở trong cái hòm đấy. Có 2 miếng sắp hỏng rồi, ăn nốt đi. Đấy thì tôi ăn rồi. Ai ơi đi con vậy. Chắc ly thì đeo nó vẫn đớp được mình miếng. Ô sao con vẹt đâu rồi? Thịt này sao để chung ở đây này. Với tảo tiếc tôi ném đâu hết rồi. Tảo tiếc á. Đây, tảo tiếc đây. Ở đây. Làm sẵn mấy cái lọ. Đây đưa tôi cái cuộn chỉ đây. Mấy cái lọ Venom này. Này là cũng khá là ok đấy. Này, tôi vứt Làm sẵn mấy cái lọ Venom này không mấy thanh niên này. đây nhá, 60 cỏ nhá. Có đấy, không cần nhiều lắm, có nhiều lắm rồi. Này, ấy này. Thối đấy. Ui thì bé sao tụt não nhiều này, vãi cả cứt. Đây. Ngon, đây có táo rồi. Cho tôi cái giáo nào. Làm cái giáo à? Còn vàng không? Còn. Cái bà già còn lấy giáo không? Rồi vàng đâu nhỉ? Mấy cái giáo đấy để có gì còn đấm bot được. Vàng đây hay trong sạc ấy, trong đá ấy. Đá, đây. Hồi máu này. Hết mẹ cành cây rồi. Đây cành cây này. À, được. Đầy. Không có skin à? Rồi làm tôi có chơi skin đâu mà. Sao cho anh hay mất điện thế? Tôi biết đâu được, phải hỏi mấy ông thịnh điện lực chứ lại hỏi tôi biết sao được. Đâu, cành cây đâu? Có thấy đâu? Không có đúng không? Hết rồi. Có đâu. Đây, đây. Có cành cây. Đó, tôi phải chế lấy một cục vàng để sau này tôi đi tôi nhặt được cái tôi chế luôn cho nó đỡ. À đây ui thì phải bỏ sò ra đây đấy. Cái đồ thối đâu ấy, cắm nốt ở đây đi. Tôi ra tôi xem tôi đập đám nhện cái. Tôi chặt gỗ nhá. Đeo mẹ, rảnh rỗi. Đưa vàng lên làm cái diều vàng nào. Đấy thì về đây tôi làm cái thuyền tôi chạy ra ngoài biển tôi đập mấy con này, con sứa. Chưa cái gì cả. Làm cái diều vàng thôi. Đỡ phải nhiều flint. Cây nó bị hư ra. Phải bắt buộc phải chế được cái Ai ôi, địt mẹ thôi xong. Địt mẹ, còn đĩ rắn này.
tung là toang ngoài biển đấy, tung tóe hết cả đồ này. Chữa độc, chữa độc. Ôi, chạy. Cho mẹ chữa độc xong rồi vẫn bị bong bóng à đây. Đợi một lúc rồi mới hết. Ôi quanh nhà mình không có con sứa nào à? Vui vậy. Cầm quả bóng tôi nhặt về nó không trừ não. Hồi có 3 thôi. Cho bà Phải già. ông phải dùng liên tục. Ông phải dùng liên tục mới hồi kịp. Nhiều mẹ thời gian đấy tôi làm cái khác, cứ đứng ở đáp thì làm đồ hồi sanity, mặc đồ hồi sanity và Quê mọc lượng không kịp. Anh chế luôn rượu, anh chặt hết cái tre này, chuẩn bị mọc lên. Tình hình là quanh đảo mình không có con sứa nào không ạ? Cháu hiểu tại sao. cầm thì nó không trừ, mà tung thì nó hồi. Nó hồi có 3 thôi. Địt mẹ con đĩ này. Địt mẹ. Ăn trứng của tao còn ra định cạp nào á. Mất dậy này. Ở đây có bộ xương cá đâu này. Về làm xương được. Nó mất dậy. Đéo đánh nhau đúng mày. Đây tôi chặt gỗ cho, đang đi chặt gỗ này. Không phải lo. Nhà chắc tối đó. Không phải lo. Tôi chặt quanh nhà thôi mà, dọn nhà cho nó sạch sẽ đi cho nó. Ai đít mẹ. Hồi một lần tung mẹ cái cọc sanity 200 lần tung đéo bao giờ mới xong. Người ta phải kiếm cách nó tăng ấy, đéo ai làm thế, chả làm được cái trò gì, cứ đứng ở nhà tung à. Rồi ok, có giáo này không sợ bị sida rồi. Đây là chế cái lọ thuốc độc à. Ta chơi tôi chả bao giờ phải lo cái phần sanity cả. Anh em cứ lo cho anh em đi. Tao chẳng lo thì thôi. Đâu? Đây có hoa đây để làm tối này. Cái gì này? Này, đồ này. Đấy, nấu đi. Đấy, tôi vứt hết ra đất. Đồ ăn nó có trong đường rồi. Đấy, ông nào có cái búa thì đập cái này ra này. Lấy cái Búa ông về cùng anh, búa ông nói ông cầm ốc rồi. Anh đập 2 cục này luôn này, 2 cục này. 2 cái tường này. 2 cái tường lò bên trong. Cục bên này luôn nhá. Tường này anh. Đấy, ăn củ khoai đi, sắp hỏng rồi. Lấy luôn. Thế cho nó thoáng. Đấy, xây không phải để cửa 4 ô 4 phía như thế này chứ mẹ, ông Đông ông xây, ông Mạnh ông xây mẹ cứ bít kín là mỗi lần chạy khổ vậy cứt. Chạy quanh. Mẹ chạy vòng mệt đéo tả được. Ông xây 4 ra như thế thì cũng có khả năng mà ấy vào. Làm cái cửa vào. Em tôi làm cái cửa cho. Điều mẹ làm cái cửa dễ không ấy. Làm phần cái cửa đôi ấy. Thành ra tôi làm cái cửa cho. Phần cửa kiếc này để tôi làm cho. Dễ vẽ lồn thôi. Kìa nó. Cái này đông quá nhưng thấy con. Đi, mẹ con đĩ này. Ấy cái này. Ấy đừng có gõ.
Đấy, cửa đấy. Vào làm cái vẹn mới được. Ôi hết cái ấy rồi. Cần nhiều gỗ Ở phết. ra có cái cành cây, ông vứt cho ít cành cây đây nào. Cành cây này, này cành cây này. Đâu để tôi chế cái xẻng. Mai sau tôi còn đi ra ngoài tôi có cái xẻng. Đồ ăn hết trong nó hết rồi này. Sao lại trồng cái cây vớ vẩn ở đây này? Chôn nhau thế. Lúc nãy là tôi bỏ nó ra, tôi bị phun chỗ, thế là nó mới dính vào ấy chứ. Kệ nó lớn thì ta lại chặt nó đi được. Thấy chưa? Mẹ bố đời không? À đi ra ngoài. Thì đèn nó phải thế nè. Cái chỗ này sao không để góc bên này à? Để cửa góc bên này à? Đó. Để rửa nó đi ra khỏi rừng, đi ra vô rừng. Cũng được. Vậy. Rồi ok. Cái chỗ này lại để hở đấy à? Hay là xây vào? Đây là đi ra đây. Không, bên này cơ mà. Kệ, để cái góc hai góc đi luôn. Đi hai góc rồi à? Bên kia bao cát nó bị hỏng rồi kìa. Thế để tôi xây nốt thêm. Hình như mình cầm cát đập vào là được hay sao ấy. Thế để tôi lấy thêm gỗ. À, quên cầm mấy cái bộ xương xiếc này tôi vứt vào hòm lại. Thiếu tre thôi, đi chặt tre. Xương là cho vào đâu đây? Đây chưa có à? Đi chặt tre đến mấy anh. Gió đầu này à? Thế tôi trồng ra đầu này vậy. Đây để em ấy chỗ trồng. Anh Chặt tre à? Đây đi chặt tre. gió anh chuột trồng đây này, chuột trồng đây ngang qua đây. Chuột đây, Hả? Trồng đấy, chỗ này, trồng luôn chỗ này. ở bên này. Đây, cắt luôn vào chỗ này là được. Dừa đằng trước. Cái cây cổ thụ đằng sau, dừa đằng trước. Chặt tiếp. Mình mà chơi vút gang thì mẹ cái vườn này vãi lìn luôn. Ôi, Gió tạt thổi rụng mé tre rồi. rụng mẹ hết cả cây rồi. Tre thì anh cứ đi lượm đi. Tre đi lượm. Xẻng hết đâu rồi. Bị tôn đấy. Đây xẻng đây này. Chắc để làm cái chỗ đêm đồ. À, chuột đây. Ừ? Xong tôi với ông đi vào núi lửa đi. Có núi lửa ra? Tìm thấy núi lửa chưa? Chưa. À, chưa tìm thấy à? Được là tìm thấy rồi. Thiếu tre. Đây tre có 20 cái đây. Còn mẹ đang chặt rồi Dũng. Anh phải đuổi theo. Gió tạt vãi đái nha. Này hai tre này. Đấy, đi về đi. Ấy, hạt rơi. Ôi, bay. Đúng là mẹ chơi này mới biết được mẹ tầm quan trọng của rừng như thế nào nhỉ. Hạt mất rừng là đúng là bị đói dã họng rồi. Dằn dậy vãi cứt ra. Không được mẹ đốt phá rừng. Ơi đi nè. Ơi nó bay hạt kìa. À, vào đây anh tiếp hết. Bố láo bố lếu này. Mấy con nhện danh này. Mấy con nhện danh này.
Con này hết stability cứ ra mẹ bãi nhện mà vả mẹ một lúc sau thì lại đầy nguyên. Con đấy có bao giờ mất máu mất đấy đâu mà lo. Ra bãi nhất định. Đây cứ bình tĩnh, anh khắc farm cho. Anh mà chơi good gang thì anh mà chơi good đi thì cái đống này. Đây có lại có thịt quái rồi này. Ui cái này nó đổ Anh địt con mẹ vãi luôn rắn. Nói vậy chứ vẫn hạn chế bị độc mà cũng hơi mệt đấy. Đọc thì anh lại chữa. Mẹ. Anh tự kiếm Venom anh tự làm sao phải lo. Anh chỉ cần biết cách chế thôi, anh chỉ cần biết cách chữa thôi. Một lần thôi. Chung là có công thức là đi thoải mái. Anh kia lấy dao ra chặt. Ngày xưa bị độc thì đéo biết chữa thì chả nói, mà bây giờ biết cách kiếm rồi. Ôi tối rồi chạy về thôi. Mấy cái đồ Này. gì mà em để gần cái bếp là đốt được hết đấy nha. Đây có chuối này. Ai mà bị đây bà già đây làm món chuối gì này? Chuối đá, Chuối đá được này. Làm hết meatball này này. kem chuối này đúng hơn. Làm kem chuối ấy, đừng làm meatball, làm kem chuối cho nó hồi bà già sẽ được hồi nhiều ấy hơn. Vậy anh làm kem chuối này. Đây. Vứt ra được. Đây rồi. Đang xếp lại. Cái đồ dễ Mấy cái quần áo rắn thì nhớ mà khâu lại không là nó phí. Biết rồi, tôi đã phủ sẵn đây. Gỗ đây, này, gỗ này. Này, gỗ đây. Để anh làm thêm mấy cái cửa nữa. Nhà tí không nó bay mất. Khóa làm cửa anh nói làm sàn trước đi. Làm sàn trước đi ông ạ. Không mẹ tí nữa nó làm cái vũng nước ra đây là ăn cứt đấy. Cửa chắn được mà. Không có mưa nó ngập ra đây này. Rồi cứ bình tĩnh, khắc có. Nhà mình ấy bao cát là để mình tránh xung quanh thôi. Đây tôi tranh thủ tôi đi nhặt đá. Tí là có thức ăn, chỉ việc chế thịt quái rất là ngon. Dưa này để tôi trồng. Mưa to quá cái mũ lại không chịu được. Đói quá, còn meatball không nhỉ? Đây ông cụ ấy. Đâu ra công thức chế. Cần 19 nhân 4 là khá nhiều gỗ đó đấy anh ơi. Rồi cứ bình tĩnh, khắc có. Mẹ, anh đéo chơi Woody nhỉ? Đéo đổi được nhân vật. Không Woody không có gì đâu. Tối này bão to nhỉ? Cứ cây nào to chặt thôi. Đây này đang chế ấy rắn cắn. chuối nhá. Đang chế gọi là kem chuối cho bà già nhá. Bà già sau bát. Ôi spaghetti. Gọi Woody vô. Woody đi làm. Con Woody đi làm rồi. Thiếu gỗ nhiều quá. Rồi cứ bình tĩnh nè. Good gang chứ đéo phải Woody nhá. Đây, em được cái này, em chặt con này. Cái gì? Cứ vứt ra làm được. Ấy á. Ui giời, rắn. Mẹ rắn luôn. Rắn đấy, mẹ để tôi bắn luôn. cẩn thận chết. Tôi sợ đéo mấy con rắn. Mặc dù mặt đần thối nhưng vẫn đấm được. Địt mẹ đấm nó được có 18 đam một phát. Nó vãi cả cứt. Địt mẹ lại rắn. Rắn của chúng tôi 22 đam ấy. Lúc đói nó giảm đam nhiều quá.
đi. Ăn mấy miếng ăn rồi Không, cứ khỏe lên tí đi làm. tiết kiệm. Không, anh cứ ăn đi anh cứ ăn đi. Cái nào gần hỏng thì ăn bớt đi được. Tiết kiệm thì Hỏng kẹp ngân 100.000 bảo là kẹp ngân lao động. 100.000 kẹp ngân. Game mẹ giả lập chặt cây mẹ rồi. Chặt cây simulator rồi. Thôi cái mùa này thì cứ ấy vậy, cái mùa này thì cứ chặt cây thôi, ở nhà mà chặt cây có đồ mà, có đồ ăn mà. Cơ bản là mình đang cố gắng là mình ấy lốt cái bay đi, làm cho xong cái bay đã, mới đi đâu được, không bỏ nhà đây được. Đây là phải là rất nhiều vụ, rất nhiều vụ. Rồi cứ bình tĩnh có. Mai nắng giáo tôi chạy ra ngoài biển để tôi xem sao quanh nhà mình tôi nhìn chẳng có cái con mẹ sứa nào cả ông ạ. Thế không biết tôi đi đâu hết. Ra cái chỗ ấy cơ, ra cái chỗ anh mẹ rơi dừa rơi trúng đầu, ra cái chỗ của bọn bọn cá heo ấy mới có, làng cá heo ấy. Nhưng mà giết cái bọn gần bờ thì sau anh em mình ra farm cho nó dễ. Không cần, ở đâu cũng được, có là được, cần đéo ở gần. Có giờ mình dư quá trời luôn. Có là được mà, mẹ cần đéo thì phải gần mới xa. Đây rồi, tại một Địt cây mẹ, nữa. bọn nhện lại ra hỏi thăm rồi. Đây chạy về đây tôi cân hết cho. Đâu rồi? Ở kia đi phải con rắn mắt lìn. Nói chung là cái cây này vẫn có rắn nên là không phải lo. Nói chung là nó cũng ra. Ủa nhà này em phá nha. 6 rồi thì phá đúng không? 3 thì phá thôi. Có lên 3 thì phá. 3. Chặt Cái có gì? được dừa là trồng qua nhà nha. The password enter correct 654321. Có cần nhiều lá dừa lắm không nhỉ? Có. Tôi bỏ mẹ thôi. Nhưng tôi nghĩ là cần đấy, sau rồi làm nhà lợn nếu sao vẫn cần đấy. Nếu mà ông làm nhà lợn thì ông quẩy. Rồi ngớt mưa vậy, có khi mai là mình đi được rồi. Cái con mẹ chúng mày. Vào đây bố mày chơi hết. Vào đây. Bây giờ rơi đảo đây. Gỗ này, gỗ này, gỗ này, gỗ này, gỗ này. Lại quay lại đảo này. Gỗ đây nhá. Lá dừa. Đấy, còn mỗi chỗ tí ở giữa thôi. Không anh đi rồi. Đồ ăn. Đấy, Wendy nó vào nó farm nhện. Mình cứ đi chặt cây vậy. 4 thằng ở nhà chặt cây farm nhện ăn qua ngày cũng được. Không anh chuột. Anh chuột đâu có đi được. Rồi sống hết qua mùa này đã đi. Đi đâu đi. Meatball này gọi là chế, gọi là tét con bọ lẹt. Nó có cái tủ lạnh khó chịu thật. Được Đấy, hình như là ngoài nó đến hay sao không ạ? Đúng rồi. Ra ngoài đi anh em ơi. Châm đuốc ra ngoài đi. Cho tôi ném meatball cho tôi đấm nào. Đấy, meatball trong tủ lạnh ông ơi. Đây rồi, thấy rồi. Trong ấy. Đi, ra ngoài nhá. Cứ lao vào Aloso thôi, không cần phải ấy đâu. Nhờ 2 thằng chiến binh đấm là được. Đi ra ngoài đi, ra ngoài đi, ra ngoài đi. Mẹ, đợi tôi đi. Lấy đuốc, lấy đuốc, lấy đuốc. Thì bỏ đi cũng được, cần đeo gì. Tổ nhện đầy mà. Đầy, ra ngoài cái đầy. Đâu rồi nhỉ? Không lo tiệt chủng đâu. Tập một chỗ đấy, ông boss nó đến lung tung quá. Ra đây, ra đây, ra đây, ra đây, ra đây. Đây, ra chỗ ông quốc gang kìa. Ra đây đứng này. Ra đây rộng rãi này.
Ra chỗ mấy hòn đá này cho gần này, cho nó gần nó dễ nấp. Địt mẹ lại mặt đần thối rồi. Anh em chế cái đốm lửa đi. Cầm cái đuốc này trông hơi ngu tí thì về đéo. À cầm đồ ra, cầm đồ làm cái bếp to ra nhá. Anh em ít nhất mỗi người phải có một cái giáo nhá. Mới còn một cái giáp nhá, không là nó mẹ đánh bỏ mẹ. Một cái giáp gỗ, một cái giáo. Giáp cái giáo. Rồi ra đây nha. Không thì cần cái mã tấu cũng được. Cất hết những cái đồ quan trọng vào trong dương đi. Đây rồi. Như kiểu đồ ăn các thứ để trong dương. Rồi mặc mũ mặc giáp vào để đấm nhau cho phê. Vào tanh cơ với mẹ luôn. Tanh cơ luôn mà, tôi tanh cơ tôi đấm luôn mà. Ở đâu rồi? Đợi tí nó ra. Qua ngày nó mới ra. Sáng nó mới ra. Hương nó sáng nhỉ? Về ra đây đi, đừng ở đây nữa, đừng ở đây nữa. Đấy nhá, bây giờ nhá, nó đấm một cái rồi anh em Aloso vào, tôi chịu đam một cái rồi anh em Aloso 4 phương 8 hướng nhảy vào đánh nữa, không kịp ngáp nhá. Rồi yên tâm. Yên tâm. Úp sọt hội đồng nhá, ông nào mà cứ sợ đéo dám vào là mệt lắm. Tôi đánh gục gang thì nó phải ngại luôn. Nó đánh đúng tính chất của tướng luôn. Qua này bà già người ta muốn nghỉ hưu thì đéo ai mẹ xui bà già đi đấm nhau bao giờ. Bà già người ta gọi phép, gọi xúc tua nó đấm thì mẹ đây bà già bắt cầm giáo ra quật nhau thì chịu thì đéo được. Mẹ đâu rồi, boss ra đây. Tao sợ mày quá luôn. Cầm luôn ít gỗ ra mà châm lửa nhá. Đấy, bắt đầu rồi đấy. Ở đâu rồi? Đầu ra đấy. Bắt đâu? Bắt đâu? Ra đây. Bố mày sợ quá cười. Đéo ở đâu nhỉ? Được đồ ăn đồ ngoài đi để em Boss bật lìn đâu rồi? Thế chắc là đéo có rồi. Mẹ. Thông tin giả rồi. Rõ ràng là tên mà. Ôi. Nhìn có con xấu ra. Có sâu. Mẹ có xấu luôn. Mẹ bịp rồi. Bịp rồi. Chắc là nó báo trước rồi. Tí nữa mấy ngày nữa là ra. Mới có 6 ngày nữa mới hết mùa cơ mà. Tôi nhớ là 3 ngày cuối nó mới hết cơ mà. 3 ngày cuối nó bị nữa. Thôi tiếp tục chặt gỗ đi để ông kia ông làm nốt cái nền. Hay là nó thấy anh em mình có sự chuẩn bị à? Thật đi mẹ sợ quá. Đéo dám đêm rồi. Sợ quá, đéo dám đến luôn. Chạt. Phù nắp luôn nha. Chạt các tịch liên boss. Chặt nhiều gỗ à? Nhiều gỗ à? Làm xong khu để mọi người trốn luôn. Và tôi chạy ra ngoài biển làm vài con sứa lại. Hẳn một cái diều vàng mà chặt hết sạch luôn này. Thế mới bảo là dùng đồ vàng nó đỡ tốn tài nguyên ấy, nó tốn vàng một tí nhưng mà nó đỡ tốn mấy kia. Không, mẹ tôi thấy diều thì làm bằng flint hơn đúng không ạ? Đói quá này, meatball này. Meatball này. Anh cầm rồi. Anh cầm chuẩn bị đánh boss đi mà. Đâu hiểu sao mà tận ngoài này có cả mạng nhện đấy. Hỏi ra đấy. Trong nhà, trong dương mà. Đồ ăn nhà đấy. Trong dương. Đéo vào cái Discord thì cứ đứng rơ người ra đây. Đồ ăn ở nhà này.
Cái gì? Anh thấy chứ rồi về cũ em kia Ừ. đây nè. Gỗ nữa này, gỗ ném hết ở nhà nhá. À tôi lại bắt được một cái bộ xương cá này. Đây chỉ có ông nào ông có cái búa thì ông vả luôn nhá. Ném ở nhà đi. Đây này, cục gỗ to đùng đây này. Đây, dưới chân này. Sao ban ngày phải đốt lửa à? Ăn chơi thế. Đầy mà đào nền nên mà lấy xúc lên nên mà đốt. Đây, tôi còn một cái món cây luôn. Cây luôn. Cần tre nữa không? Chặt tiếp này. Ta đi cọc đi có gì nó dễ. Mẹ thanh niên, mẹ mình nói thanh niên cứ đứng đật mặt ra nhìn xong rồi chat. Bạn đeo thì chắc phải vừa trịch thì đeo thì Sợ lại úa lọt này, vào. lọt lai mẹ khổ. Đấy, ông chuột hôm sau đấy. YouTube với streamer livestream chuyện ấy. Toàn. Ở kia đi đây chơi nhau à? Rồi ông kia ông ăn con sứa rồi ông chơi đồ rồi. Có đồ tự nhiên chơi không? Kéo đi đi, giật của mình này, xe này. Này, quá này. Đây, gỗ là cần đủ rồi đúng không? Ném vào trong dương đi, ném vào trong dương đi. Anh em không cài cái mod Finder à? Thế tôi farm thành nhẹ thế nào? Đấy nhá, gỗ nhá. Cầm cái tre này mai ra ngoài trồng luôn. Trồng tre. Trứng này bà già này, con nấu món gì không? Trứng với thịt đây này. Đấy, cho tự nấu nhá. Cho tự nấu nữa. Cuối đi. Nóng quá. Tôi xin 2 cục meatball để đi đảo khác nào. Có một cục thôi. Đây, cho thêm một cục nữa này. Tao phải giữ meatball để tí tao đánh boss. Tao đi đảo khác đây. Bye bye anh em nhá. À đây này ông này có cái mũ mà thành berry cũng được đây này, nhưng mà nó cần nhiều berry lắm, mẹ 9 Chuối này không ăn là tôi ăn nhá, hỏng mẹ rồi. Ăn đi, để chế để ăn. Đồ đâm sứa nhưng mà được tí này. Này, Anh em chơi bóng chuyền đi. Chơi chơi. À đây đây. Đây. Đâu rồi kìa. tôi đéo cần, tôi lúc nào cũng 17 mà đéo thấy con quái nào luôn. Đây. Tức là cũng thấp mà đéo thấy con quái nào luôn. Rồi. Nó sợ tôi mẹ luôn. Ở đây chụp đúng đường bay này. Ở kìa. Thấy em chơi bóng chuyền bãi biển. Địt mẹ, vãi lờn. Thấy em chơi bóng chuyền bãi biển. Địt mẹ. Bên này lại sao bên này vậy? Này chuyên này. Chuột ở đây chế cái đâu rồi cái lò đâu rồi. Rồi ra tôi chế cái cần câu. Này, ok, cần câu này. Rồi nha, mất rồi nha, đéo biết đâu. Tao tự ném, tao tự. Bắt tê đéo là được. Bắt tê đéo là được. Địt. Toàn các thanh liên thế thì. Rồi. Xin. Lấy đồ chơi của bà già. Bà già. Thôi đi làm việc tiếp đi, xin chặt đi. Mẹ. Cứ ở nhà đáp đấy thôi. Đi thao chưa có cục. Ai địt mẹ ăn dưa. Đây, cái đéo nào mà lại không trồng được này.
Con nhện đâu rồi nhá? Mẹ em nhện đây. Anh bảo anh đang bị thất tinh thần đâu. Láo này. Bố láo với anh này. Vấn đề này có cái chuyện lắm rồi. Ok. Tinh thần lại giặt rào ngay. Cá này, anh em chơi cá. Thật giống cá hết ra biển. Chi cái cửa thôi ở nhà nha. À có quả thuyền chiến của ông nào kìa? Đúng rồi, tôi chuyển tiền nhá, tôi đi đây. Đi mẹ, thì đéo nào hôm qua tôi nằm mơ tôi chế được quả thuyền chiếm hạm to vãi cứt, gắn đủ các thể loại gắn đủ các thể loại mẹ, trang thiết bị, súng ống, kinh vãi cứt. Đi Chơi quần quá. chơi nhiều ấy thì chơi nhiều quá thì đâm ra là nó nghĩ về cái đấy nhiều thì nó mơ thôi. Suốt ngày chỉ mơ đến Đi mẹ. Thật nhiều gió đi xuống máy đi. đây nhé. Muốn chặt cây luôn. À có đảo mới đấy em ơi, ngay gần nhà này. Cây nhá. Vừa chặt cây này. Ai ôi đi mẹ, thôi lại đọc rồi, cứt rồi. Ôi có đảo vàng này Chuột ơi, lại có đảo vàng rồi, đây rồi, sửa đây rồi. Đi mẹ lại đọc rồi. Giật. Này chặt cây này Chuột. Cái gì? Phí thế, phí sách. Nghĩ đâu. Lại giật rồi. Ui, đi vào khu các kiếm này. Ui, ba Một con tí anh phải đi kiếm ấy về làm độc nhiều tí, làm bình độc. quanh cái chị gái gì. Đây đem lại canh giò. Cái này nó bị lỗi cái là nó đéo ấy được. Nó không nhặt được cái đảo kho cái mấy chai mà có cái bản đồ kho báu ở trong. Rất khắm nọ. Chị gái yêu hết. Tàn sát ở mấy con sứa. Anh em ơi, ở chỗ này sóng to quá hay là bốt ở đây đây? Có một này đây. Không, mùa này sóng nó to đấy không ạ? Còn 5 ngày nhá, anh em chuẩn bị cái đám mua một Nó hình như là còn khoảng 3 ngày nó ra đấy. Cá mập bật lột, con cá mập bật lột. bọt nó là cái biển. Ôi tôi chết tôi, thì mẹ nó cắn dụng thuyền tôi rồi, ăn cướp rồi. Đéo mặc cái, đéo bảo tôi đưa cái này cho mà đi. Áo này. Còn mẹ nó đông cá mập thế sao tự nhiên nó thấy 50 con cá mập à? Nó mua cá mập à? Giết một con nó lại ra có 2 con đúng không ạ? Hay là bị lag thế nhỉ? Ngoài biển đây có mập không ạ? Giờ tôi thấy 3 con rồi. Đéo là không mua 5 cá mập thế. À đúng rồi, mẹ, chỗ này cho một cây dưa nên cho nó đẹp này. Tối đêm hôm chứ. Bao nhiêu sứa mình đánh được. Cái cỏ này không trồng nữa à? Nhiều rồi nhỉ, đéo cần. Cá mập ra đây. Yêu hết. Anh yêu hết. Này lại hai da rắn này để khác nhau này. Ui, chị phải đông thế. 6 con. Đéo biết tự nhiên nó bị lag cái sao ấy, nó ra đông violin nó đuổi, nó cắn đéo làm gì được. Giật lại cho nó cắn thủng cái thuyền này. Tôi xử hết rồi. Tôi yêu hết. Mình thì khỏe thì đéo sao, nó cắn thủng thuyền nó mới cay chứ. Mặc cái áo này này, tôi cứ đưa áo này cho này. Tôi yêu. Áo phao á? Áo phao này. Ở đâu đây này? Áo này bất tử nên là Có kiếm không này. lo bộ đồ bền. Ông lại đội được mũ nữa cho nên là ok, cầm cái đấy ngon. Anh yêu hết. Biết rơi trên biển nó có bị mất đâu bền không nhỉ? Không, nó không có độ bền mà, bất tử mà. Thế được. Đồ hiếm cả map có mỗi cái nên nó mất độ bền nó sao được. Cái này mình không chế được à? Không. Nó giống cái Walking Cane ấy. Walking Cane thì vẫn chế được ở map thường. Có cái kênh này thì săn master là ra mà. Nóng quá chắc Mày địt mẹ thế mà vẫn gặm được. địt mẹ thế mà vẫn gặm được.
ba bọn rắn. Ba bọn rắn, ta nhìn là ta rắn được anh em. Nhiều hồn với lòn. Lại mắt thâm đen rồi. Con này lúc mà đòi ăn tôi đéo chịu được ấy. Thì Mắt- nó chưa nhìn cái nhân vật nào mà thì vì nó lại tội như thế. Nhìn mặt Mắt thâm đen. Mắt thâm quầng. Hai ổ ba của nó. Anh em tôi nhặt được cái kiếm này. Nhặt được cái vây cắm vào. Lúc mà nó ăn mắc no nên mẹ đánh cái nhìn cắm ngầu mặt ấy cứ. đấy thì làm được cái mũ mà ấy đấy. Nhặt được vây cắm mập này. Răm ba con nhật 3, ăn nhật 2. Với cá mập làm được đồ hồi máu đấy. À thôi cầm về làm quần áo hơn. Làm mũ Làm mũ cá mập. Thì ta về ta làm. Cái vây cá heo thì được cái gì nhỉ? Làm nhà cá heo. Vây cá heo làm nhà cá heo à? Làm nhà cá heo gần nhà đi. Ở đây tôi có một cái đấy. Lửa sắp không chào anh em ơi. Để về đây. Còn 5 ngày. Cỏ này đem đốt đúng không? Cỏ đem đốt hết nha. Cỏ cái trồng ra mất gì đâu. Mất phân không? À cái cỏ kia á. Ừ. Cái cây cỏ ấy. Lắc. 4 người chơi mượt nhỉ? Chơi đông quá nó lát. Kéo phải đâu, máy của mình toàn máy xịn lên. Nên ok máy đẻo. Chứ phải. Này, tôi vứt Hot của cái, tao nó gánh không nổi, nhiều người quá, đông người quá nó hot tao gánh không nổi. đéo là có tận 2 cái buồng ạ. Anh mà làm lâm tặc thì hiệu quả lắm em. Cần gỗ nữa không? Ôi ông kia ông làm cái vườn ông chặn vào rồi. Gỗ này. Không bao giờ ngon, thừa. lại nhặt được đồng xu. Lại có rốt đây này. 4 con nhện sát thủ kìa. Tình hình lại sắp hết flint rồi, nhà còn flint không? Lý đào. Để đi bên đào. kia đầy kìa. Bên Không hỏi nhà con không để đi đào. Ai chả biết là còn. Tôi đảo tôi đầy. Flint thì đầy nhưng mà phải đi đào, đang hỏi nhà còn không ấy. Phải đào lại nó tự rơi cái thạch lên. Woody off thế là mình phải ở nhà mình thay công việc của hắn. Đây. Nhân phẩm phết, chặt không thấy dừa dụng. Nhưng mà dụng dừa thì mới được thêm quả, chứ không dụng thì đéo được thêm quả. rồi. Không thì quả nọ một cây chỉ được 1 quả. À đấy vẫn được 2 quả, khi nào vẫn được 2 quả. Chị gái ra đi tuổi còn xuân. Chị gái ra đi rồi còn sân chứ, chị gái còn mỗi cái hồn thôi. Mẹ là mình dính đau cũng vãi lồn. Về nhà. Sao tôi có biết Nhặt đồ luôn đi, nhặt đồ với nom luôn. Để về có thể làm luôn nhiều một tí, đỡ phải đi nhiều. Tiện đường về ấy, chặt luôn ít san hô các thứ. lần nào cất từ chị gái đi. Nhặt cái hoa, ấn cái hoa. Nếu phải chị gái chết mà là mình cất nhận chị gái. Làm nó đập, ta bị đập. Cứ để chị gái chết thì là được. Chị gái chết không hồi lại còn 5 máu à.
Ném ở nhà ấy, mày vứt ở nhà ấy, vứt cái hoa ở nhà ấy, nó chỉ bay quanh ở nhà thôi. Tao phải mang theo tao mới pha được lượng. Thế từ đây là mày vẫn cần dùng nó. Ui có tổ điện 3 này anh em khi mang về nhỉ. Đập đi. Dễ nhận mấy hết ra đảo rồi. Ôi ôi lè Ui mẹ 5 cây ở đây ấy này, 5 cây dừa ở đây lớn hết rồi này, chặt hết. Hôm nay vẫn ở trăng tròn hay sao nhỉ? Chưa trăng tròn đâu. 2 hôm nữa. Anh chùa rồi giết hết mấy con nhện đi nha, nó là nó phá cái chỗ anh trồng này. Bị phun đồ rồi. Bị về nhà thôi. Bố mày phá nhà đấy. Nằm đéo gì được tao. Mấy con nhện thường này ra đây nhá. Đập cái con hột. Đi mẹ ăn thủng mẹ nhà lợn thôi. Thịt mẹ khổ thân. Gió tạt hỏng mẹ nhà lợn rồi. Gió tạt méo mồm à? Gió tạt méo mồm, đi mẹ khổ thân đang ngủ. Đi mẹ đang ngủ gió tạt mất đổ mẹ nhà. Ủa mẹ bọn Đi mẹ. bọn gì này nó lại đứng ở trên mặt biển được ạ. Mẹ mấy anh nhện bá đạo quá, anh ấy có đứng ở trên mặt biển á. Đang ngủ gió tạt đổ mẹ nhà ra, gặp luôn mấy anh nhện, anh vả luôn, thế lại ra đấm nhau, thế là chết rồi. Số phận khổ ấy cứt. Khổ vai loẹt. Đang ngủ đi nè. Gió tạt méo mồm nó bay vạ gió. địt nè. Bay vạ gió vãi lìn. Nghĩ thương vãi cứt địt nè. Đang ngủ yên, đéo ai làm gì. Đang ngủ yên đéo ai làm gì, tự nhiên. Rồi xong cái vườn rồi đó. Rồi gió thổi tới mai. Này gỗ này em ê. Này. Trứng này. Cút ra, đừng hỏng. Đừng có hỏng. Đéo là mấy con nhện sát thủ này nó thính như là gì. Đây này, mày nhảy thì cho mày. Bố mày né. Bố mày né. Làm đéo đi được ta. Ai da. Cũng kinh của nó đấy. Địt mẹ mắc rồi, mắc rồi. Con này sợ tối. Đánh hộ con này. bốn, 2 cái 44. Rồi chạy ra với người anh em Eli vậy. Anh em đang bảo kê. Nhớ là có chỗ cháy không ạ? Ôi ôi sao ông đốt mẹ cả chỗ kia à? Nhầm. Phải à? Đốt chui mẹ cả tổ nhện rồi. Nhầm. Đây cầm giáo. Chuẩn bị đang cầm giáo rồi. Đánh nổ nhện. Hết Flin à? Nhà hết Flin rồi, anh em đào về nhá. Đấy anh em đang ở gần cái đảo đây, đào luôn Flin về. Ôi hôm nay ông ấy đốt trụi mẹ cả khu rồi. Cả khu rừng đã thành cho. Mất mẹo nhện 3 rồi. Này chết nhở. Ôi, lên ổ này. Ôi thì rơi.
Này nám này bị ấy quá, kẹt quá em ơi. Kẹt quá, còn cái nào nó cũng cho thêm một cục nữa ở đây luôn đi, chặn luôn đây đi. Ê, còn cái tổ nhện này ông cầm cái khác đi. Cái đây cho cái phớ này. Chỗ này kẹt quá, quay thì quay cái chỗ này thôi để cái con kỳ đà nó ra nó không nhảy linh tinh. Đây này, pha cái cục này. Nhưng mà vẫn phải ấy nhờ, vẫn phải quay lại, gió nó tạt mất hết đồ. Ôi tay nào kìa. Nhặt băng nhá. Bú láo à? Bú láo à? Đấy, mẹ có gió chặt che hộ đéo phải chặt. Ơi, cái Đỡ tốn đồ. Cái cửa đây nha. Cô tẻ mày. Cái đồng chết bà đi chứ còn gì nữa. Bắt đi. Chia nhau mở. Đấy cả cứt. Rồi ông cầm về nhá. Xong rồi lên trên này còn cái nữa này. Lên trên này còn cái tổ nhện nữa không ạ? Ngô nấu bỏng ngô đi, nấu bỏng ngô đi. Còn mật không nhỉ? Ai gần tổ ong đánh lấy cái mật về để nấu bỏng ngô cái. Nấu bỏng ngô để bẫy lợn. Đây trên này còn cái ông ơi. Ở trên ở dưới đằng này còn cái này. Hỏi đốt đi. Đi mẹ bay mất rồi. Tôi phải đứng dưới này một tí, trú mưa tí đã. Dán vào. Đấy có cái tổ nhện ngay trên đấy. Cái vô hết rồi. Nó bật. Con này phê nha, farm phê vãi lìn. Còn đây farm Okay. farm mấy cái loại mob nhỏ là ngon nhất mà. Mỗi tội đánh boss yếu thôi. Tôi đang cầm 53 cái quái này. Cái bà già thôi mà. Đánh cùng đấy. Mày bắt lạt mẹ người Thúy Kiều à? Bú lao này. Tưởng là người yêu tao. Đâu người yêu tôi không nhợt nhạt đây đâu. Rồi thôi, nhiệm đại công cáo thành rồi. Bắn. Về ông mưa lòi. Chuẩn bị boss rồi. Lấy đồ ăn. Hay quá nhờ, được cái thuận gió chạy về luôn đấy. Mẹ chế băng cái. Địt mẹ này còn cái con này nữa. Thôi tạm thời treo tay tí được. Rơi quả. Cho em còn về với cả gia đình. Tao nó không thích giết mày rồi, mày nó còn ra đây cả kiện bố mày. Ra đây làm cái khu mưa đi. Đánh giúp một con. Địt mẹ, có cả đấm mình. Teo nào thôi. Ông kia tất này bị xét đánh. Lấy thì mẹ hai thằng đi với nhau. Ô mẹ bị xét đánh doanh bắt đầu cười đứt ruột rồi. Đấy, vừa nói xong bà già bị đánh.
Ra đây đi, đừng ở nhà nữa, sắp boss sắp ra rồi. Tôi đang bị tụt não. Giá nhẹ của chúng tôi là Nhiều băng quá, mình chưa mở công thức chế băng. Chạy về chế. À có bộ xương này, ra gõ đi bà dài. Có búa không? Cần mỡ, bắp cần mỡ. Bỏng ngô thì có cần đấy đâu, ông muốn làm bỏng ngô chứ với cực này cần đá với cả ấy thôi là được. Đá với cả thịt cua là được. Đâu xem nào. Cái bỏng ngô cơ, cái bỏng ngô mà nó có thời gian nó không bị thối cơ. À thế á? À đấy là cái kiểu là cái mồi ấy gì, nó được một mấy ngày ấy gì. có bóng luôn bao giá. Rồi cho vừa thôi, nó full rồi. Mày phải nhìn cái chữ đấy nhá. Có bóng vào ra. Đi mẹ này, con đĩ kia nó lại ra rồi. Có bóng nào? Anh em nhịp nhàng hộ cái nào. Sao? Đấy, ngay chân. Rồi ok, đây nó đánh tôi này. Đấy, ông lại nhịp nhàng nó lên tôi. Còn nữa kìa. Con mặt lìm. Ai địt mẹ. Con mặt lìm. Con mặt lìm này. Mày chơi tao à? Gãy mẹ giáo à? Bọn này nó phải đi vòng. Khổ thật Đấy nữa. ơi. Ok, anh em mới lại nhịp nhàng như đẩy xe hàng. Cái ông nào cứ thấy màu cam là đánh thôi. Đóng hết cửa lại. Ai ơi đi mẹ, bọn này nó lừa đảo à? Mình đã làm gì ở đâu mà nó đánh mình? Thật mẹ, đóng mẹ hết cửa lại. Cứ le ve bên ngoài không? Ơi khổ lạn vậy đấy. Đây vẫn còn lỗ này. Chỗ này chưa có cửa. Nó vẫn vào được. Bánh nhẹ. Bánh nhẹ. Đi đánh đéo cho ra luôn. Đi chạy nhiều đi. Mẹ đi đéo đâu nhiều này. À tôi không não không ạ. Thằng nào trên bác quen nó là xuống. Ai đâu đi mẹ. Tôi đêm nó bị tụt não mà. Con này sợ đêm ấy. Cầm bà già cho mượn cái gì nhỉ? Bà già cho mượn cái gì đỡ tụt não đi. Quả bóng này. Tôi đang cầm. Đưa cho quả bóng cầm cho nó đỡ khổ. Nó đang đi vòng. À chế cho tôi trứng này, chế cho tôi ít ấy cái. Con chị gái nó đéo ấy nhỉ? Chị gái nó đéo đánh người ma với nhau. Và thật đấy, con chị gái thấy cùng ma với nhau thì ra nói chuyện đi, bảo thôi em tao đó. Đây con này không phải là ma, con này là lỗi sợ hãi. Hiểu không? Con này là ảo giác. Tự mày tưởng tượng ra thôi, chứ nó đéo phải là ma. Nó chạy rồi. Anh em ơi, cái vây cắm mộc để chế cái mũ gì? À đây nó gọi là quái vật. Ông này ăn nhiều mà đi ngủ đi. Đi ngủ cái. Địt mẹ sáng rồi đéo ngủ được. Đây quả cầu này. Thế thì cầm cái quả bóng ấy kìa. Cầm cái quả bóng ấy kìa. Một lúc vào băng à. Cầm quả bóng này. Đéo có đồ hồi máu nha. À, thế bây giờ ra chơi đồ thôi, ra xúc cát chơi đồ thôi không ạ? Chứ có gì đâu. Anh em ơi, có một cái Đi, mẹ nó lại vào rồi. Ai ủi. À thôi, địt con mẹ nó đánh chết rồi. Vãi lồn à. Đúng cái lúc mà mình bị teo nhỏ ấy. Địt mẹ nó ra nó gạt luôn. Đêm nó bị tụt não. Khổ vãi cứt. Cái cây nào cả ông đội cái mũ này mà đéo ăn thua. còn ai có cho thì cho mà. cho trong hòm ấy. Mới tính sân con. Không thấy có cho ở vùng nào đây? Cho đây thấy. Đây em thấy đi đánh boss rồi nha. Bao giờ boss đến nhỉ? Đâu biết. Này của cái đàn ấy. Cái đàn à?
nhớ. Rồi ra bot ra đây. Có ai còn Fly đâu, vứt cho tôi ít Fly tôi chơi cái dao cái. Đây ông ơi. Đâu có. Tất này. Vứt tất ra để chế cái vũ khí cái khổ vãi lìn. Rồi. Bot kia anh em ra chuẩn bị đón đầu. Kinh đi mẹ, chuẩn bị kinh quá nhờ. Đây là đấu trường à? Đấu trường chân lý à? Địt mẹ vãi lồn nhỉ. Ai sao ấy, kinh không? Có cả thì chiến hào. Chiến hạm này. Thì đã kịp nấu trứng rồi. Tôi về tôi nấu cái anh em ở đây đánh nhau nhá, tôi về tôi nấu cái món hồi máu cái. Đây tao cho cái này, tao cho nửa này. Tao chia cho này. Cái gì đấy? Tao cho này ra đây. Đấy. Có thấy bot không đéo được. được. Không, vẫn cần đấm nhau thì vẫn cần mẹ, tôi vẫn phải nấu, tôi còn trứng rồi. À đéo có dao, ai còn dao không? Phay cho quả dừa cái. Đây, ra đây, tao phay cho. Phay một nửa ra. Đấy. Berry không nấu được. Phải là rau. Nấu bánh trứng. Còn cái tổ nhện không biết đặt đâu đây. Thì đâu nhỉ? Thì nhanh khẩn trương ra chỗ ấy đi. Ra chỗ chiến hào đi. Chỗ này anh em là nơi anh em mình liên hoan luôn à. Liên hoan em bot luôn. Hay là để nhẹ cho hiểu sao cũng tự nhiên nó cũng bị. Có địt mẹ nó ra meatball này. Đéo được rồi. Cái này nó bắt phải rau cơ. Ông chè món gì? Làm trứng. Làm trứng á. Làm bánh trứng ấy. À trứng thịt đấy á? Không phải là bánh trứng, vậy ông bảo tôi cái gì? Bánh trứng hồi máu ấy. Cần rau cơ, nhà đéo cần rau. Làm nào để xúc được cái tảo về trồng nhỉ? Bây giờ nhá, tôi bảo ông chế món này này. Có đá ở nhà không? Có đá. Đầy đá. Chế món này phát là đủ. À đây có rau. Chế món này một phát ông tăng 60 máu luôn. Có rau biển. Thế mà đéo vứt vào đây nè, đậu xanh. Ai đi ra đi, nhặt cái meatball đi, tôi chế cho, nhặt cái meatball ra. Đây nhá, 3 cái này này, với cả một cái hòn đá là được. Đá đâu nhỉ? Đá đây là đá cho ném trong hòm ấy. Đây. Này đấy, 3 cái này đây ông cái hòm cuối này, đây. Đấy. Chế món đấy ra 60 máu luôn, ông ăn phát là gần như full máu luôn đấy. Cua à? Không, món sứa. Nó gọi là súp đéo thì đấy, súp cua, đúng rồi, súp cua đấy. Cua này nhỉ. Sao mai đéo thấy con bot đâu nhỉ? Bot sợ quá đéo ra rồi. Bot thiệp đéo ra rồi. Thấy ông kia ông xây chiến hạm kinh quá. Mẹ chuẩn bị rõ ghê xong cuối cùng là nó đéo ra. Bot nó vào tao ra để chúng mày đánh chết ta. Mẹ. Tao ra để mày đập chết tao à. Đây. Thôi tiện thì ngồi xúc mấy cái này đi vậy. Rảnh rỗi ngồi xúc cái này đi. Lắc. Mẹ con này nó sợ tối soi cái. Đâu? Đấy, nghe tiếng ùng ùng với sao ấy. Không phải. Không hiểu lắm. Không, lúc nãy là có thật mà, lúc nãy thì tôi nghe có nhưng mà đéo hiểu tại sao bây giờ nó lại mất rồi. Nó ra biển rồi. Anh nó đi ra biển rồi. Đéo hiểu nữa. Mẹ chuẩn bị đầy đủ giáp mũ rồi là mẹ thức ăn các thứ cuối cùng là đéo thấy ai đâu. Hả? Đây là đồ này.
Tên NATO hay là gì á? Giáo viên Thế là phải dùng lệnh để mẹ gọi bot ra đấm nhau à? Như nào? Làm nào? Tôi thì ra rồi. Ở đây rồi, tiếng này ở đây. Phải chơi cái trò đấy nó đi ra rồi. Đâu rồi? Cứ phải dọa giống con cá hôm qua ấy. đâu? Mày đâu? Ở đây. Đấy, nó bắt đầu kêu ấy, đấy. Nó phải cuối ngày nó mới ra. Cuối ngày 34. Anh em hát hò triệu hồi hiểu không? Triệu hồi bot. Chạy theo vòng ở đây đã. Với ông thổ dân được không? Cầm Tí. áo thì chạy. Tí cầm quả để đáp thì mẹ cứ kêu oảng. Ở đây vậy. Đâu? Ở đâu? Từ từ, đấy, bắt đầu nó rung màn hình ấy. Ra rồi đấy. Đi tìm đi. Mà lùm đây nó kia. Đấy, nó kia rồi, đớp rồi. Em không. Ôi nó hút, chạy, nó hút. Nó hút. Em đéo nhau, Vừa vào nó đã mẹ mình dằn mặt rồi. Rồi ok. Ok, đấm này. Anh này. Vào đấy. Tôi to vãi lồn luôn đấm ha. Vãi lồn đấm, ôi nó quạt kìa. Không sao đâu. Như thế nào? Hút hộ phát. Hút hộ phát. Đấy. Hút hộ phát, đi hút hộ phát. Ôi giời tuổi Đi nhìn mặt đáng thương chưa? Đi nhìn mặt đáng thương không? đánh cho say sóng rồi ơi nhìn. Kìa, đi lên giết nó. Nhận tâm thế. Nó đến rồi. Đây đi. Bù lão với chúng tôi này. Đéo có túi nhỉ? Đi mẹ một con đấy mà ra túi thì nhìn mặt đáng thương vậy cứt xong để nuôi. Đi nhìn đầu to, nhìn tôi đầu to vậy luôn. Bóp vừa ra gặp đây thì về bộ. Này mày vẫn còn 4 cục Vitvol này, đéo cần hồi máu. Ôi chết rồi, bấm mẹ ăn rồi. Anh ăn mất rồi. Ấn nhầm ném ra đến mẹ vào ăn. 30 giây thì sẽ Khổ bot. đọc kiểu chiến. Đi lại con xây khiến chiến hạm xong đi nhảy múa xung quanh. Chán thì bot thì bảo sao thì mãi nó đéo ra thì sợ cho ra cho chúng mày đập và nói mẹ mãi nó mới chịu ra đấy. thật lúc nãy đã gầm gừ định ra rồi. Cái quạt này mang về chế ông ơi. Cất vào cái dương nào đấy nó kín đi. Cất vào đấy ông ạ. Cất vào cái dương đàn ấy. À đây bà già cất hộ cái này cái. Trứng này. Chế mấy quả meatball này tôi đi đây. Xong boss rồi. tôi lại đi đây. Để ông nào cả cái này vào này. Thiếu cái cửa nữa này. Tôi làm luôn. Phát mẹ thấy Cái gì vậy? Đéo gì đấy? Đập cua à? tinh thần mẹ rồi, tinh thần tụt biết quá, đi kiếm rồi. Ông nào cứ mất linh tinh, mất hết cả đồ. Này còn một cái gỗ này nằm nền này. Ôi thịt mẹ, gió tạt méo mồm cây dừa rồi. Thịt mẹ gió được mỗi tí. Đâu ngô đâu, nhưng mà chưa có mật ong, lấy mật ong nữa. Ui 62 chục quái, 63 chục quái. Ngô khác ngay. Ngô ở nhà nhá, Ngô tôi vứt ở nhà nhá. Tình hình là đi tìm ấy là làm mật ong thôi. Tôi làm cái vợt đã. Rồi chuẩn bị chọc đứa hát hạt giống em nha, em chọc hát cho nó ngon. Cái này mà không thanh niên nào làm mũ à? Thế thôi tao làm vậy. Có một cái. 2 cái kìa. Thế toang nhỉ? Thế thì nấu súp mà ăn thôi, đéo gì nữa.
Nấu súp cho cái đấy vào xong rồi cho full cây và full cành là được. Một cái đấy cho full cành là được. Nấu mà biết công thức đi còn gì nữa. Vì gặp ngay bộ tộc Kiều Chiến nó đập Đi cho. mẹ đập cho mẹ. Đánh được 3 Đi cái đó, xong Đập xong phát ra mẹ mặt đáng thương, tỏ mặt đáng thương. Mẹ máu thằng đéo nó cũng trên trăm, mẹ lao ra luôn. mặc phun giáp về đấm nhau sướng vai đái đi. Ôi cái giáp vỏ to này nó đéo hồi được không ạ? Hơi phí. Có cả cần câu này, tôi ra tôi câu ít đồ về. Sao mình lúc đéo lại trong tình trạng tụt não nhỉ? Chả làm gì mà tụt à? Ướt. Đang đứng ở dưới này mà. Sao nó mất tụt nhỉ? Chiều. Chiều nó tụt mà. Chiều tụt. À đây đang chiều. Rồi tranh thủ đi chặt đi gỗ. Chuẩn bị hàng cây phòng thủ cái. Tôi đang chặt tre rồi. Là mùa nóng. Nếu kia phải tìm kia ngay lập tức. Không sao đâu mà, mùa nóng thì đi ra chỗ khác là được, không ở nhà nó không cháy bay đâu. Đi chỗ khác thôi, đi câu cá thôi. Nó đảo khác làm cái nồi nữa. Làm một cái nồi với lại một cái bếp thu nhiệt là được. Tôi chơi map thường tôi toàn ra cái chỗ hồ câu ấy, tôi câu thôi à, làm cứ như thế tôi sống qua mùa hè. Tre cứ ở một cái này. Hình như là chơi chung này nó không có thiên thạch đúng không? Hơi nhàm chán không biết. Hôm trước mình qua mùa hè là có thiên thạch kéo đâu. Hơi nhàm chán nè. Lúc trước chết nhiều á vui. Hôm trước cái 45 bông vào boss nó vã thì Đi mẹ, vừa lẫy mà không ấy thì cũng nát mẹ rồi. ông mẹ mỗi ông chạy hướng thì mẹ boss nó tát cho từng thằng một. Lần trước cái mẹ hút mẹ la liền. Nó áp dụng hết quy tắc bàn tay trái sang bàn tay phải thì méo hết thằng mồm anh em. Anh em chịu khó nhặt đồng xu nhé. Thì cái đèn Thịt quá nhiều quá thì đổi trứng, đổi ra trứng mà ăn. Và gần thối thì nướng lên xong rồi nó gần thối thì nó mới cho trứng, đổi lấy trứng thì sẽ giữ được lâu. Cho tôi một cái thịt quái đấy. Đâu rồi? Ông nào cầm thịt quái đấy? Vứt đây một cái thịt quái nào. Meatball đâu hết rồi nhỉ? Tôi lấy meatball tôi đi cái. Cho xin khoảng 3-4 cái meatball này. Nhà đang nhiều. Đang chờ con kia dậy nấu. Sắp hết mùa rồi. Mùa đi qua phố rồi. Nhìn bật mờ đấy, nhìn bật map. Đấy nhá, bà già ở nhà cho cái cân câu này. Đấy. Còn cái câu vì thỉnh thoảng nhớ ông già đi câu cá. Thịt Cá đâu, có đẹp ở nhà hết. Không phải lo. Phải đi thôi, ở nhà đói lắm. Bà già thì ông già. Hôm trước đôi kia tình cảm với Lin. Bà già lâu ăn ông già thì hai đứa. Bà già lâu ăn đi ông ơi, bà già ơi. Cấm Năm ơi. Cấm Năm. Ai xe gỗ khăn? Chạy gỗ vậy. Đéo cô hết rồi sao? Lót giường hết rồi, lót nhà hết rồi. Chết mẹ rồi, mua gỗ. Gỗ đây, gỗ đây. Đúng là chơi đông 10 cái hồn liền phải cần. Đưa sân vô đây thì có một cái. Rồi ở đây hội chị em, đây là hội chị em. Cần rất nhiều là cần rất nhiều phút rút nha anh. Đồ ăn á, cái đồ muối là phân. Rồi hết mùa rồi. Rồi tôi cắm cái checkpoint vào đây. Có gì về nhà cho dễ. Anh em ơi, ai có cái búa cho mượn. Thôi phắn đây. Cái thuyền chiến hạm ở đâu đâu nha. Dưới này. Đâu hết rồi ta. Sắp sửa hình như là có chó sao nhỉ? Không. Chó, chiều hết chó. Chó giờ Có ấy, hồi máu tôi bỏ cái tối đa cái rốt đi. Có không? Có.
Có không? Không có thì để đi kiếm đây. Đi kiếm thôi. Anh em đi nhặt hoa đây, mùa này bắt đầu có hoa này sao nhỉ? Này thế ông đi, ông cầm cho tôi cái này đi này. Đi nhớ bắt Tôi ong để về ông nha. này cái áo phao này. Hết rốt rồi đúng không? Đi nhớ bắt Đây. ong về đấy. Tôi Thì để anh đi cái bắt áo ong phao mà. này. Đi bắt ong mà. Đi mẹ, bà già xây kiểu này. Cái mũ thật kìa. Sao chỗ này không đóng cọc gỗ vào, đóng cọc rơm này. Rơm cua đó nhìn cho đẹp thôi. Hay là đi mẹ Hiếu giờ vãi đái nhờ. Đi mẹ độc luôn. Hiếu vãi đái thế. Đi nha. Một mình ra cân cả lũ luôn. Đây có tổ nhện 3 này, ra đây mà đấm này. À vậy lìn. Có một gì đấy cho chị gái nó ao mẹ ra ấy. Đi nè. Đừng có đặt cái ở gần nhà nha, nó phá cái Bấm tường bấm này. cái xong rồi chị gái ấy luôn, chị gái nghỉ. Ao luôn. Ở trên rồi quên không làm. Chị gái ra tới đây thầy. Thì Ôi, đi con nhện nó ra kia. Nhện mặt lồi. Ở kia nó cắn bà già kia, bà già chạy. Bà già chơi bóng rồi. Đi. Bà già cầm quả bóng đập gì đấy. Bóng luôn. Đi rồi ai kết. Bà già gắt vãi. Đang đi thu hoạch. Ui Megalodon đi chuồn mẹ vãi luôn. Đi săn Megalodon đi anh em ơi. Megalodon là con boss mùa này thì phải. Đúng rồi đấy. Ui thì mẹ đơ phát chết hết cả đàn kia luôn kìa. Ui 5.000 thế đập luôn đi anh em ơi. Đập đi. Nhưng mà phải đập ở nhà nó cơ. Chứ không đập được ở đây. Đập ở đây là nó chạy về nhà nó mách mẹ. Khổ. này, Ông có nhớ là cái map hôm trước mà ông xem là có cái miếng nó cắn không? Cá mập này. Cái miếng nó cắn dở ấy. Rồi đi mẹ tự nhiên nát. Nó đâu rồi nhỉ? Đi biểu ui. Nó đớp hết đấy này. Để tôi dụ nó không ạ? Dụ nó ra đây. Ui nó nhảy này. Ui mẹ một mình tôi đang chiến đấu với con này. ôi thì còn hết bên non rồi. Ôi rồi nó cắn địt mẹ. Vãi lồn nó cắn. Lại. Đây có bên non rồi. Mày là sao? Mày Tôi dẫn về nhà nhá. Dẫn về chỗ gần chiến hạm này. Đâu rồi nhỉ? Đây nó đây này. Giải tốc thế, ao đấy nhắm rồi. Địt mẹ ra đây em ơi. Ra đây, địt mẹ mày ra đây. Ra đây. Ơ địt mẹ, con này bị điên à? Em bên giải độc ở đâu đấy nhắm rồi. mình giải độc ở trong hòm có cái đây. Tôi ăn rồi. Tôi là nhớ rồi. Chế là ở chỗ cái survival. Survival. Bá rồi ba trong biển, đâu có trong biển. Mình chạy ra Bá ngoài giống kia. biển dê vậy đây mà. Rồi Phải đi. Ăn cái gì mà tự nhiên mất máu đây? Nó đéo đánh được nó nhỉ? Nó cứ chìm lên biển này. Bảo rồi Ấy. là Ui nó cạp. Địt con mẹ vãi lồn. Thôi ăn lồn rồi. Ui nó cạp phải địt con mẹ. Tiger Shark. Đi. Địt con mẹ. Nó nhảy này. Ui nó nhảy sóng rồi. Nó chạy này, tôi dẫn về nhà này anh em ơi. Đi ra. Dẫn voi về giày mã tổ. nó về nó tan nó nhảy vào giữa nhà lăn cứt đấy nhá. Đừng. Địt trời ạ. Ơi. Đây rồi, nó lên rồi, đấm nhau anh em ơi. Đấm nhau. Ai. Ai rồi nó đấm địt cơ Nó đấy. đâu. Ai ở đây này. Săn cái nhà nhện ba. Khổ. Đây, tôi dẫn nó quanh đây thôi. Đéo ơi, địt mẹ vãi luôn nó đấm như con này. Đây chạy về phía tôi đánh với. Cứ đánh nó một cái là chạy là được mà. Rồi nó đang giết hết cả bọn nhện rồi. Ui anh ấy đang vận lội công rồi. Ui ôi nhện bao nhiêu ra anh ấy Địt cân. nhện. Ui ôi cắn miếng kìa. Tôi làm cái giáp Phải nữa. gọi là cái tầm. Thôi mình cứ ra phá tổ nhện được. Mắt đéo gì đâu. Đằng nào tổ nhện 3 cũng cần phá giúp. Cảm ơn anh. Đang cần phá giúp. Dẫn nốt sang cái tổ nhện 3 bên này này. Đừng cứ để yên cái nhện này. Tổ nhện 3 thì đập đi để làm đéo rồi. Để nó xuất hiện nhện liên tục thì con này nó đánh. Dẫn nó sang nó đánh. Một con thôi mà. Một con ăn Rồi gì? vào bâu đấm thôi. Một con ăn gì? Ôi rồi nó cắn. Đấm thôi. Địt Chạy mẹ. đi, chạy đi. Con này Đấm không đi. kia đâu. Đi đây. Đấm thôi. Địt mẹ cứ đấm đi. Địt mẹ. Đội mũ lên. Rồi, Cứ ok. đấm đi. Địt mẹ tôi bảo đấm đi rồi còn. Nó 9 máu là. Tí máu thì về làm hồi máu đi. Sắp chết rồi. Cố lên. Thôi cái. 500, 300, 200, 100.
Chết rồi, đi thẻ thấy chưa? Đi thẻ. Yeah, địt này thấy chưa, tôi bảo rồi, mẹ cứ vào mà đánh đi sợ đèo thì Tôi một người hy sinh rồi. tôi đam to mà. Thì giờ ông đưa tôi mấy cái da rắn đấy đấy. Cái da cẩn thận đấy. Cái gì? Để tôi chế cái Cái mũ gì? Thế đưa tôi chế đó, đưa tôi chế. Đi. Đây đây. Có mỗi 2 cái à? Mỗi mùa được có 1 cái. 2 cái thôi à? 2 cái thì như đéo đủ hay sao ấy? 2 cái là đủ. 2 cái là đủ làm được. Đủ không? Đủ. Phải có miếng cá to ăn ngon vãi lìn. Cá này nấu ấy đi, nấu ấy á, nấu súp cá ăn được ấy hơn. Đừng nấu linh tinh này. Mày tuột đã. Nấu cái gì để đưa mày tuột á anh? Này thế ông chế là cái mũ kia thì vứt cái áo. Có ông nào có áo mưa không thì đưa đây để tôi còn đi. Ông nào chế Để tôi về tôi chế. À tôi có cái cả mắt của con ấy này. Mắt của con Tiger Shark này. Được hồi 60 máu mẹ 75 no. Vãi đái vậy. Con nó làm được cái gì không ta? Để em để xem nó làm được cái gì không. Cái mắt đấy là làm cái ống nhòm đấy. Để về xem nó. Mắt này không bị thối. cày thế nhở? Chết rồi về hồi thôi sao đâu. Hồi sinh ngay gần nhà. Anh em lại cứ sợ bảo vào đấm đi đam tới to sợ đéo ơi. Nhưng mà tao ấy Con này nó cắn lan. Nó đấm lan. Wendy vào phát đeo con giáp cắn cái nghẹo mẹ. Phải chuẩn bị giáp đàng hoàng chứ. ra thế rồi nó đập cho 2 phát nước ra luôn. Chạy ra ngoài làm phải có gỗ chứ chuẩn bị. Mất hết đồ, thôi chạy về chế cái đồ này. Đèo. Để xem nào. Tôi làm cái mũ trước đã. Em tí nghèo. Về đây, bà già đi về đây. Gặp đội máu chiến đấm 2 con boss. Đội này nó khác hiểu không? Kia nó khác. Đội này nào là mẹ lực sĩ với cả mẹ lữ chiến binh. Cần hết. Cái ô ở phần đéo nào nhỉ? Ở survival đúng không? Survival. Cái mũ ấy. Survival. Survival à? Cái xác ấy này không nấu đi. Để nó phí ra. Để tôi phá ở người 3 này nhá. Hello. Đưa tổ nhện về em cầm nha. Hình như có cá sấu hay sao nhá? Cá sấu. Chạy ra đi không nó ướt hết cả bầy mình ấy. Chạy ra ngoài ông ơi. Không, Đóng cửa vào nhá, ra ngoài xong đóng cửa vào nhá. Ra đấm luôn này. Nhưng mà tôi sắp chết mẹ rồi. Con mẹ nó đến đúng cái lúc này tôi còn chưa chế được giáp đây. Tôi chưa có. Tôi chưa có máu không ạ. Lấy cái xác, lấy cái súp cá mập ăn cái. Lấy cái súp cá mập ăn. Em hoàn thành kỹ thuật đấy nhá. Đây này, súp cá này nấu ngon lắm. Súp cá này được 40 máu nữa. Nhanh đi ra chiến đấu nào, anh em ơi, đi ra chiến đấu đi. Bao giờ thì cố gắng tăng cấp được. Ngồi xuống. Ê, Địt mà đánh bạn tao, nhờn với tao rồi. Nhờn với tao mày. từ đồng thế, tăng cấp quan điểm. Nhờn với tao mày. Nhờn với chúng tôi à? Nhờn với chúng tôi à? Mẹ xử đẹp từng con một. Nhờn với chúng tôi à? Vừa ra khổ ấy lên. Nhờn với chúng tôi à? Bà già. Mày cắn bà già. Bà già. Con cua này. Mẹ mày. Bà già lấy cái gì à? Lấy mấy cái răng này mà chế cái bẫy ở nhà ấy. Cái bẫy kiểu ấy ở nhà ấy. Về làm hồi máu cái. Cua với cái gì ấy nhở? Em hết tinh thần rồi, ai làm thì cưới đá cho em đi. Em hết tinh thần rồi, hết tinh thần sạch rồi. Thế thì đi kiếm hoa nhặt thế nhưng Quả ấy đâu? làm gì còn chuối đâu. Quả bóng đâu, lại quăng quật lúc nó lại đầy mà. Không thể làm tạm mũ nhện này. Tạm vậy. Anh em ơi cứu em ơi, đuổi em anh em ơi. Đâu. Hôm nay đéo gì đánh xong mẹ rồi vẫn còn cứu em với, khổ vãi lìn. Em chết. Đi trên góc này. Em chết rồi.
Tội vãi lìn. Hết băng rồi à? Đâu rồi? Đâu rồi? Rồi, cái đánh nứt. Rồi, lấy đi. Ở kia đứng lại. Chạy về hướng mình ấy. Thịt nhỉ, máu nhỉ. Rồi mẹ, cứ chạy thế này thì đéo ai mà đánh được. Rồi ok. Đó. Mẹ, cay chê nhờ. Đéo còn có thời gian để có chị ra. Đưa em chứng nhận, đưa em chứng nhận. Đây. Đội khát máu vãi lìn ra. Trong vòng 2 ngày mẹ 2 con boss hy sinh. Đấm như con luôn. Hơi gắt. Mấy thanh niên cứ phải sợ đấm thất lực vào. Quất gang đấm đau lắm. May mà vẫn còn ít meatball trong người chứ không đéo đấm được đâu. Vừa chết xong thử gái phải có một cay vãi ra. Trên lại gì đâu. Cứ để lâu đấm nhau nhiều là nó khắc lên mà. Con sẽ cân mà Đông Châu. Còn ai không nhỉ? Này, ở đây cho mấy thanh niên mẹ đồ ấy này. Mẹ tôi đéo cần nữa thì mẹ giờ tôi đội này. Đánh lên. Đưa kéo đây. Đâu, đâu gì Địt nè. Đội mũ tu trưởng rồi. Giờ hãy gọi anh tù trưởng Quốc Giang. Giờ ấy gọi tôi là tù trưởng. Mũ bo đoi. Tôi xem cái ấy này chế được cái gì không? Cái mắt này này. mũ là mạnh nhất game rồi đấy. Mỗi mùa được một cái mà giống cái mũ ô ấy. Cái mũ ô cũng thế mà. Mũ đấy thì nó chỉ ấy thôi, nó chỉ không bị ướt thôi chứ Không ướt đi. Không bị ướt, không bị nóng. Không bị nóng, chống nóng vãi cứt luôn. Thôi cứ để anh đội nó, để anh đi thăm nhé. Ui, quả súp mẹ cá ngon vãi. Con cá to đùng. Cá thì bà già. Có cái mũ não này. Brain of Joe. Hay là tôi nhặt cái não này về chế được. Tôi chế quả chiến thuyền, chiến hạm để đi du lịch đây. Ngon, đội cái mũ này buổi chiều không bị tầng của não. Ngon. Tìm kia nào khách anh. Rồi cứ bình tĩnh. Kia nữa. Tôi phải đi tìm mật ong về đã. Nhưng mà đéo biết là cái chế kiểu gì nhỉ? Cái mắt này không biết là để làm gì. Cái mắt để chế ống nhom. Eye of Tiger Shark. Bảo ơi, chế cho cái ba lô xịn nào. 17 cái chết nhẹ. Thế là phải có cả miếng thịt nhỏ ở đây này. Mày ba lô mày đâu? Ba lô đẻo. Địt mẹ này còn thế. Hết mẹ nó cỏ rồi. Xem nào cỏ đâu. Có những dương này. Đầy đấy. Ông nào đang học tiếng Anh đấy? Tôi. Địt mẹ ổn thế. Đi. Đỡ chưa? To vậy cứt chả đỡ tí nào mà. Đỡ chưa? Rồi. Đấy. Wheel Breaker. Cable này. Eye of Satan. Ai đi là lấy thịt trong đây nha. Đây còn rất là nhiều thịt. Ý, đêm đéo tụi. Con này đeo thiếu này đêm đéo tụi nhá. Shark. Thì 20 cuộn để đi tiếp nào. Này đi đéo vào sở cái não về. Đội cái mũ gì mà kinh vậy? Mũ ấy, mũ phép tập gì? À cái mũ Mũ tăng não mà. Chơi nhện đấy gì? Tinh thần thấp rồi. Thế thì con này bá đạo vãi luôn rồi. Ok, ra như thế là ngon nhỉ? Ngon cái gì đâu mà. Hết máu ăn mẹ rén nhẹ luôn. Nói chung là con này ngon. Thế là được vãi loèn chứ chả chơi đâu. Sim Glass. Phan cho chị lên cấp cao cao thì đã. Quên.
Ok ông đớp dễ nhận chay à? Táp thuyền à? Ông lấy cái lý do ông nấu cho nó nhẹ nhiều. À đây. Ông đớp đến Chai. Việt Nam. Chai rỗng. Ở nhà còn chai rỗng không? Thừa không? Có một À đây. Nên dùng cho nó đỡ phí, đỡ phải chế cái mới. À mà thôi mình cũng chế cái mới đi cho nó mở công thức. Rồi nó làm giá keo là Mẹ hai cục đá bây giờ. Mẹ áo cùi vậy đấy. Nọ có ông mở được cả cái bếp đỏ đẹp vãi cứt. Chết mẹ cho rồi, lại đi đốt rừng đây, em đi đốt rừng. Cánh quạt đâu để chế thử cái cánh quạt xem nào. Chưa có làm. Tôi chế luôn cánh quạt nhá. Cái này có cánh quạt vĩnh viễn đúng không? Cánh quạt đấy nó phải có bánh răng thì nó mới dùng được. Đéo đâu, cần gì bánh răng đâu. Nhưng mà muốn nó hồi ấy, nó phải có bánh răng. Có cái ấy này. Ống nhòm này, đấy, bố đời không? nhòm anh đi đi. Tao đi thử. Ống nhòm này dùng như thế nào đấy? Cực phải. Thôi chị gái lên cấp cho đời gian. Ông phải đi ra biển. Ông ở nhà ông chế cái thuyền đấy nhá, tôi đi mất rồi. Cái này sửa kiểu gì nhỉ? Cái đây tôi làm được cái cánh rồi, cánh quạt rồi nhưng mà Thì ông lắp lên thuyền chạy thôi. làm nào để sửa? Đấy, phải có cái bánh răng. Tôi vừa bảo. À bánh răng để búp vào để sửa thôi đúng không? Để nó cứ thế là ném vào là sửa được đúng không? Đúng rồi. Cứ kiểu độ bền ấy là mình búp vào. Được rồi, thế rồi, hiểu. Đấy, Còn cái phải, Magic Seal này cũng chưa hiểu này. Cái đấy ngày trước tôi nhớ ấy, Thực chơi cả ngày được nhỉ, đang vui mà đang cuốn. Cái kim tiêm chế kiểu gì nhỉ? 8 rốt, 8 rốt, một cái kim chích. Ok. Với lại một cái đéo gì, một khúc gỗ thì phải. Ôi mẹ, nọc ong À. nó đâu hết rồi. Đây, tránh nha, tao làm cho. Nọc ong đâu hết rồi. Đây, bình tĩnh làm gì mà nhặng cả lên. Tiêu thạch đây này. Ngọc ong đây. Tao chế tao mở công thức fan. Đấy, tiêu thạch đây, mở công thức đi. Tiêu thạch ra đi. Như chiêu nhé. Mày có hay đi ra ngoài không Hiếu? Tôi cho mày một cái ống nhòm này. Có mà. Nhắm nhà nhá. Đấy, nhắm đấy. Còn thừa ấy ném nọc ong tao đấy. Từ từ tao đang làm. Thừa nọc ong ném đấy. Nó vùng nào đây? Survival ấy. Cái dây thừng ấy. Này tí tiện lấy cả đồ chống độc với luôn nữa. Đồ thối đâu? Đồ thối mày kiếm lấy dài lấy. Ai lấy cho mày. Đồ vứt hoa ở đây mất mẹ đồ thối. 8 đồ thối à? Alo ạ. Vâng chị Hiền à. Này giả cho mày nọ ông này. Vô lợn me cái này. Thì đấy em chụp cho chị rồi mà. Thì chị Cái ống nhòm này dùng như nào đây? Tạm chả biết, cứ ra mà mày mò mà dùng được 5 lần thôi. Vâng, ok, để em bảo luôn. Chứ là để mở map á. Dạ vâng. Vâng, đây em làm luôn. Dạ vâng. Anh nhầm nhà nha, tôi lại đi đây. Đi. Biến đi.
Không, anh đi rồi đấy, anh đi rồi đấy. Anh đi anh rảnh chút hết cái que cây que về. Cái que à? Thiếu que à? Thiếu que à? Vâng. Ok. Cho mấy cái con kia Tình hình nào cũng hết ấy mất rồi, hết flin rồi. Chắc là phải làm cái cuốc chim bằng vàng thôi. Giờ sử dụng công cụ tiết kiệm thôi. thì ông nào xây 2 ổ nhện cùng lúc này tí ổ nhện 3 phát đấy. Để nó xa ra đánh nhau chết đấy. Hello. Làm cái sửa thuyền đã. Rất là học tiếng Anh. Đi không? Chưa đến lúc em cần sử dụng sách cho lắm. Buổi khuya mà tinh thần nó vẫn tăng. Đây tối tinh thần không thế may quá. Hợp với mình quá. Mưa thì lại đừng mưa rắn. Chuối đá làm sao anh chuột? Này mất máu cứ ra Phải có đá. Sứa được này, sứa Cho tăng. cây 2 cây mẹ một quả chuối với lại đá vào. Mẹ ông nhảy mẹ mất cái thuyền sò của mình rồi. Ông nhớ không? Đấy. Đấy, Thôi làm cái khác không vậy. phải của mình mà ông nhận được. Tài thật đấy. Làm mẹ bằng cái lam này cũng được này, ngon này. Thôi đợi ngày mai sang đây sang đảo bên kia thăm. Limestone. Đợi mai sang đảo bên kia thăm lợn. Đội mũ lên cho đỡ ướt. Đã băng hả? Ôi hết băng rồi. Trồng cây lấy khoai tây cũng được. Con này lúc nào cũng đầy. Căng. Có cả mũ đéo gì đây. 6 tấm ván là 24 khúc đúng không? Đây em có 2 tấm ván này. Thế cho Có cái áo Summer Fresh này. Cái như áo mùa hè này. áo mùa hè Tăng đấy. độ mát mẻ hay sao này. Tăng độ mát mẻ đấy. Mặc cái áo đấy. Tránh nóng này. Tối quá. À được rồi, thì tôi sẽ ở loanh quanh nhà tôi xem có mỏ dầu rồi anh em mình chế làm cái xưởng đóng tàu anh em ạ. Bà Giá ơi. Đâu rồi? Đi này. Để đi. Để đây nha. Tôi chế hẳn cái chiến hạm riêng của tôi, đéo cần. Tôi đi xét lại cái gương của tôi khác. Có rắn rồi. Cá sấu á. Rắn. Ở đâu? Rắn anh, nó ra. Mẹ tôi nhận 66 rồi nhỉ. Để đấy chả thừa đâu. Câu cá cũng hết thôi. Đi thôi. Các ba anh em đi thôi. Để anh em lại làm việc. Để biến nó sập quay ra Này, ngoài. cho chuối này. Đấy, chuối đấy. Chuối anh cứ cầm. Không có đá đâu mà lại. Cái đéo đấy. Cá sấu à? Ba. Chuối gì vậy? Đéo thì đâu biết tiếng gì.
để làm nốt cái thuyền đã. Điều mẹ. À, cho anh 2 cái tấm ván kia đi. Để em dương này. Ui mẹ não lúc nào cũng đầy căng. 3 cái dây thừng. Hết mẹ nó. Ai cắt tôi anh em ơi. Cắt số đến bờ. Không lên à? Chạy à? Nhìn mình chạy chứ. Rồi, vào đây. Đánh nhau. Giờ cái tấu cho nó cũng sợ. Cái 2 con boss thì đã chết hết. Cắt số đến tôi chạy anh em ạ. Kéo vào. Đúng rồi kìa, kéo vào. Vào đây. Chạy à? Ra lấy luôn đồ. Này còn khúc xương này. Lấy thêm phân này không? Phân nữa không? Não này tôi không phanh rồi. À đúng quá. Tôi vật đánh. Đây anh em ơi. Kiếm được cái buồm của con đoi đoi đánh sướng, đi sướng vậy đấy. À đây rồi, có anh ngựa rồi, ngay gần nhà đi rồi. Đấy ra chế đi, tôi phải giết thế ở ngay cái đảo gần đảo bên kia đúng không? Còn ngay gần nhà luôn. Tôi vừa xử lý xong một đống nữa ở bên đấy, không biết đang bảo không biết bao giờ nó được. Bên kia luôn. Phải không? Phải chăm chỉ đi giết cái con ấy cơ, phải chăm chỉ đi giết cái con mấy con sứa vào thì nó mới ra. Đi tàn sát mất công nhiều lên một tí thì nó mới ra được. Còn không đánh con sứa nào nó không ra đâu. Tôi phải giết đến 20. Nó khôn quá, thì mẹ có một con lẻ lẻ mà nó lại chạy gần 2 con kia rồi. Nó có hội đồng. Ôi mẹ bựa nhỉ. Tôi giết cái bọn sứa ấy, ở đây có một con. Mà tôi giết ở cái chỗ mà cái đảo bên kia chục con mà lại spam ra bên đấy, lại đéo ra spam ra bên cái chỗ bọn đấy. Hay là do là mình ở đâu thì nó spam gần ra đấy Không nhỉ? biết. Rồi đệt mẹ mưa to quá. Nào đấy là cái thuyền của nó nhỉ? Địt mẹ nó bắn vãi lồn quá. Rồi được một cái kia rồi. Còn 2 con nữa. Đấm nốt con kia nữa là dễ thôi. Con kia thì dễ đấm hơn. Một con thì dễ đấm, nhưng 2 con thì đấm hơi khó. Làm cái kia đi anh em ơi. Có kia mang về trên tủ lạnh đâu không ạ? Không những phải làm tủ lạnh mà phải làm nhiều thứ khác. Mỗi thằng đấm một con. Mình có cần tổ nhện nữa không nhỉ? Chắc đéo cần đâu. Có thì cứ cầm về. Ở đây nhiều tổ nhện 3 lắm nhưng mà khó lấy lắm, nó đông quá. Đi mẹ hết giáo. Xong nha. Xong rồi. Rồi, ăn cướp Thịt mẹ. rồi. Được khoảng 5-6 cái kia. Tha hồ mà làm. Được khoảng 2 tủ lạnh. Mưa to quá làm nào giảm não bây giờ. Không cần lửa. Từ từ để em tính đã. Thịt mẹ nó chạy sang tận bên này đấy cả đài. 2 cái kia là được 1 máy bắn tuyết, vậy là phải cần 3 cái kia là 3 máy bắn tuyết rồi. Là phải 6. Làm gì mà 5 thế, từ từ farm từ từ thôi, cầm một cái là được rồi, xây gom lại với nhau đi. Cần cái tủ lạnh trước, làm 2 cái tủ lạnh trước đi. Một cái không cần 2 đâu. Ô nào để cho nó khô nhỉ? Ướt quá à? Đứng về gần nhà ấy. Mặc cái áo ấy vào. Mặc cái áo chống mưa vào. Áo rắn này, làm cái áo rắn này. Nhà nào có cái áo chống mưa nào? Áo rắn này, tự làm mà mở công thức ra. Tí nữa về làm. Dễ mà, cần một cái xương thôi. 2 cái xương. Ở nhà có cái xác đây. Cuốc cái xác ra, lấy búa đập ra là có xương. 2 da rắn với lại 2 cái dây thừng.
là cái dây gai. Quanh rắn. Anh rắn đâu hết rồi? Đấy. Địt mẹ, chưa mở bắt tót rồi. Đi về đã. Rớt quá tụt não quá rồi. Chưa mở bắt tót rồi. À, Con đĩ này bóp giá nhất là lúc mà nó bị teo nhỏ lại. Con mất dậy. Mũ ong này, À thế. mũ ong này. Của ông cất vào khu công cụ đi anh. Không phải cái công cụ mà sao nghe cứ bắt đầu lên trên đất à. Có đèn rồi. À đây kia này. Ném ở nhà cho mà làm tủ lạnh. Anh làm một cái cho nó. ba rồi. Người ấy là lựa chọn. Tôi làm cái thuyền bố đời đã. Bảo làm cho ta cái. Mẹ tự làm chứ. Làm khó vậy cứt ra. Bắt tao làm cho mày. Tao làm mãi cho tao còn chưa xong. Nó cần những kìa. Vào phần thuyền này, mày thích cái nào? Có mấy cái này. Tao đang làm cái Nếu mà chạy đi thì làm cái thuyền chiến là đi nhanh nhất rồi. Được, về làm cái thành chiến. chiến là cái nào? Tôi thấy mỗi cái thuyền Nam Store. Cái thuyền vỏ sò ấy. Tôi đang làm cái thuyền, tôi đang làm hẳn thuyền đấy đấy, thuyền đá vôi cơ. Thuyền đá vôi được nhưng mà đi chậm. Follow me. Đi chậm á? Được cái trâu. Thuyền vỏ sò là nó chống được cả sóng đánh. Ví dụ ông bị hai con sóng nó đập vào thuyền một phát thì là nó sẽ con vỡ. thuyền này trong vòng 5 giây là nó sẽ có thể chịu được liên tục luôn. Nhưng mà trong vòng 5 giây Tôi nhặt nhiều hết sò thì lại về. tính lại bắt đầu từ đầu. Tôi nhặt 80 cái sò về. Sạch. Thế thì làm thuyền kia vậy. Nhưng mà... Nhà làm gì vậy? Nấu meatball cho xin vài cái nào. Trong gương đầy luôn, 12, mấy cái. Để về Thôi bao giờ đi cắt nhiễm đây. cuối cùng nhà đâu ai trông kiểu đi về hết. Cần đéo trông. Có gì đâu mà trông. Về đi hết, đi sạch. Rồi tinh thần thấp thêu. Carbobot này, what the fuck? Carbobot nhìn bố đời đấy. Nhìn bố đời hơn là cái sò ấy, cái sò nhìn cùi vậy đấy. Có con nòng ong đâu rồi. Hết tộc mong hay sao ấy. Cất bớt đồ đi để mà đi này. Tụt não quá, lại phải tìm mấy anh nhện thôi. Khổ thân.
Gửi Discord với ID team tôi. Discord ở trong phần ấy đấy, trong phần mô tả ấy. Nhổ cái này ra đã. Đấy, bố đời chưa? Có cả đèn luôn. Giải ơi. Con này thì đâu cần Steam đâu, cứ vào room tìm là được mà, tìm tên là được mà. Đi lên trên này xem nào. Chưa tìm được chỗ lưới lửa. Khu lưới lửa đấy thì làm nào để vào nhỉ? Cứ thế bấm vào là nó vào đúng không? Ông tìm đi, xong rồi anh em mình vào đấy làm tí sừng rồng mang ra trồng. Đây, tìm nào. Còn chưa biết dùng cái ống nhòm kiểu gì đây này. Mở map thôi đúng không? Đúng rồi, ông chỉ việc đi ra tìm thôi là được. Đứng vào chỗ giữa bóng đen xong bấm một phát là nó sẽ mở vòng tròn đúng không? Đúng rồi. 2 giây 182 nhanh. Tiêm mũ lấy đồ ăn cho con mày rồi nha. Không phải hai nanh hai xương. Rồi. Hai khúc xương, xương hình như cũng còn đấy. Còn một cái. Ở gần nhà chả có cái xác đấy, vỗ cái đấy ra. À đây có một cái ấy nữa này. Có một cái Doom Brena nữa này. Một cái ô ấy, mũ ô ấy. Ngon. Ngon vậy đái luôn. Làm kim chỉ mà khâu vào thôi. 61% này này. Ở trên biển đúng không? Vậy tôi đang đi nhặt cái đấy thì ông có, thì ông lại tìm được là số đỏ vãi lim. Cái là hết rồi đấy, cái là hết đồ ngon ở trên biển rồi đấy. Trên biển ngoài cái gì nhỉ? Ngoài cái quả bóng mà cái bà già mà tìm được ấy, mấy cái mũ đấy là hết rồi, là ngon nhất rồi. Tìm được. Là ra có ra khỏi nhà đéo đâu. Ui ôi, chạy thôi. Con mẹ. Các bạn đi khát máu Adit mẹ. quá. Adit mẹ. Sao lại tối à? Hỏi như đùa nhỉ. Sao lại tối? Đang nhòm, đang ống nhòm. Mẹ vãi cả cứt, đang nhòm. Đệt mẹ điên thế. Cái ăn không ấm nữa. Vãi cả cứt. Thì tối rồi Charlie nó ra nó tát cho. Chết thì tối chứ. Tối qua ai chơi vậy? Chả thấy anh dép chat. Qua bị mất điện mà. Qua mất điện mà. Cả lũ ao ra hết thì có thằng nào ở lại đâu. Đang nhòm đậu xanh. Bảo sao bảo cái ống nhòm này sao mà nhìn nó cứ đen xì thì mình không gỡ được đèn ra à. Tự nhiên thấy tèo phát. Ôi mẹ đéo là đấm phát chết luôn nhỉ. Con roll back làm gì về vừa nhặt được cái ống nhòm xong, à vừa nhặt được cái mũ xong tội chó gì phải. Rồi bay về được. Sao không có thông báo stream nhỉ? Thì anh em bật chuông chưa? Ấn vào cái nút chuông ấy. Đi ngủ. Không còn tí lọc ong rồi nhỉ? Ủa. Hết rồi, đi tìm ấy thôi. Cái thuyền Đi tìm ong thợ thôi. Tôi đi tìm lọc ong cơ. Tôi vẫn đang trên đường tìm lọc ong đây này. À tìm ong thợ đây này. Đến được cái đảo nhìn có vẻ có ong đấy mà mẹ vừa xuống nhòm cái đéo mẹ. Đấm mới bụp phát. Làm cái áo rắn mà nó đỡ bị mưa phát. Áo rắn với mũ rắn là không bị ướt mà. Thoải mái. Áo rắn mũ rắn là ngon luôn, khỏi phải sợ ấy. Còn khô luôn ấy. Nhưng mà bị ướt còn khô luôn. Sóng tạt còn khô cái luôn. thịt này. Ngon. Nhặt được tìm được cái con đô đô ấy là tìm được cái con hải âu ấy là farm ong dễ lắm. Cứ cho ong nó đốt con đấy mình chả phải ấy.
Con Hải Âu là con nào? Con Hải Âu ấy. Con mẹ người vẫn mặc cái áo phao này. Bị đấm chết nhưng mà người vẫn mặc cái áo phao. Áo cứu sinh kìa, phao cứu sinh kìa. Nhưng mà bị đấm chết thì đâu phải bị đắm tàu. Đi mẹ lại cả cứt. Đáng thì nhòm bảo ra cái ống nhòm này nhòm xong nó cứ đen xì thế này à. Mẹ, mãi sau bị đấm thì mới biết là mẹ chắc ly nó đấm. À, mẹ con đĩ này. Thiếu than quá. Ôi ôi cái bè này sắp hỏng mẹ rồi. Đéo ổn rồi. Đéo biết có lên kịp được không. Bà già báo trước bà già tách ta biển lớn nhá. Mà ra gắt vậy. Đét, vừa thấy cái này điêu vãi cứt lác hình ạ. Vừa thấy 2 tổ ong ở đây xong rồi chạy ra thì đéo. À mà mình đâu có đồ gì thì mình chết thì mình vào trong ấy thôi. Đéo lo. Mình có áo phao mà. Đây này, ở đây vẫn còn vàng còn viết này, sao anh em không sang khai thác? Đầy vàng ấy thầy. Vàng vẫn còn ở nhà mà, vẫn nhiều thì bảo không khai thác nữa. Để thời gian khai thác cái khác. Cái ổ ong đấy tôi vừa phang sập xong. Đi mẹ hy vọng là kịp. Đừng có vỡ ở đây. 7. Liệu có kịp không? 6. Đi mẹ. Đéo kịp rồi. Nhà đây đéo kịp rồi. 5. Đi Đéo bao giờ kịp luôn, xa như thế thì đéo bao giờ kịp luôn. Kịp. Với bạn luôn. 4. Thì mẹ thế này chắc là chỉ có lướt sóng đi thôi. Lướt sóng chắc là kịp. Lướt sóng kịp. 3. Đi theo lớn. Đừng bảo chết dưới đường nhá. 2. Đi theo. Không nhưng mà tôi có phao nó chết đảo gần nhất mà, nó vào cái đảo gần nhất mà. 1. Đi nhà. Hết giờ. Nhảy lên. Vừa đúng lúc á. Mất thuyền. Đéo mất. Đéo mất cơ. Ông thử nhảy lên nữa xem có mất không? Đi đéo ngu. Để nhảy lên cái là mất thuyền thì lại chết ngay trước bờ đó. Đúng xui trẻ con ăn cứt. Đéo có được. Ai bảo gì? Trứng các anh để hết đi đất nha để nó khối để mình làm thuốc nổ. Boss. Chuột ơi. Đổi một cái mũ của tôi đổi cho ông cái kim tiêm. Tôi có cái mũ mà, tôi 2 mũ mà. Đây tôi đổi cho ông cái kim tiêm. Chơi toàn cận kề với cái chết thôi. Tôi có cả cái áo Fred cơ không ạ? Áo mát đi, nó tăng não không ạ? Có cả quả coconut này. Ai địt mẹ. Lại chết rồi. Dừa Dũng chết à? Ôi trời ơi. Không phải không ạ? Không phải. Chết bài coconut mà không phải. Đốt quả bom đi xong nó nổ xong nó cháy mẹ luôn cả đồ với cả cứt. Đốt xong đéo biết ném thì cầm trên tay nó nổ. Đéo ai biết là nó ấy, tôi tưởng là phải cần lửa thì mới đốt được chứ nhở, thì mẹ ấn sử dụng phát nó đốt luôn ạ, mấy cứt. Tuần trước là ông không biết thì ông không sử dụng đúng không? Không thế ông thế nên phải ấn sử dụng cho nên nó cháy luôn ạ. Đi mẹ vãi cả cứt. Em coi stream em cười đéo chịu được. Vãi cả đái mẹ. Chọi như chọi cái đồ chơi của em á. Tao biết rồi nhưng mà tưởng là cất và ấn cái nút chuột phải ấy, chứ nó cất mẹ vào trong dương ạ. Đéo tìm thấy đâu mà nhổ ra, vãi cứt. Thế là nó nổ bùm phát. Đi tại sao lại vẫn chết thế này? À đây về nào rồi. Chán đeo chịu được. Đang định bảo là ném ra đấy để cho nó sập cái cây dừa xuống, mình lấy thêm gỗ. Đằng nào thì nó cũng đang đầy dương.
Đốt nổ đi. Ấn phát bảo là để ném nó ra, đéo hiểu sao ấn phát tọt mẹ vào trong dương. Ủa, luôn bắn lúc này mày. Còn lúc rồi. Lúc ấy là chiều mà đúng không? Tôi về đến đây rồi cơ mà. Ôi cây cối nhà mình nó heo queo hoặc quắt kìa. Khổ vậy. Đây, chấm đường phát đi cho nó thẳng. Lần này đi lại thì chắc chắn là sẽ không bị kiểu cận kề cái chết nữa. Chết ngu vậy. Đéo thể hiểu. Chẳng có ai không gỗ, nhà gỗ rồi. Gỗ chặt tí được mà. Nó hơi tốn ấy, hơi tốn đồ chặt. Ôi, đi chặt gỗ không? Kể ra mà có con ấy vừa nãy nhờ nó chặt cho được ấy. Con cá mập á? Cá mập ấy. Con cá mập nó nhảy một phát là tung hết, là nó chạy qua. Nó chạy là được mà, nó giống con gấu ấy. Chạy phịch. Giống con gấu ấy. Là cuối mùa là nó spam lại không nhỉ? Không, có một con thôi, mỗi mùa là một con thôi. Đợi mùa hè con nữa, mùa hè con khác. Hình như mùa hè không có con gì hết đấy. Có mà. Mùa nào cũng có boss mùa mà. Mùa xuân chẳng qua là cái mùa thu chẳng qua là đầu game mà nó không cho boss thôi. Đầu mùa 1 là nó không cho thôi. Mùa thu này có con gì? Tôi chơi chưa bao giờ biết cái con boss mùa thu được con gì luôn ạ. Mùa thu thì ở map kia là con gấu đấy. Thế là map này chịu không chơi. Liệu có kịp không? Lần này kéo lại không may mắn như lần trước kiểu. 11 cơ, 11 là đến được. Và lần trước đến đây là còn 5 10. Lướt sóng nữa thì chắc là đến. Lướt sóng này. Lướt sóng là đến mà, lướt sóng là đến kịp mà. Đấy, còn 7 này. Thoải mái. Ném mẹ hết mấy quả coconut đi. Coconut. Không còn dương, hết dương rồi. Đang định đốt để phải chặt cây. Đây rồi, mẹ đáp được rồi, lần này đáp được rồi. Đéo phải lo đâu anh em ạ. Có cục vàng này, hài hước vậy. Mẹ tôi lấy giờ chặt 2 cây dừa, rụng 2 lần vào đầu. Lại đỏ thế chứ lị. Có mấy chỗ xương này, đấy farm xương luôn. Biết thế đáp mẹ ra chỗ này có xương này. Bà già sắp sửa bỏ đi rồi, để lại ông già. Mẹ bà già. Ở trên này đảo này nhiều đồng xu thế nhỉ? Có mũ cấp biển đấy không ạ? Nếu mà thế thì chắc chắn là đi loanh quanh thì có mũ cấp biển đấy. Nhiều đồng xu với đáy này. Mũ cấp biển là ấy chứ. Mũ cấp biển là điểm gì? Cấp biển là để chế cái máy ma thuật đấy. À ừ. Tưởng là cái mũ đấy phải chế được chứ. Nhiều vàng với đáy là cái đảo này nhiều vàng vậy. Có nhiều đồng vàng với đáy này, nhặt hết. À đây có mũ cấp biển thật, đây. Tôi bảo ông rồi là có mũ cấp biển mà đi. Cộng sanity với lại water poor. Đéo ăn thua, đéo bằng. Đúng rồi, người ta nấu mãi cho ăn rồi mẹ. Thạch đâu nhỉ? Ở nhà còn tiêu thạch không nhỉ? Hết rồi sao? Tôi đi khai thác. Tôi có đào tiêu thạch đâu, đầu game là tôi toàn đào vàng thôi.
Cái đảo nhiều vàng ghê. Tròn xe luôn ạ, vãi cứt. Đảo đéo ấy, tròn xe luôn. Vứt thì có vứt đi. Đi biển đây. Ok, 3 tiêu thạch kia chắc là làm được mũi tiêu rồi. Rõ ràng lắc hình này, bây giờ tôi vẫn còn nhìn thấy hai cái tổ ong của ông kia, nhưng mà đi lên trên thì đéo còn cái gì. kinh tế toàn mấy trăm tỷ ta. Và ra đi với lại cây trẻ lại không sống được. Giờ đi thăm gì anh em? Sao anh ơi, cái này nó tự sáng hả? Tí thì chết. Giờ đi thăm gỗ chứ, con này đi thăm gỗ à? Cho một slot chuột ơi. Thôi lag lắm anh em ạ. 4 người chơi thôi, 5 người vào nó lại lag. Tại khi nào ấy nó ngon ngon thì vào. Ông Đông ơi, ông Đông. Ơi, Áo bên này làm sò. bên nào? Không có ông đang ở. Tôi có 6 cái tôi chăn hết rồi, có 6 cái rồi. Tôi có cái để đổi gôn chi build đây này. Đổi gôn đây này. Cho con bạch tuộc của lìn này. Cái Vododon này, bốc bê này. Fishing rod mình chả dùng đến. Nhiều đồ quá à. Về nhớ mẹ tôi là ở nhà tôi thăm. Có gì mà làm gì cơ. Tôi đi đường ngắm hết cái ống nhòm mới đi mở map. Ồ, thần đánh lợn vai đéo làm gì vì bọn ong nó đốt. Ui, dài vậy đấy. Ở đây ong đây rồi. Mẹ, một vườn ong luôn này. Ngắm đúng chỗ vãi cứt. Đấy, một đường luôn này mẹ. Nhiều ong vãi cứt thì đúng mục đích mẹ luôn. Đâu tí thiếu lên, đợi tí em cho đi hết luôn. Người ta sang bên này tao ngắm bên này xem nào. Ôi đèo vàng này. Tôi có nhiều ấy lắm rồi. Ngắm ạ. Ngắm. À, chỗ này là cái máy máy ấy, cái máy Rồi anh lấy đà. Lấy đà hơi khét đấy. chỗ này là cái máy ấy thôi, cái máy xèng xèng thôi. Anh em có ra cờ bạc tí không? Này ông có về mà lấy mũi tên không? Máy đánh bạc. Hả? Lấy cái gì? Lấy mũi tên này, xong rồi này. Mũi tên gì? Tiêm ấy. À. Tiêm. Có. Tí về. Tôi cho Nhưng mà rất tiếc là chỉ có 16 ấy thôi. 16 cái đồ thối thôi, chứ không có nhiều. 3 đồ túi này. 3 đồ thối đùa sao được, mỗi lần 8 cái cơ mà. Một cái này. Đéo đủ. Anh em chịu khó nhặt hoa nhặt thiếc rồi vứt ở nhà ấy thì mới được. Ngắm. Đây là tôi vứt hai sắm bông hỏa nhà nhá. Úi mẹ. Đây tôi nhặt lòng ong về đây. Ngon phết đây. Nó cũng còn 3 cái mà.
Cái trên này mở nốt. Còn một phát cuối cùng. À nhưng mà hết rồi sao nhỉ? Hết mẹ rồi, mở nhóm 5 lần. Ở nhà còn cái Hiếu dùng chưa? Đấy thì mở map lốt đi. Tao mở như này rồi, mở những cái khu nào mà nó đen nhiều ấy. Những cái chỗ nào mà vùng đen nó rộng ấy thì mở. Tao câu ít cá đó. Có cá đéo đâu rồi nhỉ? Có cá đi đâu hết nhỉ? Thôi lại cho bà già này, cho bà già mũi tiêm này. Bà già ít máu quá. Bà già còn bao nhiêu, trên bao nhiêu? Một lần là đủ rồi. Một lần. Ông nạ một lần thôi đúng không? Đấy. Tưởng là cũng để xem có thịt tôi câu cá về. Rồi tôi cho bà già cái mũi tiêm này. Đây. Đấy. Rồi. Lấy mình thấy có súng cao su mà ông nào cất đi đâu hết rồi. Cái súng cao su cơ. Mấy đái vậy. Đây, súng cao su này. Súng bắn spear đó, anh chuột này đó. Đâu rồi mấy con quạ củng đâu rồi, bắn cho lòi mõm. Láo nhau à. Thịt thối mang. Giết sữa tiếp. Quả đâu. Ui xổi rồi. Headshot luôn. Phải nói nhiều. Cá này nó cứ di chuyển liên tục nhỉ? Đây bà già ấy. Có tí nữa anh em tìm được gì nhỉ? Tìm được cái núi lửa thì đi thám hiểm nhé. Rồi, sẵn sàng rồi. Nói chung là giờ cũng khá ổn rồi. Nhưng mà anh em biết chơi thôi. Nhưng mà nói chung là nếu mà thêm mấy ông ấy vào thì cũng đéo ấy được. Ôn làm cái đéo gì kia? Đang làm món gì ấy? Để đấy em ăn. Đấy là món gì ấy? Nghe kinh khủng vậy. Sanity á, 33 Sanity. Cá này mình cứ đi qua là nó bị chạy mất. Ông phải có cái ấy cơ, Câu thì được. Đéo cần vớt. Tôi câu. Này mà già mà xem là tôi câu hết cá, hết cái cần này về. Còn một cục thịt to này. Lần này đi hơi bị bội thu anh em ạ. Nói chung là được nhiều đồ hiếm. Đây để ra đây. Đấy. Thì cho treo lên thôi. Đấy treo lên cho nó đỡ hỏng. Ấy sao lại treo thì quét vật làm gì vậy? Không biết ông nào treo rồi chứ. Em treo đấy. Về đã thấy kế rồi. Đó, treo thì thường thôi, đừng có treo thì quét vật lên. Chứ thì quái vật vẫn bị trừ máu mà. Thì quái vật chỉ có nấu meatball thôi. Ôi đang cần nó thối ông ơi. Đang cần nó thối để còn chế. Đấy, thôi lấy hoa đi. Có địt mẹ. Đây, rồi đây. Con cá sấu ở đâu này? Con điên này. Ui, tự nhiên lại mưa gió sấm chớp kinh vậy. Tích thối phải không? Tích thối đúng không? Đây. Cho con mình thối. Lấy đâu ra hai thịt nhỏ đó bây giờ nhỉ? Hóa ra là cái cành cây cũng nấu được thành đéo phải. Được cành cây nấu được thành meatball thì sẽ thành ba đạo quá. Cành cây này thành thịt nướng. Thịt xiên. Thịt xiên nướng. Thịt nhỏ với cành cây à? Ra cái gì đâu? Hai thịt nhỏ. Chuối này nhâm ơi. Không ra được gì. Lấy chuối vào đi. Thịt nhỏ là trứng đây. Rồi. Đây có trứng đây. Trứng với thịt nhỏ nên ra được cái gì nào? Mở map tiếp đây. Đây được thịt xiên đây. Ôi vậy đấy. Giờ chị Wendy ở nhà farm nhẹ thôi, farm thật là nhiều nhẹ lên để đổi hết sang trứng. Đổi hết sang trứng luôn, hết sang trứng đâu để nó thối. Đợi nó gần thối hãng đổi. Nó phí.
đổi hết sang trứng luôn, xong rồi để trứng nó thối để mình làm Gunpowder á. Lấy đâu ra? Cái này tiêu thạch hiếm lắm. Lấy đâu ra liter mà làm? Đâu. Lấy đâu ra tiêu thạch mà làm gunpowder? Chơi quá. Mẹ chơi hơi bị sang đấy mẹ. Đấy, Đánh boss thì cứ đấm nhau thôi. Map kia làm đã muốn ỉa ra quần, map này lấy đâu ra tiêu thạch mà đòi làm gunpowder? tiêu thành là cái gì? Là cái liter vàng vàng đấy. có vàng ấy. Đi đập thôi. Đập Thì có nhiều mà đập. lấy đâu ra, đang phải tiết kiệm mà còn làm tim tiêm nữa kìa. Không có đâu, hoang quá. Thế lại hơi chơi rồi. À Chơi thấy đảo đô đoi rồi, tôi sẽ ở đây tôi Có hai con nhặt canh đi. nó. Có một con mà mà. già nếu mà không làm gì thì ấy thì chế một cái chuông đi, làm cái chuông. Cái này anh em có đô đoi thì anh em bắt về. Chuông gì? Chuông Tôi xem cái chỗ này có vẻ như chỗ này an toàn nên là không sao đâu, cứ để nó định được. Chỗ này không có nhẹ nhủng gì đâu. Để ý là được. Tôi xem có cái gì tôi đánh nốt, đánh chết nó đi là ok. Làm ở đâu cũng được, rồi bờ biển hay là gì đấy. Thế hiểu sao con này 99. Chuông nó làm bể cá được này, phải có băng. Làm Bể cá Hà Nội á, ngon. Anh em cứ có bình cái Làm cái này à. Thôi lại ra đi này. em ở nhà em làm được thuyền cứu nạn của em rồi. Đây này, trong dương đầy ấy ra đây mà ông kia lại cứ sợ không có gạch à? Hay là không có vỏ sò đây, vỏ sò đầy thế này. Không có cho Hôm nay Có chim đến sớm đây. thế. Sớm gì đâu. Hôm qua nếu chơi được cay vậy đấy, hôm qua không chơi được. giờ cho ông Hải Ly vào đây ông chặt gỗ đúng này. Rơi gại. Thì mua đôi của mình rồi. Kể có gỗ ấy làm cái trồng nấm cũng được đấy. Nhưng mà không có gỗ. Gỗ sống ấy, ở đây có có một cây gỗ sống này này. Nhưng mà không biết là gây kiểu gì, gây gỗ sống kiểu gì. Tôi nhớ là có một cái bình thuốc để trồng gỗ sống đúng không? Mấy anh gặp mấy cái đá để mà thu hoạch con hà, mấy cục đá để mà có hà cho nó đập hết ra luôn. Có mà. Đấy, anh em Đi cũng đâu chuẩn bị đều đập hết sang mùa hè mà. à? Anh em cứ chạy long quăng đây à? Để mùa hè thì phải chế cái bếp ấy nhỉ? Bếp tự nhiệt à? Không có tuyết. À đúng rồi, anh em ăn mẹ hết rồi còn đâu nữa. Tan hết Đó. rồi. Cho vào lâu canh hết Tôi bảo rồi, không có ấy thì mình tạm một mùa mình sang đảo khác thôi, không cháy được đâu mà. Không ở đâu, không ở nhà đâu, phải Ở đi nhà luôn được đâu, phải đi thôi. Đấy, đồ đòi đây nhá. Để tôi cắm cái cờ vào đây đã. Đồ đòi. Đây có mấy cây tương rồng này. Đòi. Mẹ coi ở đây mà không ông nào chế được ra cái tủ lạnh à? Tủ lạnh 2 cái này. Thế mình bị lag à? Có thấy tủ lạnh đâu? Có 2 cái tủ lạnh mà. Lạnh hướng nào vậy? Anh ấy thì hình như là rollback lại, đúng rồi, rollback lại. Anh Đâu lấy ở mắc khác ơi, hai tụi đây là mắc khác. Đây khác, đây thì Đấy thế tôi chế. Hai tủ lạnh là xây rồi. Để cái tủ lạnh là được, cái đeo nhiều. Ông Hải Ly kìa, đấy ông Hải Ly đấy vừa nhắc xong mẹ. Đấy vào rồi. Bà đang đòi đi đây này. Bà già bà đang đòi đi này, vào đi cho bà già bà đòi đi thì phải khổ bà già bà tuẫn tiết quá rồi, bấn quá rồi, tìm chân trời mới. Ở đây mẹ mạng nhện đóng đầy. Mạng nhện về đóng. Để tôi về tôi ném cái mũ này cho mấy ông nhá. Đây ông này tôi. Cái mũ ô này. Ấy sẵn kim tiêm cho tôi đi. Đổi. Đây có kim tiêm sẵn rồi. Rồi vậy mấy anh ở đây em làm gunpowder mang về phụ này. Tại gunpowder thì thực tế là mình cũng khó chế được ít lắm mà nó đạm chả bao nhiêu. Đam là có 200 một cái thôi, đấm tay cho nhanh. Tôi đấm tay một phát
Làm gunpowder để làm pháo gắn lên thuyền. Ừ nhưng mà bắn nó hết mà, chứ nó không phải là nó ấy đâu, nó phải được bắn được vĩnh viễn đâu. Thì mọi đường sửa. Sửa thì lại phải có tiêu thạch để làm gunpowder để vào bắn tiếp. Nói chung là Thôi bỏ đi. chơi gunpowder lắm. Để bọn làm game một lát lại cực. Gunpowder thì chỉ có map nào có cây ấy, xuống đấy thì nhiều tiêu thạch, tha hồ tiêu thạch. Về đã. Em đang đi tìm Flint rồi anh em ơi. Cái kẻ phơi nó đi farm phơi đi anh em. Tôi nhặt được 4 cục đây. Cầm mấy cục. Mình đang gì vậy? Còn ống nhòm Hiếu mở map nốt đi Hiếu. Không thì mang đây tao mở cho. Ta đi mở. Dùng cho biết cách dùng ống nhòm mà. Mẹ mấy con cá đuối điên này. Bố mày làm đéo mày đâu. Đấm chết. Bố này đấm chết mẹ mày ra. Giết này full đồ không nhặt được đồ nó thấy nó phí thôi. Nhặt ít tảo về nấu ấy đấy. Nấu cá ăn hồi máu, hồi căng máu lên. Có đâu anh em? Có đâu? Còn vàng không, để em tham vàng không này. Ở đây đây. Ở đây. Đấy tôi vứt ra đây này ông chế này. Đấy. Chế được thuyền chưa? Chế cái thuyền đó vào trong người ngay mà. Đấy tiện ở đây cuốc luôn san hô này. Sắp bếp ông ơi. Bếp tao phát cũng đang là. Đây. Bình tĩnh. Hết vậy. Làm chuyện đi ông. Cá sấu. Alo. Đúng rồi, cá sấu. Sấu tôi về rồi, sợ đéo rồi cá sấu. Đấm chết mẹ luôn. Cao quá thì món hay là cái đắp. Có cá heo rồi đâu. Ê, cá sấu. Ủa nó gặm mấy kìa. Ê, này nó cướp lửa mình. Đó, cái tay tôi nó đang cầm cái thuyền của bạn nữa. Đều. Rồi. Sấu nhiều quá. Rồi, ở đây, anh nhiều hết. Thì biết đông vậy. Tôi sắp chết mẹ rồi. Lại cứt. Đây. Sao treo thịt quái này. Đấm nó đi. Đấm đi. Tao chịu được 2 phát nữa thôi. Đúng rồi, đấm đi. Tiền sắp hư rồi. Đánh hộ con này Hiếu ấy, đánh hộ con ma, con bóng Tôi đã sửa thuyền bằng gì ta? bằng cái ở trong cái phần Nautica đấy. Có cái bot repair kit đấy. 12, 11, 10, 9, 8. Này ông ấy ơi, này. Hàng đâu? 9, 8,
mờ mẹ rồi, nó đuổi mẹ rồi đó. Ôi mẹ tự nhiên nó đi cọc ra khổ vãi cứt ta, tự nhiên cái toàn độc thoại mình ạ, ai đài con nhái. Anh vô anh chặt hết mấy cái tre đây này. Đây cho ông chuột cái này. Đây. Hôm nào mở cái kia ra không đóng lại mấy con kia chạy ra hết rồi. Rồi mấy con này nó chạy ra hết ngoài kia rồi. Kệ bố nó đi. Em làm bài em chỉ được ham. Lem mà đi lem. 654321. Mùa này anh em chê kéo tắt sò nhá, tránh bị sida nhá. Sò tôi cầm hết rồi. Cái thuyền ở đâu anh? Ở cái chỗ thuyền đấy. Còn cái thuyền ấy. Bot repair kit này. Cái mà dùng hai cái hai ván, hai nọc ong với cả hai dây thừng đấy. Hết gỗ rồi, hết gỗ rồi. Tôi muốn bạch tuộc à, tôi muốn gì hầm. Khá ổn. Nó hai tăng này là tăng tốc độ chạy đấy. Rồi, có cái bè rồi, ra cắm một. Ai còn ít máu rồi cho cái này ấy này. Bà già có cần não không? Tôi đang cần não. Không, đủ rồi. Ui anh em ơi, tôi bảo bây giờ đi câu cá, cho 3 con cá vào với lại một cái Để farm đồ ấy. cho 3 con cá với một cái thịt quái vật là được một cái hồi 30 no, 33 não và 60 máu. Bố đời không? Món mẹ quá ngon luôn, thế đi câu thôi. Cứ 2 con cá là được thì phải, cứ 2 con cá, 2 đến 3 con mẹ một thịt quái. Đấy, chỉ cần như thế thôi. Thiếu gỗ rồi. Làm cái máy lọc băng thôi. Cái gỗ chỗ này. Ai con gỗ? Em. Phải ra con gỗ. Trong vào được. Anh em ơi, ra nhặt mấy cái đồng vàng ấy kìa. Có ông nào sang bên kia cái vườn nhặt hộ tôi được mấy cái đồng vàng ấy. Lấy đồ ra, làm cái lâu đài cát, chơi đồ, đứng cho nó nhanh, không thể đi ngủ. Chuẩn bị làm đá thử nghiệm hát đi nhá. Tab survival ấy. Con Flynn không? Cho anh một cái. Xin một cái Flynn không?
Tao xin một cái thôi. Còn đâu tao vứt luôn hết cho này. Đấy. 5 cái thôi. Này, đấy. Làm đi. Có lý hỏi dốc vào đây. Hết rồi, con 4 bao nhiêu tao ném hết ra rồi mà. Đi kiếm thêm thôi. Ra ngoài kia cuốc kìa, ra ngoài ra bên cạnh cái cuốc kìa. Bình anti venom của thanh niên nào ném ngoài này đi. Chờ đây cầm đuốc cứu hộ vậy. Ở đâu đây? Tự nhiên thấy anh em. Đây nha. Cầm đuốc đây. Đây. Cái gì? Cả kiếm á? Đâu. Địt mẹ vãi lồn luôn. Quả cá kiếm này chế kiếm thì muốn đây đấy. Tôi dùng kiếm là tôi ấy nhất. Tôi dùng kiếm là đam to nhất. Trong quốc gang không cầm kiếm được, không bị lag. Mình kiếm hay bị lag. Không, tôi cầm kiếm là đam to nhất, nó x đam nên mà của tôi là x đam to hơn con Wickfried nhiều. Skin này để tôi làm cho, Skin gì? Skin kiếm ấy. Để tôi mở công thức thôi mà. Cái tiêu thạch đâu hết rồi nhỉ? Mình mang về đéo đâu hết rồi. Ở đây. Cũng cần 2 vàng địt mẹ. Chat vãi cứt. Ui, địt còn mẹ nhìn bố đời không? Đấy này để đánh boss thôi. Đây nó đến kia. Này đánh boss thôi, còn giờ chỉ đánh giáo thường thôi. Mùa này nóng lắm. Xây luôn cái bếp hút nhiệt ra đi. Làm gì có đá mà xây. Đi đâu á? Để tôi đi farm vậy. Không phải cái đá mà mình chế đấy. À cái này nó chế được cái máy ở đấy ra sao nhỉ? Thì cần máy làm đá. Cần tiêu thạch chế thôi. Máy làm đá. Đây để tôi xem chế 2 tiêu thạch thôi. là Ôi. Obsidian 5 bit này. Cái này để làm gì đấy? ở đây rồi, có máy làm đá rồi anh em ơi. Một cái ai chế cho tôi một cái ấy nào. Cái gì? Một cái đá giữ nhiệt nào. Đưa một đá giữ nhiệt đây. Nóng rồi. Ra đây. Đây là tôi tự làm rồi nhanh. Để tự thân vận động đi. Đây có một cái cuốc gần hết rồi đây. Ông ấy ông chặt cái cây nào nó cao thôi. Cây nào nó cao thì chặt nhá. Đây này. Đừng chặt bừa. Rồi là cây nào cao thì chặt. Thêm một ít đấy nữa. Ok, có máy rồi nhá, anh em nhá. Ôi xồi ơi, có máy làm đá rồi. Đây, đâu bị mô đeo gì đi. Đây, để đây, được. Cho anh em dễ thấy. Bây giờ cho đồ vào, cho hàng vào. Cho gì? Cho phân nào? Đây. Ở đâu ấy? Để cho nhầm bà già ấy rồi, từ cỏ rồi. Đưa nhầm bà già hết cả cỏ một người rồi. Vãi đái vậy. Cái này cho cái gì vào? Cho phân vào. Cho phân vào là ngon nhất, cho gỗ cái phân nào. Cho gỗ với phân vào. Đây lá dừa đây, gì cho vào lá dừa vào. Lá dừa kiểu gì đây? Đấy, úi xồi ơi, máy chuẩn bị ấy, phọt đá rồi kìa. Rồi nhặt bắn tiết. Đặt vào trong farm này. Đặt vào trong farm đi. Chứ là mình bảo vệ farm thôi. 100% rồi đấy. Rồi. Một cái để ở đây để bảo vệ mấy cái nồi này. Tránh cái bếp mà được. 15 cục đá lên đấy. 15 cục đá bằng lên đấy. Cần 15 cục à? Anh em cứ ở đây đi để tôi đi farm tiêu thạch cho. À đây tiêu thạch vẫn còn mà. Chặt nhiều gỗ vào, chặt hết gỗ luôn. Rồi lại phọt ra được một cái nữa rồi này. Cho vào ấy đi, cho vào tủ lạnh cho nó khỏi tan. Anh em ơi đây trông là được phải ra ngoài chiến đấu tí. Nó lấy mình đâu ấy nhỉ? Ngọn giáo xô xin rồi. Hôm qua mất điện mà. Qua mất điện. Đã chặt gỗ tiếp ông ơi. Chặt xong rồi trồng lại luôn. Trồng cây gây rừng. Anh
anh em chú ý nhá, khi nào cái kia nó phọt ra thì anh em lại chọi vào. Em đi mở map đây. Mày chế lâu vãi lìn. Làm 2-3 máy rồi anh. Làm Hay làm mẹ 2 cái nhỉ. Một cái ở farm, một cái ở nhà, một cái ở nhà để ở đây này, một cái đặt ở góc này này, đây này. Không, một để xoay ra đá, làm nhiều cái lên. Sống tiếp nào. Đặt ở đây này, đặt ở đây vừa ấy được cái kia. Đấy, tí là được 5 đá ngay. Địt khổ vậy cứt. Ai có cái cuốc sắp hỏng không? Đây nè, cuốc chim sắp hỏng rồi. Không có, làm hết rồi. Lại phải chế cuốc chim à? Nghe hơi phí nhỉ. Ông né ra cái. Đấy, mẹ có 2 cái máy làm đá này thì anh em gọi là sống nhắn sống nhở. Sợ đéo mùa hè, thì gọi là mùa hè không nóng rồi hả? Mùa đông không lạnh như là mùa hè không nóng mà. Mùa hè không nóng ngay. Được, anh chuột anh làm hộ em cái anh lấy hộ em cái cần câu lấy là em đi câu cá luôn. Úi trời ơi, bây giờ bố đời phết rồi. Rồi. Địt nè. Đấy. Ok rồi. Nó phải như thế. Này 6 chuối này. Ui trời, bây giờ ăn chuối hồi não thì gọi là thôi rồi luôn. Địt nè. Cái phải như lần đầu tiên chơi mẹ có bao nhiêu cửa tiếp dừng tiếp chặt hụt mẹ hết. Chuối chứ cái ném vào tủ lạnh thì mấy thanh niên cứ ném ra đất thì đeo nào nhỉ? Có tủ lạnh rồi, nhà thì phải có cái tủ lạnh to như thế mà cứ ném ra đất khổ. Mẹ. Đấu như nào vậy? Cho que 2 que vào. Một chuối, 1 que với cả 2 đá. 1 đá 2 que. 1 đá 2 Mẹ, que à? đá hiếm đốt vừa thôi. Được, phải 2 đá, khổ, 2 đá là 2 đá à? Thế thì dùng thêm 2 đá, cho 2 đá đi cho nó chắc chắn. Mấy cái đồ thừa giếc này ném hết vào trong ấy đi. Đi câu cá nha. Kìa, tắt rồi, tắt bếp rồi kìa. Ui giời, anh em sắp sửa chết rét nơi rồi. Khổ lắm. Nhưng mà hết dừa rồi, anh đi thăng dừa em nấu tí cơm cân. Tình hình là tôi sẽ phải đi farm thêm tiêu thạch. Lấy cây này mà đốt này. Đấy. Tí tôi đi đào thêm cả mấy cái này về đốt. Nào lại nấu ra cái ấy rồi. Công thức không có lâu ăn bậy bạ vãi. Nấu cứt rồi. Nếu biết nấu ăn thì đừng có nấu. Cài đã bảo cài cái crab pot vào thì đéo cài. Địt mẹ lạnh quá vãi cả cứt. Bảo cài crab pot thì đéo cài mà nấu lung tung rồi. Nấu trước cài rồi. Địt mẹ tôi đang đóng băng mẹ luôn rồi đây này. Tắt cái bếp mới đi thôi. Ông Hải Ly ông tham dự để nấu tí cơm. Đủ bắn tuyết chưa? Đủ bắn tuyết thì nắp ở đây này ông ạ. Ông có cài cái mốt tầm bắn tuyết không? Có cài cái mốt tầm bắn tuyết không? Tôi đi thăm nhận tiếp đây. Tôi đi thăm nhận cho anh em làm tí cơm. Làm tí cơm tôi ăn với. Tôi đi mở map ăn. Còn mấy con ruồi, bắt đầu con ruồi nhặt nó nhá anh em nhá.
Cẩn thận mấy ông thì giờ cầm cái vỏ sò đâu hết rồi. Sao tôi cầm? Đây, Thế mang về nhà để đi, cầm làm gì, không có dùng hết đâu. đây, Cầm đây, cái vỏ sò, cái gì mà dùng này. em về đây. Đây, chị gái kéo đánh ruồi à? Cẩn thận nhá, nó đốt là sida đấy. Nó đốt là sida đấy ông ạ. Chế được máy là được rồi gì. Ok rồi, bây giờ đi vượt ong thôi ông ơi. Tôi có thấy đảo ong rồi. Rồi anh em mỗi người một cái vợt đi. Đi vợt nhiều tí về làm một thể. Xây cái máy lọc dầu. Đang cố gắng xây đây nhưng mà phải từ Lọc dầu, cái dầu đấy để làm gì? lọc dầu để làm cái chữa thuyền đấy. Anh em mình không phải dùng lọc ong để chữa thuyền nữa. Nhưng mà chưa tìm thấy cái lọc dầu. Làm nguyên liệu cũng được. Nãy tôi thấy ông chuột tìm thấy chỗ lọc dầu rồi. Tôi mờ rồi mà. Cái kiếm này. Còn đeo đâu? Đây, ở đây. Anh em mở ít quá, anh em tản ra mở xem là có cái chỗ có cái đảo. Tôi mở gần hết map rồi mà. Còn một số chỗ đen thôi. Đéo thì mới mở được chắc chưa được lửa không ạ? What the fuck? Chưa được lửa đâu. Cái đồ của... Hết rồi, còn mấy chỗ vòng đen trên đầu trên kia thôi. Thế á? Ông nhìn thấy cái chỗ mỏ dầu không? Cái chỗ mà nó nổi mẹ. mấy cái cối bọt trắng ấy, bọt đen ấy. Thấy không? Bọt đen gì? Cái con ta cái gì? Có mà, tôi nhớ là có. Nhưng mà tôi đéo đánh dấu lại. Trên map có mà, ông mở lên là thấy đấy. Ông mở lên là thấy đấy. Hay là mẹ rollback rồi nó mất chứ không biết. Đây tôi có thấy đéo đâu. Thế thì đéo chứ, chắc là rollback lại mất rồi. Đéo có rồi, rollback mấy lần mẹ làm đéo còn. Thôi, mất thôi vậy. Này lấy cái này mà châm mấy này, châm đá này. Đấy ông cứ bỏ vào thôi để tôi xem là. Ôi, hai cái nền này là mẹ full máy đá luôn. Đây này, hai cái nền này này. Đấy. Dùng cái nền này ngon đấy. Em dụ được một con cái kiếm về này, ai đánh này. Đâu, ra đấm. Làm luôn. Ra thuyền đi. Số thuyền ở phần cái thuyền ấy. Phần cái thuyền có cái repair này. Ra đi nè, em dắt con cái kiếm về này. Đây đang ra. Cứ bình tĩnh. Chết mẹ đói. Ôi, đi mẹ con nhện ăn hết thịt của tôi. Tôi ra rồi. À đây có tăm này. Tăm cá heo này. Để anh đi săn cá voi đi. Đi đập cá voi. Đi săn cá voi cho nó khách. Chưa săn được con cá voi nào. Đây. Ôi, cá sấu Đang nữa. ra. Đấm luôn cá sấu sợ đéo này. Không để con cá sấu còn cá chim cánh nhau. Mẹ con cá sấu đứng lại nào. Con cá sấu chạy nhanh đi. Chạy với em mà. Đít mẹ. Đấy, để kiếm luôn. Rồi. Đây được thêm con cá kiếm nữa, nhưng mà lại mất vàng để chế mẹ cái thường kia ngon hơn. Thường kia 1 vàng hay 2 vàng nhỉ? 2 vàng. Thế thôi, thế thì chế cá kiếm hơn. Chế cá kiếm thì ngon hơn, đam to nhất trong cái trò này rồi. Nhưng mà đang bảo là so với việc dùng tài nguyên ấy. Nhưng mà cái kiếm kia giáo kia 1 thì dùng giáo hơn. Lát của anh em. Không, mượt vậy cứt luôn. Ông ăn bình vào này. Ngó chơi với anh em tí nào. Lát không? Không, mượt vậy đấy luôn, đéo hiểu. Mấy lon. Ông mượt cứt vãi đi. Đéo hiểu, mẹ nắm lúc 6 ông mẹ mượt cứt vai, đéo hiểu mấy ông kia vào mạng lag vậy cứt.
giật Con tung cái Tùng đít thì này. có bao giờ tổi nhện ở đâu. Bảo ơi, Hả? Hả? đã lát rồi nhắm biết chơi. Địt mẹ đã lag rồi còn đéo biết chơi, thi nhau chết nữa. Khổ đéo chịu được. Thanh niên nào mà ở nhà mà không biết làm gì thì cứ lấy cái dĩa mà xỉa cái đất lên mà về mà đốt nhá. Xỉa hết ở cái map này lên. Bay nha. Xỉa xung quanh này này. Như tôi xỉa này, đang xỉa ven ven xung quanh này này. Thì ông kia bị sida rồi. Nhà còn một bình Venom này này. Ông gì bị sida mẹ nó rồi. Ở nhà còn một bình Venom đấy. Mẹ đang ngó bản đồ xem là có những cái gì để biết được. Vừa vào mũi nó đốt sida rồi. Đi bị anh em xa lánh. Chế luôn cái kiếm nữa cho ông ấy nhá. Cái trò này nó đéo bị sida như cái con ARK ấy ạ. Cái con ARK sida nó mới buồn cười. Xin chào Thôi, Joe. thôi. Ấy băng kìa sao không ai cất luôn. Đang ấy. Đang không ở đây. Anh em ơi, cái quét yellow mosquito. Mấy cái đá nhiệt này ném hết vào tủ đi, nó giữ nhiệt này. Ném hết vào tủ cho nó giữ nhiệt. Này mỗi người làm một cái này đi để mà đi trục rốt nha. Đâu anh chuột đâu, đây này. Vớt cái gì đấy? Đồ trục rốt. Ôi đói. Con gì bên ngoài kìa, con gì bên ngoài nó phá nhà mày kìa. Thì quá này anh em ơi. Ôi địt mẹ. Có máy bắn tuyết rồi đấy. Để tôi làm cho, ghi ở đâu nhỉ? Đói Cho quá, điểm sao, được hay được ấy. Ở đây, này, bằng này. Tránh ra ông ơi, tránh ra cái. Mút gang tránh ra cái. Đây. Đông người violin ra. Nhưng mà đéo lag nhỉ, đéo hiểu kiểu gì. Đông quá. Ông chuột đây. Ừ. Sáng ra anh em đi săn cá. Địt mẹ, cái meatball của tôi đéo đâu rồi? Nhanh vậy cứt. Địt mẹ, ông vào lại đớp mất rồi. Đừng có ở nhà nhiều nữa chết hết bây giờ. Lấy băng lấu tạm vậy. Lại đi. Đang đói vãi cứt ra thì ông nào đớp mẹ mất cái meatball vừa nấu xong. Đấy, tôi bị đói rồi. Rồi, để vãi cứt ra. Ốc sơ nặng tụt nhiều thế nhở? Bị ướt. Này ông bút ấy chế cái cá kiếm này. Ông ơi, có skin này, chế cá kiếm này. Chế đi. Đói quá. Để cho ông Wickfried. Rồi sang chảnh quá, tôi không cần đâu. Tôi có cái kiếm của tôi dùng nó cũng đỡ mà. Không thì cứ cất vào trong đấy để tôi ấy. Có good gang đánh thì nó đam nó sẽ lợi nhất. Bởi vì là good gang nó sẽ được ích nhiều nhất. Cái kiếm đấy đam khỏe nhất và được ích nữa thì lại càng ngon. Đấy, tôi phải ra săn mấy con sứa ăn thôi chứ không phải đứng đây lúc mà chết đói thì đâu có gì mà ăn. Lô, cái gì? Không, cái chế đi, chế lạnh hết đi, có gì nữa. Chế cái gì mà vứt vào tủ lạnh? Cái kiếm này không hỏng đâu, cứ đừng chế, không vứt tôi, không phải lo. Ông chế đi. Chế luôn đi. Chế đi, chế luôn đi. Đây. Tưởng sẽ có skin. Giờ Woody ở nhà lấy. Lại lừa nhau rồi. Thôi tôi đi ấy đây. Tôi đi vượt ong về đây. Đéo rồi. Bye bye. Chào anh em. Tôi đi. Ai là meatball để đi nào? Nhà mãi chán quá. Tự làm đi bạn. Đéo ai làm cho thì tự làm vậy. Đéo đâu nhờ cái đảo ong đâu nhỉ? Bà già đâu rồi? Ở đây là đảo ong bên này.
sang cái đảo Đô Đoi trước. Con dừa Chồng bà già nha, bà già mà chán là bà già đi đấy. Tôi dùng cái thuyền chỗ đang đứng được không? Có ai dùng thuyền này không? Thuyền nào? Cần quá thì cứ lấy tạm mà đi được, sao phải hỏi. Đi câu cá đi anh Tuấn. Không, anh giờ bỏ nghề câu cá rồi, anh giờ đi mẹ bắt ong nữa. Về phải có cái tổ ong là ăn uống cho nó đàng hoàng. Đừng có chặt dừa, để dừa mà Để dừa mà trồng, đừng có chặt dừa ăn. nhưng mà đéo có mít bôn. Thì ăn tạm 1-2 quả vậy. Nấu băng ấy. Lấy băng mà nấu. Băng giờ nhà đầy rồi. Băng giờ đéo thiếu nữa rồi. Đi tìm ong đây, mẹ khổ có mấy con ong mà bảo từ hôm nọ giờ chưa bắt được. Từ cái hôm mẹ còn 20 mấy ngày giờ. Có con sứa này. Đập luôn. Tôi phải ăn sứa qua ngày không ạ? Để khổ vãi. 2 quả mít bôn đi được. Anh em nào đi săn cá voi với tôi không? Đúng rồi, đi Cái vợt này là vợt cái gì đây anh em ơi? cái vào đó là anh bỏ lên thuyền anh chạy, anh Không, đang bảo là muốn vợt cái gì? cứ chạy đi hên xui mà đâu phải là mình muốn là ra đâu. Không, mẹ vợt sứa ra sứa mà. Vợt sứa làm mũ gì đấy để tôi vợt sứa cho, không thì tôi còn biết tôi vợt cái gì đó chứ. Ui, ở đây nhiều tảo với đáy này. Ui, ở đây nhiều tảo với cứt. Tí phải nhổ hết chỗ này lên. Chứ mẹ cứ mưa suốt thế này. Nhặt tảo về. Hết thịt quái rồi à? Vừa lấy 6 mấy cục cơ mà. Thì quái đâu hết rồi. Qua nay stream nhiều vậy. Hôm qua bị mất điện anh em ạ. Khổ, đang chơi thì mất điện. Xong lại mất điện tiếp, khổ đều chịu được. Anh em ơi, Lô. có con cá voi chết ở đây rồi nhá. Đái vậy. Sao lại chết? Tôi săn được con cá voi ở đây rồi nhá. Phải lìn trong em trâu vậy. Chơi cả cá voi rồi. Chờ một lúc nữa sau ông chuột cầm cái hack ra hack nó nhá. Nhưng 3 ngày sau đúng không? Ừ, mấy ngày sau là nó nở 3 ngày. 3 ngày là anh em có thịt ăn đấy. Rồi đập cái chết mẹ luôn. Rồi, chạy. Đéo thấy con ong nào thế? Đang cần một con cá voi mà nó có cái để em bán được. Đêm bắt đầu ngắn dần rồi. Ngon rồi. Ui, ở đây nhiều đom đóm vậy đái luôn. Vợt hết. Vợt hết. Tất cả là của tao. Hãy về với đội của anh. Hãy về với đội của anh. Tất cả là của tao. Đói. Cái thuyền xoài em thằng nào đã chịu đựng mất rồi. Ông kia ông vừa hỏi thôi. Hay rồi. Đéo biết nha, tớ đéo biết nha. Tớ đang vật đom đóm, tớ đang vật đom đóm rất là hăng say luôn. Ui, trên này nhiều đom đóm vãi, cái đảo ong này nhiều ong đom đóm vãi đái luôn. Cái thuyền xịn của mình chưa đi lần nào thì bố mang
Vật về tí làm đèn. Đó mới luôn. Ông chuột có tí long ong được không? Không, chưa đánh. Tôi đang đợi để tôi vợt trước rồi tôi đánh sau. Hết đồ ăn rồi. Bên này thì đầy nọc ong, tí tôi đem nọc ong về cho. Anh em cứ xả lán đi. Ui cái chỗ này mẹ nhiều dòng biển vãi cả cứt rồi. Đại lý dòng biển mẹ rồi. Ai có cái sửa thuyền không? Mẹ mấy ông đi về đéo chịu sửa thuyền gì. Và bây giờ làm cái mới thôi bạn ơi. Chứ mẹ đéo có sửa thuyền đâu, làm gì có long ong đâu mà sửa. Tôi làm xong mấy ông lại kêu mình buồn mấy cái. Tôi rồi. Lại phải về mấy cái thuyền này đéo đi được. Đỡ mẹ mất lúc nào không biết. Có chế tạo cái thuyền lởm lởm được. Xong tí anh em qua quẩy luôn. Tôi chờ khách được lắm. Vừa nghe tiếng con ong gần đâu đây nhỉ? Một xuân toàn ong ấy thôi ông ạ. Mùa này đéo có ong thợ, toàn ong đỏ thôi. Ông cứ bắt thử một con xem. Bắt thử nhá. Xem nó là ong gì. Ôi thì mẹ lag rồi, lại lag rồi. Toàn ong sát thủ thôi. Tôi đi mẹ lag này. Bắt đầu đấy, chuyên mục này. Ok. Chuyên mục mẹ đi 3 mét lại giật lại 1 mét rồi, nhảy disco rồi. Michael Jackson không có tuổi. Trời ngon quá, mấy em sứa. À đi mẹ gõ nhầm. Phải làm cái tên của mấy cái thuyền. Đéo có rồi, toàn ong sát thủ thôi. Khổ rồi lại đi 2 mét lùi 3 mét rồi. Có địt mẹ. Rồi. Thôi em lại phải ở nhà rồi. Cẩn thận lại bị sida nhá. Ông nào cầm cái sò rồi? Sò trong tủ ấy, ai cầm đâu. Tung tung cả. Lag vậy đấy. Bắt tôi đi bướm. Cài đi, mẹ. Phải nắm rắn đi. Đi rồi. Chuyển sò của em. Hết mẹ nó ấy rồi. Ui, thịt mẹ lag. Ông có trích cho độc mẹ rồi. Mẹ chán nó nhở tên lag. Rồi. Mẹ giật quá. Lag quá, lag quá. 6 người lắm mà. Hot lag mà, cái này là hot lag chứ không phải là. Ui ở đây nhiều nọc ong vậy cứt này. Đấm nhau đi. Được rồi mấy anh em đâu. Mấy anh đi ra chặt hết mấy cái kia đi để em bắt đầu bắt đi. Hết thật nào. Ai ủa. Sao này chặt hết đi thôi nhá. Thêm nhớ. Ở nhà lại hết ra rắn rồi. Đi thăm rắn rồi. Ôi anh em ơi, cái thối này xong đào cái thối này. Cái thối cứ đẩy nó đi để nó chạy. Ê đừng để nó ra thối. Nó lan đấy. Đào lên. Nó thối. Nó thối lan đấy, đừng. Đào lên. Thối hết đấy. Nó lan ở cái khác đấy. Có địt mẹ con lợn, con địt mẹ hai con nhẹ này. Đấm chục phát thì con ong là mới chết ạ. Địt mẹ vẫn luôn giật lại này.
Thôi, sắp bỏ xác ở đây rồi. Rồi vãi lồn. Đứng xa như này vẫn cắn được ạ. Sắp chết rồi, đi con mẹ vãi lồn, mất giáp rồi. Ôi đi cái này, ong đi tốc biến này. Đéo được rồi, sắp phải roll back rồi anh em ạ. Địt. Đéo được. Roll back thôi. Vạt lại thôi, lag quá anh em ơi. Chuột Vừa chế được chuyện xong bóp lái đấy nhìn các bạn. Đéo ai bóp lại mạng lag, what the fuck. Tao muốn thế đéo đâu, lag đéo chơi được. Ta vừa chế được cái điện thoại thế này. Chán quá mẹ. Tung cái đít lên. Một bao thì ăn ngày game quá được mở tham tao chơi nhanh. Tôi chỉ nghe thấy tiếng đôi chim nho nhỏ hiểu không? Rồi không nghe thấy gì nhá. Có tiếng đôi chim nho nhỏ, chim mẹ đang dạy chim con. Con suốt ngày game, chơi game gì? Chơi em đây này. Chơi em thì đéo chơi, cứ suốt ngày chơi game thì kiếc. Chơi game có sướng không? Chơi game đéo sướng bằng chơi em. Suốt ngày game vá vật. Mình là mình không thích thế nào đâu nhá. Giờ lại chạy một vòng ra đằng đấy à? Ôi tao lại ở ngoài xa rồi. Lại mất đây Lời rồi. em đến là đảo xa, lời anh tới cũng là Lúc nãy thì đảo vừa xa. khen nó mạng mượt xong thì... Trở mặt ngay. Trở mặt như người yêu cũ. Ui Hai ông. Thuyền đi qua sóng hàng trăm mét rồi nó bắt đầu sóng nó mới bị vỡ. đây đâu, phải chỉ được khác thôi. Chỉ được tầm mãi đâu. Có lag thôi đâu, còn Bắt lại ong vậy. Đây Trường Sa kia hoang sa. này. Wow. Cái đéo ở đông đấy. Rồi ơi. Hai tổ nó đuổi. Không cái đón đấy à? Nó không về lại chơi. Không cần gì nón ong đâu. Nón ong nó cũng chỉ khác gì nón bình thường đâu mà. Nhà nhá, em đi đây. Một máu hay 4 máu thì cũng thế, nó đông vãi cứt, nó châm mình choáng, có làm được gì đâu. Bắt mấy con lẻ lẻ này. Đây, hút đi con. Hút đi con. Địt nhẹ. Vãi lờn. Ông nào ngáo ấy. Ông Izuki. Ông Hải Ly. Địt nhẹ. Vãi lờn hút đi con. Ngáo vai lên được. Bố mày vợt hết. Bố mày vợt hết. Rồi sao? Làm đéo tao. Mạng mượt này. Cái tổ nhện nhờ. Có anh em nào đi farm nhện chưa? Tí nữa về tôi farm cho con mở map. Tôi đang ở nhà tôi để tôi farm nhá.
mấy mét rồi mà vẫn bị đau cắn à. Tiền sử lag thế. Ôi Venom nhiều quá nè anh em ơi. Có cả nhện ở đây này. Mà đấm nhau đi em. Ui mẹ một bầy cá đuối bay nó đang đánh nhau. Chỉ tiêu hết. Đây chỉ tiêu hết. Về tôi làm thử ong đã xem có được không đó. Tôi quay lại đây tôi farm nọc ong sau nhé. Map tốt đấy. Đây nhiều tảo vậy đấy. Có cái đảo nào riêng không nhỉ? Để mình làm ong cho nó đỡ bị dính đến nhau. Có cái đảo bé bé bạn. Cái đảo bé bé mà có heo ấy. Nó phải gần nhà mình cơ. Mình đây. Mình có mình đi cái chỗ đảo cạnh cái đảo có cái vàng ấy. Lúc đầu tiên farm ong đấy. Cũng hơi xa nhỉ? Chứ hay là làm cái cầu sang đấy? Đấy chỗ đấy được ấy. Chỗ đây riêng một khu nó không vướng nhện, không tím rừng. Độc ong ở đó. Thì bởi vì mùa xuân này nó ra toàn ong sát thủ thôi. Về nó chích nhà mình ấy. Tao đứng đây tao ấy được không? Tao đứng đây tao ống nhòm được không? Đứng chỗ nào màu đen này mà nhòm. Đấy, Đen nhòm ở đấy đó đấy, nhòm ra chỗ đen xí ấy. Dùng ấy xong rồi là chỉ cái chuột kích như kiểu ném ấy. Cái kiểu ném đồ chơi ấy. Nó mở được đường này ra. Thế thôi. Thế là thì tao mở hết đường này luôn. Phát hiện ra một đảo mới nha, như Mình soi chỗ đéo nào cho không thấy nhỉ? đây đây. Đảo mới đây đây. Hay là chỉ mày nhìn thấy nhỉ? Cứ xem map vào mày. Lên đảo chơi á. Tao không thấy mẹ. Không thấy. Mỗi mày thấy thôi. Mỗi mày thấy thôi, ai dùng thì thấy thôi. Không share được. Mày nhảy lên thì tất nhiên là thấy. Tức là chỉ share vị trí của nhau thôi chứ không phải là share luôn cả ống nhòm. Mày không thấy đúng không? Thế bây giờ thấy chưa? Tao vừa đi một vòng quanh đảo không thấy thì thấy chưa? chạy xem cái đảo có cái gì không. Nói chung là ngon rồi anh em. Có 17 con ong nên không biết ong này có làm được không. Killer bee, con này là killer bee không làm được, con kia là con bee cơ. Con bee kia cơ, bee thợ cơ. Ong thợ mới được, killer bee này không được. Gần bầy khỉ này nữa, nó ra nó cướp mẹ hết. Ông Đông mic đâu rồi? Ông Mạnh đâu rồi? Ai đi mẹ? Thôi Sida rồi. Phải cứt. Vừa về nhà phát thì mẹ được chào ngay một phát Sida. Rất vãi đái. Còn Venom không nhỉ? Nhớ là nhiều Venom lắm mà. Venom đầy trong giường. Ở đây rồi.
Tiện nó chế luôn cho khoảng chục hộp anti venom này. Em lên né ra để em lấy băng nào. Chèo nó làm cái việc chị mở chèo Lên. Con ốc ong rồi đấy. ui xoài phát dài thế. À vẫn tính này. Ngon, nhưng mà sợ con tính là 7 thôi nhỉ. À con này là con ong sát thủ và con này là con bi, nó vẫn tính là bi. Mẹ. Thế là vẫn có ong thợ thôi. Để em xây. Toa để em xây được, toa để em xây. Anh chúa đưa đồ, đừng có xây, đừng có xây. Thế thì con bi sát thủ này giết thôi nhỉ. Con bi sát thủ này giết thôi. Con nước cái sao này, có mấy cái dễ này. Đấy, lại có ấy luôn. Nhưng mà Này, trồng hoa luôn nhá. Đấy. Tôi chỉ trồng nước rồi này. Nóng rồi. Rồi thì cứ chạy xung quanh để mở hết cái đảo ấy ra. Tôi đi tôi vợt tiếp, vợt ong tiếp, vợt nhiều tí. Cho tôi mấy cái meatball đi, có meatball không? Anh kia lượm đồ ăn lượm băng xong rồi anh nọ. Cất vào trong hòm rồi đấy. Anh nói anh chuột để em xây cái Holy fish bang luôn này. Có máy bắn tiết chưa? Anh em thấy đảo này chưa anh em? Đây, anh xây máy tiết này. Sao bảo là để em xây? Xây đi. Em xây một cái rồi, em xây một cái rồi. Anh xây này. Xây ở đâu đấy? À xây bên kia. Xây đây này. Xây bên đấy thì cái bên Berry vẫn cháy nhá. Berry không cháy. Em có em xây rồi. Phần Berry không cháy. Không để anh xây một cái mới, anh xây ở đây này. Một cái mới anh xây này. Không xây ở đấy là nó bị tắt bếp. Xây ở đây này. Ở đây là bảo vệ mấy cái nồi này thôi, mấy cái nồi nó cháy này. Thì không anh xây ở đây. Chuyển đồ ra ngoài này đi. Mấy cái hòm đồ ấy kìa, chuyển ra ngoài thôi. Mấy cái hòm đồ kia phải chuyển hết ra ngoài này, không để đấy được đâu. Để ra ngoài này xong rồi còn ở bên này có cái này rồi. Độc rồi. Cái lồn. Cô mang nặng tạo ống ở bên dưới nha. Đấy, xong rồi phải chuyển hết mấy cái hòm đồ này ra ngoài thôi anh em ạ. Không để trong này đâu. Để trong này là nó sẽ vẫn bị cháy. Mất hết đồ. Bảo gì đấy tao rồi. Đi hết rồi. Alo. Lô. Đây. Hỏi đéo thích trả lời gì cả. Khổ. Có vẻ. Tôi bị lag các bạn, thỉnh thoảng đéo hiểu sao nó cứ ao mẹ đi.
Chứ bảo là có cái trò này hay phết nhá, lúc mà mình chặt cây ấy. Rồi mình kích chuột ra ngoài ấy, nó tự chặt tí đâu. À chơi cửa sổ. Tự chặt cây này. Xong rồi ông kích chuột ra ngoài khỏi cửa sổ, nhân vật nó tự chặt rẽ luôn, mình không phải làm gì hết. Nó đang chặt táp ra. Rồi đấy. Giờ làm cái chai. Thế có trông được ấy không chuột? Cái gì? Dùng được nhưng mà cái con nó đi nhặt hoa ấy, tức là nó vẫn thành hai loại, mặc dù màu đỏ nhưng mà vẫn thành hai loại. Cái con đi nhặt hoa mặc dù màu đỏ nhưng mà nó vẫn làm được. Còn cái con mà nó đuổi mình, cái con nó đuổi mình thì nó lại là Killer Bee. Để tí rồi đi vợt tiếp, vợt khoảng phí gì? Hả? Cái ai bảo là em làm ở đấy đâu, anh bảo là làm ở bên này thì nó với được cả sang bên này, còn cái chỗ này thì có cái này ở đây rồi, anh đang cần bảo vệ mấy cái nồi này. Cây ngoài thì không cần, bởi vì màn hình của mình nó không kéo ra tận ngoài đấy đâu. Mẹ mình cũng chả ở nhà mấy đâu mà. Chủ yếu là cái khu nấu ăn này này. Này chịu khó chế cái giáp đi nhặt vỏ sò, chế cái giáp ấy cho nó khỏi bị ra. Cút gang đéo ngủ được, khổ vậy cứt. Nó bảo là nó thích đánh nhau hơn là đi ngủ. Gang không ngủ được à? Không ngủ được. Ở gần, có quái vật ở gần nó vậy. Không, Gốt gang không ngủ được. Anh ngủ đi, anh ngủ giờ anh ngủ thôi. Ngủ được mà. Ngủ được mà. Gốt gang không ngủ được. À đây, đi lại con nữa. Có con mụ già kia là không ngủ được thôi. Sao nó kêu Con mụ già là không ngủ được thôi. Con mụ già mà đeo kính đọc sách không ngủ được rồi. địt mẹ nhiều ấy quá. Đêm con này nó sợ mà. Đêm nó sợ ấy. Tâm map nhìn có đồng mấy khu đảo nhỉ, ít đảo nhỉ. Thì thế thôi, một số những cái khu quan trọng là được rồi. Ngủ được này, lú vậy cứt. Cho tôi thịt. Á địt mẹ túm luôn, vãi lồn vừa nói xong. Mẹ nấu mãi được cái meatball, đang đói vãi cứt ra bảo nấu meatball để đi bắt ong. Tôi toàn phải mẹ bị đi ăn ăn thịt sứa qua ngày ạ. À có lợn này, anh em mua con lợn luôn. Thịt ngon 5 ngày. Nhau nào. Nấu băng này cũng được mà. Rồi nhà mình có băng rồi cho nên là cứ lấy băng mà nấu thôi. Woody đâu rồi? Woody out rồi. Làm cái chai đó. Em đi phải có thằng cái con gỗ Tem 2 chiếc binh này. Là tem bây giờ là 2. Có ai lấy đèn chai không? Đèn đom đóm không? Tôi chia cho một nửa vào đây nhá. Tôi chia cho một nửa đấy. Tôi lại đi vào tiếp đây. Ông vượt luôn ong nhà mình ấy mà làm cho nhanh. Đúng rồi. Đâu, có đâu. Đã làm xong đâu. Xong được cái này. Thế à? Đâu đây. Vượt luôn ong nhà mình như vậy đấy. Vượt được con củ lìn này không nhỉ? Con này. Bố mày bắt luôn con này.
Trích ngộ bố mày phát đi nè. Mất dạy. Vậy một ông chạy sau giết ông sát thủ mà lấy nòng. Ấy rồi ơi. Đây tôi có 2 mật ong này, tôi nhặt được 2 mật ong về rồi này. Killer bee. Đấy 2 mật ong này, ông chuột ông làm gì ông làm. Mật ong phải có thịt cơ. Nhiều thịt. Làm cái 75 kia hồi máu nữa. Con này lại thích trích à? Mày bố mày vợt cho phát bây giờ. Không mất dậy mày. Ủa cái thịt quái này à? Anh em ơi, mẹ giờ cái đống ruồi cứ Ra bồ rồi. vụt chết mẹ luôn. Vợt phát. Đây được 2 con bi nữa này. Một chiến binh ở đâu ấy nhở? Anh em đi về farm quái lấy thịt đi, hết thịt rồi. Tôi đang farm đây. Tôi đang farm đây. Con này bây giờ thả ra liệu nó có bay không nhỉ? Anh là trích à? Có anh em nào cần thịt thì chạy ra lấy thịt. Đây có mấy miếng thịt đấy. Mất dậy với bố mày á? Hả? Có vàng đấy nhá ơi. Mất dậy bố mẹ. Tao bắt được hết ruồi rồi mẹ. Bố mày nướng mày hết. Cho vào nồi nướng hết. Ấy được độc này. Ngon vậy này. Đấy, được cả cái bịch hồi máu. Cái này có một chiến binh nữa ra farm mình nhanh. Này bà già ơi. Này. Chiều nhẹ Tôi ra đây, nhiều. tôi đang farm thịt quái đây. Trồng hoa chưa? Để tôi đi vọt thêm cả bướm nữa để trồng hoa. Phải có bướm thì nó mới farm cho dễ. phải có hoa thì nó mới ấy được. Ông đi chặt gỗ đi. Phải rồi. Cái đệt mẹ chúng mày. Bên nhà một ông chạy còn một ông farm nhanh lắm. Đây tầm chiều nó ra nhiều nhện lắm, một mình không farm được. Tôi farm chính chân dài đây, nhà tí tôi về tôi farm cho. Đâu rồi ông quay về đây, tôi đang ở nhà này, ông thấy tôi không? Ông nhìn tôi tật tít đâu rồi. Đang ở nhà đây. Đâu? Bật má cho tôi ở đâu? Nhà ok phết rồi, tha hồ cây nó chắn cho này. Để tôi farm lúc 5-6 miếng thịt rồi đây. Đi mẹ đéo trồng được cây rồi. Được rồi. Mẹ chim nó tập cho như con. 6 người nó cũng hơi gánh gồng gánh. 5 người thì vẫn mượt. Địt mẹ thôi. Vẫn cắm được kìa. Lag kìa. Vai lèn lag cho tôi luôn ạ. Chửa. Được rồi. Xong rồi Yuki ở đỏ lòm nữa kìa. Rồi, ông chuột sập rồi à? Sao mà lag? Không, 6 người là hơi quá sức, 5 người thì vẫn mượt. Đây tôi về tôi cánh anh em đây. Ông ấy lại ao rồi. Mấy cái gỗ ao luôn. Mẹ rắn bị độc rồi. Rắn mà cũng bị độc. Rồi qua rồi. Về nhà thôi. Đâu, con ấy mà. Nó chơi Thúy Kiều mà. Đồ là chị Thúy Vân ăn nó tắm mát ra sân đỡ đùi. Thôi chạy về thôi. Stick lớn này anh em ơi. Đào này. Lại no rồi anh em. Lại no cái đáy rồi. Cầm 8 miếng thịt về anh em lại quất tiếp thôi. Đây có thịt. Mang thịt đây tôi nấu bít bôn cho. Long khủng long này đến rồi anh em ơi, lại chuẩn bị chạy ra khỏi bay đi, không thì có khi là tôi phải làm ít cháp nhỉ. Thế tôi ở đây tôi cân bọn này luôn xong tôi về. Kiếm răng chế ít cháp. Đấy, cúc thôi, nấu thôi. Đi ra khỏi bay đi, đi ra khỏi bay đi, ra khỏi bay. Ra đi ông mấy ơi. Rồi phản anh em ra tụ tập một chỗ rồi đây thôi mà chiến đấu đi. Với thịt cỏ mẹ nó còn tối nữa chứ. Đây ra cái chỗ mà đánh ấy nhá. Nó spawn mẹ rồi. Ôi ăn lèn rồi. Lại tối à. Thịt mẹ là con bị ruồi đó, vãi cứt. Đéo được rồi, đéo được rồi. Ôi thịt con mẹ vãi lồn.
Ôi nước trong bay rồi. Rồi bách rồi. Anh Kiều ơi. Không sao, dẫn ra ngoài. Rồi bách nước trong bay rồi, hư hết đồ rồi. Dẫn ra ngoài là được, dẫn ra ngoài. Nước trong Mà nước ở trong bay làm sao mà thoát được? Được à? Hiểu không? Nước nó hỏng hết cả cái ấy rồi. Vừa giết được 7 quái hay không? Chẳng thế. Vừa phan được bao nhiêu đồ? Mỗi lần rollback thanh niên lại còn tiếc. Chẳng đâu. Thế mày tiếc cái mấy cái đấy hay là ra để các bạn cá sấu nó lênh láng nhà với lại nó đớp hết đống thịt ở nhà. Mấy ở nhà đéo cân được cơ. Cân thế đéo được, đang tối vãi cứt đéo nhìn thấy cái gì cả. Tí trước Vãi mà. hèn ra. Ra không kịp. Ra kịp thì đã có đéo chuyện để nói. Đây phan làm bếp này. Phan cân này. Còn đang nhặt thu hoạch cây ở nhà, farm ở nhà chưa lớn là không ai thu. Mẹ mình chơi này mình cảm giác tự tin vậy đâu. Mày có phải đánh đéo đâu, toàn con chị mày đánh. Nhịp lại nhặt lại từ đầu. Rồi meatball của Mỹ đâu rồi? Hôm nay cũng đi thăm lại lỡ. Ai cầm thịt đi nhỉ? Là cũng đánh lại con chân vàng. Bây giờ chưa có ai cầm thịt hết cả. Bây giờ tôi mới đi bắt đầu đi ra chỗ bọn nhện để tập thịt. Ông lại đi bắt ong đi. Ông Đông đi farm nhện đấy à? Tôi đang đi farm nhện này. Sang góc bên phải à? Sang góc bên phải hai người farm nhau nha anh. Anh em nhớ tối. Ở đâu cũng được, ông đâu được. Cái chỗ mà có tổ nhện kia đằng nhau tổ nhện ba. Đấy, ra ba tổ nhện đấy, một người kéo ra còn một người farm đằng sau nhanh lắm. Còn nếu mà đi một mình vừa đánh vừa lùi nó lag dễ chết. Đấy ra đấy xong rồi cứ một người kéo một người đánh nhanh lắm. Nếu nó ra nhiều. Ok, đây. Để ông chờ tôi tí tôi lại đấy. Nghe nhà được 38 cái phở. Cái sò. Gì đâu, mỗi thằng làm thêm một cái bẫy là được. Tụ nó ra rồi thả bẫy xuống. Nhện này nhện cấp 1, nhện cấp 2. Lúc nãy nó còn tổ nhện cấp 2, bây giờ còn có tổ nhện cấp 1 rồi không ạ? Nè nói. Vào bẫy luôn à? Trời. Gọi ra, ui xét đánh. Ra kìa. Đấy, ông cứ đi sau mà nè. Chạy đi. Không biết nó cắt đâu. Bảo chạy đi. Nó lag ấy. Trời. Còn mẹ. Đấy, đập này. Đấy, ông cứ đi sau quẩy thôi, từ từ tôi chạy lùi lên trên này. Đấy, cứ đi sau đập con ở sau cùng ấy, Đấy, con nào gần đập. Không cứ chạy vòng vòng là được. Chờ tí để tôi quay lại. Đấy. Đấy, farm này nhanh. Rồi. Bị đập rồi đấy. Không có gì đâu. Đây có một cái ấy độc đây rồi. Độc ở nhà đây. Ăn trực tiếp được mà. Nhưng mà nó trừ máu thì phải. Ăn trực tiếp được nhưng trừ máu thì phải. Nhưng mà trên trừ máu. Rồi mặt lờ này. Không sao, con này thì trừ máu không vấn đề gì, đánh quái nó lại ra lại hồi lại mà. Tôi đập con ruồi mặt lờ đã. Cái đệt vẽ lag kéo đánh được nó. Lấy vợt phát. Đấy, vợt phát. Điều mẹ. Ông chạy quanh để tôi giết thôi nhá. Chạy lại gần ấy. Đây con mẹ thì cả tôi vãi lều. Thực sự phải mất dậy. Chạy quanh đấy, chạy lại đấy. Chạy đấy. Đúng rồi, chạy lại đấy. Con mẹ mày. Ơ kìa. Rồi ok, ngon. Mặt nháo thật. Tổ 3 này. Sao mấy cái này nó Rồi. Tổ 3 rồi kìa, mấy cái này nó héo hết rồi nhỉ? Chạy thôi. Chạy phân lùi bón lại. Chạy lùi lại. Rồi ok. Mưa nhiều có thối hết rồi. Kéo Xin meatball nhá. Kéo hai con kia lại. Đúng rồi, chuẩn rồi đấy. Chuẩn bài đấy. Chuẩn bài. Ui, hỏng con mẹ cả đồ. Ôi mang một cái tổ nhện 3 nữa. Con nhện nó ăn miếng thịt ông ơi. Xong rồi đi về đi ông ơi, xong rồi đi về luôn đi. Xong rồi về.
Nhặt thì đi không. Đang nhận. Nhặt đi, ông phải về, không chó sói nó đến nơi rồi. Anh em chạy về nhặt. Đúng rồi, ngày hôm nay chó sói à. Về đổi thịt đây. Chạy cả thằng này nó đốt. Ê, phản về. Rồi đi mẹo. Cầm táo á. Đặt đuốc dần đi anh em ơi. Này không tôi với ông cứ đứng về đây được. Em có lửa. Mẹ tí chả nhẽ hai ông cầm đuốc chạy. Kéo thua. Tí mấy ông này chạy ra cái này hết rồi à? Mẹ mấy ông chuẩn bị đi nhá. Tôi ở đây một mình, tôi chuẩn bị như này. Này thì tí mấy bà già cầm đuốc soi cho anh em triển nhá. Đúng rồi, tí một ông cầm đuốc. Mẹ, bà già cầm đuốc chứ đánh để Đấm nhau ở đây à? Đứng ở đây thôi. Đi mẹ cái giáo 1% thì đốt mẹ đi. Đừng, rồi đưa đây để cò đấy. Tôi đã để đấy rồi, tôi lắp súng với ông. Muốn đi của tôi rồi. Địt mẹ. Ông đâu rồi, đây có con nhẹ này, rắn nện nhé con nhẹ đây. À con ruồi à, địt mẹ, ra đây. Tránh xa con muỗi ra từ nó sắp chết rồi. Ruồi này. Để tôi bắt. Chết rồi, sắp nổ rồi. Đúng rồi, tránh xa ra hoàn độc đấy. Đây. Anh cho mày ăn. Bà già lại đi ra. Rồi, hết mẹ tổ rồi, thôi anh em mình vào quẩy đi. Kìa, một con kìa. Địt mẹ, nó vãi luôn. Hôm nào kéo bọn nhẹ độc ra vậy. Đấy, một. Nè đi, kia chạy lui. Đánh ghê. Làm mái cà lèo kìa. Địt mẹ bót còn thịt được cái 3 con nhện thì sợ đéo rồi. 3 con thịt. Bộ tộc máu chiến. Đập nó đi lấy tơ xong lại xây lại. Ông lúc đấy ông biết thôi, mẹ chỉ trong vài ngày mà 2 con boss ra đi, mẹ không lời tiếc không. Thì đéo nhặt ạ. Xây lại. Mẹ phải khát máu vãi lìn. Anh em lùi. Bà già, đây có một con ong nữa này, làm ấy này. Đấy, thế là 4 con rồi đúng không? 3 con vừa lấy đưa thừa nữa. Vừa đưa 7 con xong lại bảo đâu. Bên kia tổ nhện 1 nó lại ra rồi. Vừa đưa 7 con làm thừa, còn 3 con đưa thêm con này nữa là 4 là được tổ nữa. Nhện 1 lại ra kìa. Tuần vứt hết lanh ong ở nhà đi. Đi đó, đúng rồi. Ủa, nhiều thịt quá, 16 thịt. Này, cho cái mũ này. Bà già. Lại cho ông kia cái mật ong này. Chuẩn bị đớp vào chiến đấu này. Cho đây cái boss mà nhặt vứt đồ nhanh ấy là boss gì vậy? Quick drop. Cái kim tim không? Quick drop. Ông nào là Anh em kim hồi chiến máu đấu không? nhá. Kim tiêm tí về nhà tìm. Ao game món. Thịt nữa, con ruồi giờ cứ vợt phát. Rồi, anh em chỉ bị chiến. Cho bà già cái này. Rồi, bà già cầm đuốc đấy. Cho bà già, đấy, cho bà già cái này hồi máu này. Bà già cầm đuốc đi, bà già kia. Đấm nhau, đấm. Còn mẹ. Con nào đến đấm luôn. Đấm, chết mẹ luôn. Láo này. Vào cái thì về đánh đéo kịp sửa tay luôn. Đấm chết mẹ luôn. Láo này. Nước với chúng tôi. Con độc kìa, nướng nó luôn. Con nữa kìa, nướng nó luôn. Đúng rồi. Đi về đội về game đi ăn mau này chết nữa kìa. Sống làm sao được nữa bạn nữa kìa. Đi ra khỏi chỗ nước cái đi. Ra khỏi chỗ nước cái đi cho nó đỡ ướt. Đây. Tôi đội mũ này đéo bị ướt không ạ? Đi lại nước với chúng tôi này. Kia lá kia, rong kìa. Nước với chúng tôi này. Bao nhiêu ra đây cũng sướng. À từ đây con này để tôi. Đây rồi. Nó đang cắn nhau với con kia. Nó đang trêu với con cá sấu ạ. Đây. Khổ thân bà già. Nó sắp nổ rồi đấy. Láo này. Tôi vọt luôn rồi nổ đéo nữa. Thịt luôn. Ngày chưa anh em ơi. Thành niên trộm cắp thật. Thịt mẹ vọt luôn thì đéo phải đánh. Khát máu phải không? Thịt mẹ vọt luôn. Vọt vào ăn thịt luôn. À đây này con nước này. Này, lác. Đẩy được chưa? Xem nào, được cái gì không? Đéo được gì. Thôi về nấu. Có nào đầu bếp không? Không có. Cả đeo đầu bếp ăn kén vãi luôn. Đầu bếp mẹ sống cái đeo được ở cái khu này. Đầu bếp không sống được cái chỗ này đâu, đầu bếp nó kén ăn lắm. Mẹ bộ tông. Đéo mẹ nhiều ấy này. Sao mà nhiều đá này. Thì bật lạnh nhá. Ôi đá kìa, đá nó bị lag mà.
không nào cái lỗi này à? Không. Tôi biết Ví đéo dụ như được. là bỏ nguyên liệu vào xong chạy ra khỏi cái bán kính của cái máy đấy là lúc sau nó cứ tạo ra liên tục như thế luôn. Thế có nhặt được không? Nhặt được. Được mà. Nhặt được bình thường mà. Thế mà chiến thôi. Phải không có ai đấy, không có ai đấy, có nghĩa không phải rời xa Không rồi đây, không được anh cái em máy thôi lạnh. thằng đấy sao lại cái con này ở đâu nó chui ra đây? Con gì? Thôi nhá. Đây. Ông nào mà không có màu cam thì cứ xông vào mà đánh. Thế nó nhanh. Màu cam là cái gì? Màu cam là tức là nếu mà nhìn mà nó màu cam ấy thì là nó không phải là của ấy, ông hiểu không? Còn khi mà thanh máu của nó màu đỏ ấy, tức là nó đang đuổi mình, thì đánh nó là nó cắn mình. Còn ông nào mà màu cam ấy thì là nó không đánh. Tôi chả thấy màu đéo gì cả. Có mà Con quái nó hiện này, nó có màu 2 màu đấy. Tôi chả thấy màu đéo là nó như nhau cả. Tôi tắt hết cái thanh máu rồi. nếu nó không đánh mình là nó màu cam, còn nếu mà nó đang đuổi mình là màu đỏ. Ô, hết mẹ vàng rồi à? Tây cái đéo hết vàng rồi ông ơi. Ai cầm ấy chứ? Ông nào cầm vàng thủ dâm làm gì? Đi ra trên biển rời mẹ xuống thì đúng cứt. Mẹ vàng rơi xuống biển đấy, đừng có cầm lên người. Đúng rồi, vàng với đá. Mẹ thế là tôi là toang luôn map đấy, không phải đùa đâu. Lại đi bắt ong tiếp đây. Rồi thôi. Khi xong xuôi tất cả lại về. Tôi mang kỳ về đây anh em. À đúng rồi, ông kia ông đưa lại tôi cái cát cái. Đâu rồi? Tôi vừa vứt cho ông cái cát thì phải. Bố lao với chúng tôi à? Địt Nhớ nhé. ra tôi ấy đây. Đang kịp đấy. À đây cho ông cái này này. Đấy, cái này 6%. Đây. Ôi mẹ bắn con ruồi. Sát thủ bắn ruồi luôn. Địt mẹ ruồi, ô thôi địt mẹ độc luôn. Lại cát này, 50 cát này. Đâu vứt một người tôi cát làm đéo gì, tôi cần cát đâu. Đây, cát của ông đây. Lâu đài trên cát. Đâu, tại ông mở dương nên tôi mới cần phải ấy. Tôi cần này. Sao lại nấu cái món gì đây? Anh em đang nấu món gì đây? Để ra em ăn nãy một máu. Thì nhật quái vật bao nhiêu rồi các bà, ông nào không mang về tủ lạnh để đi. Em đang gặp em đang nấu mà. Nấu cái meatball cái đói gần chết rồi. Tôi đi tao dẫn nha anh em nhớ. Hải vẫy lên. Tôi định về nhưng mà chắc là mai tôi mới về được. Rồi ông cứ ở ngoài đấy đi. Đi chơi sướng quá ông ạ, bơi chán. Ngoài làm ít cuối không? Đây còn khẩu súng nữa. Tình hình là hết mẹ Flynn rồi. Này chắc phải đi ra ngoài kiếm hết mẹ giáo rồi. Hết giáo rồi anh em ạ. Ra ngoài cái đéo gì có bạn ạ. Ở nhà cái gì hết, ra ngoài gì có luôn. Cầm cái cuốc chim đi vậy, cầm cái cuốc chim vào đấy cầm. Cầm cái cuốc chim vàng. Tôi bảo này ông về ông ngủ ơi, ông ngủ đi. Anh hồi máu ơi, ăn đấy. Sau pha đánh lộn, con này nó lại phun hết cả lực với cả ấy. Ôi chết luôn. Ui nhẹ sát thủ nhảy phát chết luôn à. Vừa thấy bảo khoe đi chơi vui lắm. Ao rồi không? Ai đi mẹ lại độc, what the fuck. Mẹ mấy con ruồi này. Chế lấy cái giáp. Anh vứt đây xong đưa tôi làm gì? Anh vứt vào cái đấy. À đúng rồi, đưa cái vật đây. Rồi, đấy vật. Còn vợt đâu? Cái lông chim thì đẹp nhỉ, lông con vẹt này đẹp vãi. Mình phải ra cái này mình mở. Hết mẹ giáp rồi, làm giáp mới á.
nhặt được một đồng vàng trong này ạ. Tình hình que là thiếu đấy, từng này ông dùng là thiếu. Xa quá. Đi chơi xa để phải chấp nhận. Hôm nay anh đi chơi xa, lá. Đây có tiền đây rồi. Ui cái này của mình bị độc rồi. Có bình độc ở trong này. À cái đấy thì cái mẹ sao đâu. Em ơi đi sao? Ôi em ơi. Không có lợn. Có lợn đéo đâu mà đi. Có Hải đi. Lợn có Hải. Đâu rồi đi ra đây farm này. Thuyền bố nào hỏng thì đéo chịu sửa gì cả. Mình cứ thuyền của mình đi. Này cái này thì chắc. Ui rồi mẹ. Đèn đom sáng thực sự. Ôi mẹ ông nào ở nhà, nếu ở nhà ông tiêu hết ấy rồi. Hết đi. Tiêu hết tôi nhận rồi. Ôi chết mẹ, là quên không mang đồ ăn theo. Có cầm gì đâu nhẹ ở đâu. À đây tôi nhẹ em cầm. Cái tôi làm muốn mua ảo thuật đỡ trừ não văn. Tôi phải đi tìm ít ấy đây. Ít dầu ở đây để còn làm máy lọc dầu các kiểu. Thế cái chứ không mẹ các ông có thuyền đéo chịu ấy gì cả. Đây, giờ tôi lại đi nhặt đồ, tôi mang đồ về các ông. Tôi đói rồi, bà già ơi. Tôi đói rồi bà già ơi. Già đi chặt chỗ về ông bà già nhà nấu cơm. Sống rồi gọi là bãi đái các nhai. Tôi đéo còn đồ đánh, không đánh hộ phát. Tiếc không đánh cái đao của con cá mập. Tiếc đánh đao cá mập tiếc lắm. Bot đánh. Cái đấy chỉ để bot đánh thôi. Đói à? Cho một cục luôn này. Đốt đi. Anh em đói chia nhau từng cục một. Bạn có này bạn đánh hộ đi. Rồi. Mai là không là nhặt hết, không xa làm. Cái thì sao có đuổi mình nha. Mai nó không xa làm nhà nào. Với cả iMade Maker 3000. Rồi mấy anh đi farm gear tiếp đi. Có thì mới đấm được. Đi lấy ong đã. Thôi, lại đi farm ong tiếp đây. Chào anh em. Tôi đi. Thôi anh ở đây anh xúc cây đi. No. Đảo ong đang chờ anh em. Rồi, có trên đảo này có mấy con nhện nó hóa thành nhện tinh hết rồi. Có anh em nào ra đây farm mũ nhện không? Mũ nhện tụt tinh thần vậy cứt ra. Được mỗi cái là nó không đuổi rồi. Không, mình điều khiển nhẹ luôn á. À mỗ hộ. Cái đồ mẹo. Thần thổ.
phi sang cái đảo ong ấy. chuẩn bị sắp hết vàng thiếu anh ấy xong anh Dùng vừa phải đấy nhá. Vàng có hạn nên không phải là hết rồi, nói chung là anh khai thác hết rồi đấy. Còn một vài cục thôi. không vàng nó vô hạn nhưng mà tiền rất là lâu. bắt sữa cho anh các nào cần sữa về cho À, cầm mấy cái đàn với lại mấy cái búp bê các thứ đem đi cho con kia đổi lấy vàng. Từ anh chuột lấy thật nhiều đồng vàng xong rồi đi ra cái máy đổi xu đi, tụi mình sống vậy được rồi, ra đó lấy xu Làm gì? của anh em nó luôn, lấy xu ra cái máy à. Để làm gì? Đỏ đen may thì được cái dép ngon với lại đồ ngon. Đâu có gì đâu em ơi, toàn hoa với lại chuối thôi, anh xem chúng nó review rồi. Về thôi. 10 đồng thì khoảng 4 đồng là sói với lại cá sấu. À, sói với lại nhện. Còn 6 đồng còn lại thì nó cho nào là cà rốt với lại nào là cà rốt với lại hoa. Vòng hoa. Hên xui mà. Nếu mà được cái gậy đi bộ thì ngon. Ít lắm, còn thua đâu. Mình đang nghèo đói. Tốt nhất là không hên xui, không cờ bạc, thăm ngàn và kẹp ngân thôi. Ngừng nhậu. Có địt mẹ lag vãi cứt. Lag quá. Ông Uzuki vừa vào à? Trứng để ăn thôi. Để nấu ăn. Trứng đấy ông có thể cho 3 trứng với 1 thịt vào cũng được. Đổi từ thịt quái ra được. Thì mẹ đéo toàn nhện sát thủ này. Lạc thế. Đéo đùa đâu nhá. Ở đây qua ngày vậy. Ai ôi, địt mẹ độc luôn ạ. Ai ôi. Địt mẹ con sát thủ này. Đéo hiểu sao tự nhiên nó đuổi mình ạ. Sát thủ nó nhảy tao phát đi, nó nhảy cái nhảy tao. Ủa, địt mẹ ăn phát tí chết luôn. Cái dầu rắn đấy như nó đâu có tác dụng gì đâu, anh em bỏ cũng được mà, đúng không? Cái dầu rắn nó được cái hoạt họa gì đấy thôi. Đúng rồi, nó không có tác dụng gì đâu, anh em bỏ ra ngoài được. Địt còn mẹ vãi lồn nó nhảy. Là tèo rồi à? Địt mẹ khổ thế nhờ, đéo hiểu sao tự nhiên có nhiều sát thủ đấy nhở. Tớ vẫn thế đấy bạn ơi. Tổ đi cấp mấy? Tổ cấp 3 mà, nhưng mà đéo hiểu sao nó ra. Bình thường nó đâu ra đâu, đụng vào nó mới ra mà. Chắc mấy con rắn điên như nó cạp. Mấy con dở người. Ôi địt mẹ lag giật về này. Em về rồi đây, anh em có phần thưởng gì cho em không? Bánh thịt này có ăn không? Từ em lấy đồ trên thuyền xuống á. Mất mẹ hết đồ ăn luôn, nhện nó đớp hết luôn, cáu đéo chịu được. Địt mẹ đã thế địa nó cứ giật giật lại đấy chứ. Anh em ra khôi của về nó anh em ơi. Đấy ra mà khôi của.
tít trên cái đảo. Không, tao bảo của trong cái thuyền của tao về. Tao nhớ chỗ này. Nó tít trên cái đảo ấy, đảo ong này. Tao bảo cái thuyền này có gì nó trong cái thuyền có đồ cơ. Nát thế. Thôi phạt thôi. Đéo đứng lại đây được, đứng lại đây toi. Nấu sẵn ít thịt ở nhà đây, anh em nào ăn về ăn nhở. Đây mang đồ về cho anh em đây. Có ông nào đi thuyền chạy ra kiểm tra cái con cá voi xem nó thu hoạch chưa? Ra. Hai 29 hôm. Bây giờ đi ra không rồi. Đủ rồi. Wow. Sò à? Thịt sắp hỏng rồi này. Để lại giật lại kìa. Nhảy disco rồi. Em nhẹ. Vàng này. Ngoài thu hoạch có lim này. Có nhiều hết. Ra thuyền nhặt nốt vào đã. Thế sao mở cửa? Đi cái thuyền kia nó có thêm cái chỗ để đồ ngon phết nhỉ? Được, đi xa được. Đi chậm. Nhưng mà đi xa được, nắm đồ, nhiều đồ. Ra đấy là bé đi này lấy luôn được không hả? Vô vườn ra vào là phải đóng mở cửa nha, đừng có mở tăng phát mà bọn nó chạy ra hết. Được. Hai đi hết ghi thì hết được, ghi là không ghi được. Chó đến đúng không? Nhưng nó tôi có giới hạn mà. Chó Biết hơn thế. Làm cái giáp sò đi xa cái xuống. Làm cái giáp sò này. Có khi tôi nghỉ đây, đi nấu cơm đây. Đi nghỉ dân thôi. Bye bye anh em nhá. Ok nhá. Sáng có đồ cho mình Trần ơi. Messi này ra đây. Ông nha, đợi tôi tí nhau. Ông này bé có tôi chẳng nghe gì. Giờ làm gì ta? Tán à? Còn anh em nào rảnh ra đây nhặt thịt nào? Tôi đi. À mà con này vẫn chưa được, 9 phút nữa. Tôi đi. Con ấy nhiều thịt bằng con voi không? Hả? Anh em ơi, ra nhặt thịt. Con đấy mẹ con kia nó ra. Con đấy có nhiều thịt bằng con voi không? Hai con như nhau mà. Như nhau đúng không? Bằng nhau đúng không? Nhưng mà đồ đều lắm. Đây đến cộng đồng luôn này. Được cái áo kháng nước anh em ơi. Ngon. 4 miếng là được cái áo kháng nước. Đó. Làm cái áo kháng nước. Nhặng ở đâu ra thích em bắt đầu quá. Kháng nước này như cần dừa thì phải. Chặt dừa rồi.
nó về phát là thì quái lại rầm rộ ngay. Mình đến đây toàn trong tình trạng đang lúc chiều. Sát thủ lớn. Ai làm cho cái bồn nhá, tôi về bắt này tôi ăn. Tủ lạnh có đấy. Ok ok. Nó lag qua mất mẹ, nó hướng của con đấy nó đi ở được hướng nào rồi. Về thôi. Ai có cái kim chích nào? Đây rồi, ui ui, con này mới là xịn này anh em này. Ôi, con này 1600 máu. Ôi, trời ơi, khỏe lắm con này. Cẩn thận chìm mẹ xuồng ở đây, nó con ranh nó đập mình rồi. Lag quá. Địt mẹ thôi lại giật lại rồi. Lại lên rồi, quả này đi mẹ rồi. Nó tội thế rồi. Lag cái này chắc chắn nó chết rồi. Đang đuổi sao đít thế này. May quá. Đéo sao nữa. Hai một cái thịt quái. Thôi, chết mẹ rồi, bị độc nữa rồi. Bà già nhà thâu nấu su. Ôi dán nhẹ thằng nào nhầm hết đi rồi. Rồi, cá voi chạy đâu mất rồi? Trời ơi, không thấy cái gì cả. Cá voi à? Cá voi. Đuổi chạy té khói, con đấy mới xịn để giết được con đấy mới đồ ngon đấy. Giết con đấy được cái lao. Địt mẹ mất hết ấy luôn, mất hết đom đóm luôn. Mưa to quá. Không nhập được túi về. Ừ. 2 que 1 đá. Con nhẹ này. Ôi trên này ổn 3 rồi. Tải Cropbot về, tải cái Cropbot về. Cái Cropbot, cái Cropbot vào. Ui sao quả như hấu. Hấu vào đâu cái gì đấy? Phải giờ.
cứ Tôi bảo cài Grabpot vào đéo chịu cài gì cả. Ủa, anh em thu hoạch dưa hấu nấu mất rồi à? Không nhân giống lên. Ôi, bỏ vào đấy làm chi? Có cái mũ này phòng khí độc này. Còn những 3 câu nhá không sao mà. Wow, cả đa. Tuổi đéo đánh rồi. Ra đánh tuổi đi. Đây. Địt mẹ ướt át quá. Về đây tí ra tiếp. Đây phải nhận 3 hết với nhau. Đấy. Chiều rồi, chiều lại hết ong rồi. Nhiều ong quá, bắt được 12 con rồi. Ấn lay có vẻ mẹ khấm khá nha. em làm đèn nightmare luôn nha. Nightmare cùi vậy. Đèn nightmare ngon hơn chứ, đỡ tốn hơn. Nhà mình không có nightmare không biết làm gì đâu. Mà lại tốn vàng nữa. Tốn ít mà lúc sau từ đó giờ đây là sử dụng nightmare để đốt thôi. Nightmare đéo sưởi được. Có 3 cái mũ vứt ở dưới đất, ai nhặt nhặt. Mũ gì ấy? Mũ cướp biển. Vậy đấy, rất nhiều đấy. Với lại một cái mũ của thuyền trưởng. Một cái mũ độc này ai nhặt rồi, cái mũ đấy chỉ có cái hố độc thôi nhá. Mũi đốt vẫn bị đấy. Quên mất lại không cắm cái cờ ở bên kia rồi. Quên mất không cắm checkpoint bên kia rồi. Hết sạch não mẹ luôn. Đây có cái mũ rồi này, mẹ giết con đấy ra xong được 4 cái mũ liền. Phải chưa?
Giờ tận thấp này em kêu rồi. Gái tinh thần gái. Chém hộ con này quá, đều có đồ đánh. Đâm. Ôi, lát. Xếp ngay em. Phát được nhẹ được bao nhiêu đồ. Gỗ ở đâu nhỉ? Hết gỗ rồi đúng không? Đầu mùa hè đấy. Gỗ đây, gỗ đây. Bây tôi làm tổ ong cái. Đẩy đây cháu. Ai chia cho cái đồ mì máu phát. Nấu cho cái tên món gì ăn mì máu. Trứng trong tủ đấy, nấu đi. Nấu gì nào? Nấu kiểu gì báo rồi? Không cần gì. Trứng với lại thịt với rau. Một trứng, một thịt với rau à? Với rau. Một thịt 2 rau à? Sau ấy cái crabpot ở địt mẹ con đĩ nó ra trích mình. Em sử dụng cái thuyền nhá. Về nhá, tôi bây giờ vẫn không đi nữa. Lấy thuyền của mình ở cái Em lấy tảo này, em lấy. Về nhá, đi farm nhẹ trước đây. Chết rồi, hết mất hộp ấy rồi, hết mất nhộng ong rồi. Hết mất cái sáp ong rồi. Em đang cầm. Đây, nhanh, không thối hết ong rồi. Cho nó ăn ấy vào. Hoa cho nó ăn. Có gì? Hoa. Cho nó ăn được mà. Không như trong cái tủ nào ở nhà có hoa kìa. Được rồi. Cho nó ăn là nó ấy đấy. Đâu rồi, mang sáp đấy để tôi xây Cái cây mà nếu mà nó trồng ra thanh long thì anh em đừng ăn nhá, để cho con chim nó ăn để lấy nhân giống. Rồi, tôi biết rồi. Thanh long hơi hiếm đấy. Hồi máu được nhiều. Long với dưa hấu. Đây.
Ông này ông ấy làm tổ ong, ông ấy không. Đâu rồi, đưa sắp ong đấy. Đang ở đéo đâu. Đéo rồi, sao nhỉ? Chị gái không mình vẫn máu. Con vậy kia luôn. Cửa dài. Khiếp mẹ nắm cửa quá. Hai cái được hai tổ. Đấm chết mẹ đúng rồi. Làm tổ ong xong rồi không trồng hoa thì nó lấy cái gì nó hút hả trời. Này có để đến Tết cũng chả có mật. Vừa đưa cho cả con bướm thì chắc chén nốt rồi gì. Cái gì cơ? Lúc lấy mà làm tổ ong ấy. Em trồng trước rồi. Đâu, trồng đâu. Đó mà không nào đi nghe ông nhà rồi. Vãi cứt. Để cái hoa xa xa ra một tí. Đến mùa gió nó thổi bay của hoa, anh em đừng chạy qua chỗ đấy là được. Bờ rào gió thổi vẫn bay đấy. Trồng dừa ở đây, chỗ trồng dừa ở đây thôi. Được 5 bông tạm được. Người ta đi lấy hết rồi, nó chạy hết. Cái thuyền đi săn cá voi đây. Cá voi kiếm đồ. Đều biết hidden run ở trên thuyền. Máu bị một cái vạch đen ở trên, trừ con bao nhiêu máu đúng không? Ôi mình còn 1 máu rồi vãi cái đáy. Tối kia anh em. Tối quá nhanh trí đốt vườn để cho sáng. Đột một phát thì cháy không còn cái gì. Tất cả đi trong một giấc mơ. Cho tôi cái này nhá. Có anh em nào cầm nhiều miếng gỗ cho xin vài miếng làm thuyền nào. Gỗ này để tôi làm. Đi làm cái thuyền xịn để đi kiếm cá voi nào. Bà già nấu gì đấy, không nấu thì tránh cho tôi nấu cái. Đây, gỗ đây. 15 gỗ à, đủ rồi đó nhỉ, đúng không? Giờ cái mình chạy đánh nhau. Có địt mẹ ấn nhầm rồi. Tí chết ạ. Tìm tôi đang nấu, từ từ bình tĩnh nào. Đậu xanh đang thì nấu. Đấy, con này nó thành ong này rồi. Giết con chim ấy đi, mình lấy thịt. Đừng giết con đấy chả được cái gì cả, được mỗi cái miếng thịt.
chơi này cháu bao sợ chỗ thạch nhẹ nhiều. Nói động lực đã lâu. Này phải đi chặt thêm tổ ong về. Sang bên này còn một tổ nữa này. Hiếu ơi, có khi là tao với mày sẽ cần phải một bữa lên cái đảo ong kia là dọn hết cái đống ong về. Với lại nhện nữa. Đi luôn không? Đi. Đi luôn đi, em đi luôn. Cần mít bôn, cho 2 củ mít bôn nào. Ai xây ấy kiểu này ấy quá. Ai xây bếp kiểu này khó xây quá. À khó ấy làm quá. À ai xây cái tủ lạnh phải để ở giữa này. Ở giữa 3 cái bếp này nữa. Đấy. Đây thì đấy tính ngay mà. Từ tránh. Cứ cho như cái bếp này. Cho như cho bếp này. Đâu, băng độ. Ra đây. Để đủ nó mới ra. Cho đủ nó mới ra. Ok. Cái đủ làm sao ở đây nữa ta? Thôi anh em lo đi hết đi, đừng có ở bên cháy á. Chưa đâu, nó khi nào nó rung 4 lần nó mới phải. Giờ núi lửa chưa mọc đâu mà. Mấy ngày nữa anh em sẽ bị chạy. Chuẩn bị bác gái lên mà chạy. Ở nhà thì vứt. Gái vừa lên cấp. Đấy, nó phải có cái này. Bên mình kinh cú phết rồi. Rồi, đi thôi anh em. Chia ấy cho Hiếu này. Đây, bên này. Tao bảo ở bên này. Rồi. Đấy. Mình đưa cho mình thanh niên chạy mẹ đấy. Đi. Nấu cho em nữa. Rồi, đi thôi. Đi. Đâu, thuyền mình đâu? Đâu nhỉ? Thuyền mình vừa lấy thanh niên nào trưng dụng trả chưa nhỉ? Trả rồi. Bên đây đấy. Dẫn đường đi anh em. Đi, come on. Come on, baby. Hướng nào đây? Bật cái mờ lên mà nhìn tao này. Đợi tớ bạn ơi. Tớ bên này cho bạn ơi. Nhớ phải đợi. Tao lên cái đảo đấy, mày có thấy cái đảo ong chưa? Ok, đi. Tao đuổi theo. Cái thuyền này đi xuống ấy đâu. Đồ vứt hết. Kế đựng được bao nhiêu ô đồ? 2, 4, 6. 6 ô cả. Cái 6. Anh em ơi cho đến kìa. Tôi mở tôi đi trước. Anh em ơi cho đến kìa. Kệ thôi. Ở nhà thì cứ chiến mà ở bên này thì cứ chiến. Đi rồi trở về được. Đây đấy, tôi đi bắt cá heo, cá voi đấy. Kiếm con cá, kiếm đồ. Hello mấy nhỉ? Người Việt Nam nhiều quá này.
ra kìa, nó ra kìa. Không tắt lửa đấy. Đi. Ui, cá sấu lửa, đi mẹ vãi luôn. À đâu, đây cá sấu thường mà. Cá sấu độc. Vai lẻn nó lag nó cắn tàu ở tiên sư. Ui, chị gái dập cho một dập đi hết cả 4 con. Rồi. Vâng ơi, chạy rồi. Ê. Go, get go. Đúng như vậy. Đúng là như vậy. Chích chết mẹ đi. Ui địt mẹ lag. Đéo ổn. Đéo ổn tí nào. Đéo đùa nhá. Anh biết tại sao nó lag không? Ong. Tao ở chỗ ong. Tao hiểu lý do tại sao nó lag rồi. Tao ở chỗ ong. Mỗi lần một thằng nào mà cập đảo hay là đi gần đảo là Tao ở chỗ ong, không phải đảo ong là lag nhất mà. vừa tạm đi gần chỗ đảo là anh em giật hết. Cứ đi sát vào gần đảo là nó lag map của đấy là nên là anh em đi xa ra. Ôi thì phải cập cá đéo gì 500 máu này, cá đéo gì đó. Cá kiếm à? Không đánh nhau với anh đâu nha. Ai rồi. Phân dễ mà. 2, 4, 6, 8 con nó đuổi không? Chạy cực đi. Ê. Không làm được thuyền. Sao làm được cái này? Làm quá. Nó cắn nắp của mẹ thuyền. Ôi lag thế, cắn sắp vỡ thuyền mẹ rồi. Ai về kiếm à? Chọc thuyền tao. Gái đánh nó. Chọc thuyền tao. Rồi, đập được hết cái đống ong này đi là ok. Tôi á, tao đánh nhau với cá kiếm. Nó chọc tiền tao. Chết mẹ đâu. Đấy, ngon, được một con cá kiếm ở đây. Vàng nữa. Tiến tới đây. Combo đi. Cái hòn đảo đá này ông nào nhận hết đá clean được, có clean không viên nào vậy. Ta chỉ chậm thôi, tối thôi. Như tao rồi. À, cá sấu. Nhiều nọc ong vãi cứt luôn. Anh em tha hồ mà chế sửa sủng. Để tao dập 2 dập. Hello. Ơi. Phá tổ luôn không? Phá tổ luôn mà, phá tổ để lấy sáp. Ok nhá. Cái này, 1 dập, 2 dập, 3 dập. Con vàng thì bắt nhá. Con vàng thì vợt nhá. Vợt này. Đi mẹ hết cây rồi, bạn còn cây không? Que ấy. Stick đi. Hả? Hết que rồi á? Vứt đây. Vứt ra.
Ok. Đây, làm vật cho bắt này. Ôi địt mẹ hết cỏ ạ. Con cỏ. Thôi bạn bắt đi. Nhau. Cái đéo là nó vừa kêu nhỉ. Đấy, đập luôn tổ nhện 3 với 5 về. Còn trên gần đây. Qua mùa hè vậy. Qua mùa hè ấy về nhé. Đàn chó ở nhà ấy. Vào đi. Còn cỏ không? Vứt đây. Chia ra nửa. Ok bạn ơi. Cái này thì thoải mái mà múc vào đây. Này, đấy. Ấy, đừng vật con vàng, vật đi, không đánh chết. Đấy, còn cái vật nữa ở dưới chân đây này, nhặt đi. Bắt cả bướm luôn, có cả bướm bắt luôn. Nó đi về rồi. Thôi nó đi về mất rồi. Thế tối thì mình đập nhện, làm cái bếp lửa đi. Cắm trại luôn đây. Bắt ong giờ nó có ăn không? Để ra đâu? Đập hết ong rồi Hiếu ạ. Bà già ao rồi à? Chết mẹ, tối rồi. Đi về đó. Ui nhanh thế nhở. Ui thịt này vãi cả đái. Ui kìa. Nghe đấy đi. Thật nói mà nó. Thiếu bao nhiêu lâu rồi thiếu? Lag à? Thôi xong, địt mẹ mất. Disconnect rồi. Địt mẹ mất bao nhiêu đồ rồi, vãi lồn. Địt mẹ mày. 6 tổ ong. Cái gì nhỉ? Đi mẹ. 6 tổ ong thì bà farm bao nhiêu công. Chán vậy cứt. Thôi xin nghỉ thôi anh em, mình đi ăn cơm đi. Đệt mẹ, 6 tổ ong rồi. Thật sang mẹ anh em sau đi có phải không? Bịt mẹ, ảo đúng lúc thế. Bắt 9 con ong. Thôi nghỉ nhá anh em nhá. Nghỉ đây, cơm gọi Linh à.